Người giàu nghĩ về tiền theo kiểu khác, vài cẩm nang nhập môn trí tuệ nhân tạo chỉ cho bạn khác ở chỗ nào. Đừng tắt sớm nha. Đặc biệt, mình sẽ đi sâu vào chuyện dữ liệu và sử dụng mà sách nói tới. Nghe hết video, bạn sẽ nhặt được ít nhất một điều áp dụng được ngay hôm nay, chương nào cũng đọc đủ ý, cuối chương có bài học chốt lại. Không vòng vo, mình vào luôn nhé. Chương 1, giới thiệu. Hành trình ban đầu, những năm 1960. AI đầu tiên mùa đông, thập niên 1970. Sự phấn khích của AI được đổi mới, những năm 1980. Sự tái tạo của AI, cuộc cách mạng những năm 2000. Thời kỳ phục hưng AI, chuyển đổi những năm 2010. AI là gì? Học máy, trái tim của AI. Nhận dạng mẫu, sức mạnh để phân biệt. Xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP cuộc trò chuyện với máy tính. Thị giác máy tính, nhìn thế giới qua đôi mắt AI. Chốt lại chương này, AI là gì? Chương 3, ứng dụng công nghiệp của AI. Vai trò của AI trong việc phát hiện sớm và phòng ngừa dịch bệnh. Những thách thức trong ứng dụng AI trong giao thông vận tải. Chương 4, sự thiên vị và công bằng trong hệ thống AI. Mối quan tâm về quyền riêng tư và bảo vệ dữ liệu. Chương 5, AI trong nghiên cứu, AI sáng tạo và các vấn đề quan trọng khác. Ứng dụng trong vật lý hạt, xác định hạt trong dữ liệu máy va chạm. Cài đặt ngữ cảnh trò chuyện 1GPT. Chương 1. Dằm trong biên niên sử của lịch sử khoa học, vào đầu những năm 1950, một nhóm các nhà điều đó tài giỏi và có tầm nhìn xa đã bắt tay vào một cuộc hành trình quan trọng sẽ thay đổi mãi tiến trình tiến bộ công nghệ. Được dẫn dắt bởi nhà khoa học máy tính huyền thoại John Carty, nhóm đặc biệt này đã khám phá lãnh thổ chưa được điều đó để tạo ra một thực thể có thể tái tạo và thậm chí vượt qua trí thông minh của con người. Khái niệm này sau này được đặt tên là trí tuệ nhân tạo, AI. Trong thời đại này, máy tính là những cỗ máy khổng lồ, nhưng sở hữu sức mạnh xử lý hạn chế. Ý tưởng chế tạo một thiết bị có thể suy nghĩ, lý luận và hiểu biết có vẻ táo bạo và có lẽ không thể đạt được. Tuy nhiên, Carty và nhóm tận tâm của anh ấy không hề nản lòng trước mức độ to lớn của thử thách và được thúc đẩy bởi sự tò mò never ending nhằm vượt qua ranh giới thành tựu của con người. Sự ra đời của AI như một khu vực chính thức có thể bắt nguồn từ một sự kiện lịch sử vào năm 1956, Hội nghị Dartmouth. Carty, cùng với những ngôi sao nổi tiếng trong lĩnh vực này, bao gồm Marvin Minsky, Nathaniel Rochester và Claude Shannon, đã tổ chức cuộc họp mặt lịch sử này, quy tụ một cuộc tụ họp đáng chú ý gồm các nhà khoa học, nhà toán học và trí thức điều đó, tất cả đều đoàn kết bởi niềm đam mê chung với triển vọng tạo ra máy móc thông minh. John Carty đã phát triển LASP, xử lý danh sách, vào năm 1958. LASP đã trở thành ngôn ngữ lập trình cơ bản cho nghiên cứu AI và vẫn có ảnh hưởng trong việc phát triển AI. Trong hội nghị Dartmouth, những người tham gia đã điều đó vào các cuộc thảo luận sôi nổi, suy ngẫm về các khía cạnh phức tạp của AI. Các cuộc trò chuyện vang dội với việc khám phá các chủ đề như xử lý ngôn ngữ tự nhiên, problem solving, nhận thức và học máy. Chính tại hội nghị này, thuật ngữ trí tuệ nhân tạo lần đầu tiên được đưa ra, một thời điểm quan trọng báo trước sự xuất hiện chính thức của một ngành khoa học mang tính đột phá. Trong những năm sau đó, nghiên cứu AI đã tiến triển. Các nhà nghiên cứu quyết tâm đã siêng năng mài dũa kỹ năng của mình, vật lộn với những thách thức cơ bản trong việc tạo ra những cỗ máy thông minh. Các thuật toán được hình thành, các kỹ thuật lập trình được phát minh và các khung khái niệm được thiết lập để mô phỏng các sắc thái phức tạp trong quá trình suy nghĩ của con người. John Carty đã giới thiệu thuật ngữ trí tuệ nhân tạo vào năm 1956 trong hội nghị Dartmouth, đánh dấu sự ra đời của AI như một lĩnh vực nghiên cứu chính thức. Tác động của hội nghị Dartmouth có thể được đo lường bằng sự tăng trưởng theo cấp số nhân của nghiên cứu và ứng dụng AI trong những thập kỷ tiếp theo. Nó đã thúc đẩy sự phát triển của AI như một môn học được công nhận và mở đường cho những tiến bộ trong tương lai. Những năm 1940 và 1950 là những năm hình thành nên nghiên cứu AI, đặc trưng bởi công trình mang tính nền tảng trong khoa học máy tính. Trong giai đoạn này, nghiên cứu AI đã nhận được sự hỗ trợ đáng kể từ các cơ quan chính phủ, đặc biệt là ở Hoa Kỳ. Các tổ chức như JRPA,
cơ quan dự án nghiên cứu quốc phòng tiên tiến, đã tài trợ cho các dự án nghiên cứu về AI, nhận ra tiềm năng của nó cho các ứng dụng quân sự và dân sự. Nguồn gốc của AI có thể bắt nguồn từ Thế chiến thứ nhì khi các nhà nghiên cứu đang thực hiện các dự án liên quan đến tính toán tự động và xử lý thông tin. Trong chiến tranh, các nhà khoa học như Alan Turing trên EK và John von Neumann trên IS đã phát triển tản lý thuyết của máy tính, sau này trở thành phần thiết yếu của nghiên cứu AI. Năm 1943, Kukun, một nhà sinh lý học thần kinh và Pitt, một nhà logic học, đã hợp tác để tạo ra một mô hình toán học của một neuron nhân tạo đơn giản, thường được gọi là tế bào điều đó Kukun Pitt hoặc việc này là tế điều này kinh Merper. Mô hình này nhằm mục đích bắt chước chức năng cơ bản của một tế bào thần kinh sinh học. Tế bào thần kinh thêm Kukun Pitt là một khái niệm nền tảng trong quá trình phát triển ban đầu của trí tuệ nhân tạo và lý thuyết mạng lưới điều đó. Nó cung cấp một khung toán học để mô hình hóa các quá trình decision making cơ bản lấy cảm hứng từ các neuron sinh học. Mặc dù nó là sự biểu diễn đơn giản và trừu tượng của các neuron thực, nhưng nó là điểm khởi đầu cho những nghiên cứu sâu hơn về các kiến trúc mạng neuron phức tạp hơn. Công trình của họ đã ảnh hưởng đến các nhà nghiên cứu sau này như Frank Rosenbach, người đã phát triển Perceptron, mạng lưới thần kinh nông đầu tiên, vào năm 1957. Cuối cùng, nó đã góp phần vào lĩnh vực học sâu hiện đại, vốn đã trở thành nền tảng của trí tuệ nhân tạo đương đại. Những năm 1960 chứng kiến những nỗ lực đầu tiên trong việc xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP. Các nhà nghiên cứu như Joseph Weizenbaum đã phát triển các chương trình như ELIREA, có thể tham gia vào các cuộc trò chuyện text-based với người dùng, mặc dù theo một cách hạn chế. Vào cuối những năm 1960, Viện Nghiên cứu Stanford, nay là SRI International, đã phát triển Saki, một trong những robot di động đầu tiên có cảm biến để điều hướng môi trường. Mặc dù khả năng của nó còn hạn chế nhưng nó đã đặt nền móng cho chế tạo robot và tích hợp AI. Những năm 1960 cũng chứng kiến sự tiến bộ đáng kể trong AI mang tính biểu tượng, nhấn mạnh vào việc sử dụng các ký hiệu và lý luận logic. Các nhà nghiên cứu đã phát triển các phương pháp biểu diễn và thao tác tri thức, mở đường cho các hệ chuyên gia và knowledge-based AI. Alexei Grigorich Ivanchenko, một nhà toán học và nhà khoa học máy tính Liên Xô, được coi là cha đẻ của học sâu đã phát triển Perceptron Multilayer đầu tiên vào năm 1965, tạo thành nền tảng của điều đó. Tuy nhiên, đến cuối những năm 1960, lĩnh vực AI gặp phải những trở ngại ghê gớm dẫn đến một thời kỳ hỗn loạn. Sự nhiệt tình và lạc quan ban đầu bắt đầu suy giảm khi các hệ thống AI điều đó không thể đáp ứng được kỳ vọng cao mà các nhà nghiên cứu cũng như công chúng đặt ra. Lĩnh vực non trẻ này phải vật lộn với những hạn chế vốn có của khả năng tính toán, sự khan hiếm của các bộ dữ liệu phong phú và sự phức tạp trong nhận thức của con người. Mùa đông AI đầu tiên xảy ra vào đầu những năm 1970. Sự nhiệt tình ban đầu đối với nghiên cứu AI đã dẫn đến sự đầu tư đáng kể và những mục tiêu đầy tham vọng. JRPA tài trợ cho nhiều dự án nghiên cứu AI. Tuy nhiên, tiến bộ trong AI không đạt được kỳ vọng và những hạn chế của công nghệ điện toán ngày càng rõ ràng. Nguồn tài trợ cho nghiên cứu AI giảm và nhiều dự án AI đã bị ngừng. JRPA bắt đầu cắt vốn vào năm 1970 do thiếu nhiệt tình. Báo cáo Lyell nổi tiếng, được biên soạn bởi nhà nghiên cứu James Lyell được chính phủ Anh ủy quyền vào năm 1973, đã chỉ trích điều đó AI vì cho rằng nó thiếu tiến bộ và đặt câu hỏi về việc phân bổ kinh phí. Báo cáo này góp phần thêm vào sự hoài nghi xung quanh nghiên cứu AI trong suốt thập kỷ. Tuy nhiên, những năm 1970 không báo hiệu sự kết thúc của nghiên cứu AI. Thay vào đó, nó cung cấp những bài học quý giá. Các nhà nghiên cứu biết được rằng công nghệ AI chưa sẵn sàng để đạt được những mục tiêu cao cả đã đề ra. Tuy nhiên, họ vẫn quyết tâm và kiên cường. Những năm 1970 là thời kỳ then chốt thúc đẩy các nhà nghiên cứu AI tìm ra cách tiếp cận và kỳ vọng của Reevalut. Rõ ràng là những tiến bộ trong công nghệ điện toán là điều cần thiết để AI phát huy hết tiềm năng của nó. Những năm 1980 đại diện cho thời kỳ phục hồi sau mùa đông AI những năm 1970. Các nhà nghiên cứu đã học được bài học từ những thách thức trong quá khứ và chứng minh rằng AI có thể mang lại các giải pháp thiết thực, đặc biệt là trong các hệ thống knowledge based.
Những năm 1980 chứng kiến sự gia tăng phát triển và áp dụng các hệ thống chuyên gia trong nhiều ngành công nghiệp khác nhau. Các hệ thống này thể hiện kiến thức chuyên môn trong các nhiệm vụ từ chẩn đoán y tế đến lập kế hoạch tài chính. Ví dụ bao gồm y học và sản xuất. Năm 1983, GERPA tài trợ cho dự án máy kết nối, do Denny Hewlett đứng đầu. Dự án nhằm mục đích phát triển một siêu máy tính song quy mô lớn. Trong MiG 1980S, Nhật Bản đã khởi động dự án hệ thống máy tính thế hệ thứ 5 đầy tham vọng. Mục tiêu là phát triển các hệ thống máy tính tiên tiến có thể AI. Mặc dù dự án phải đối mặt với những thách thức và cuối cùng không đạt được tất cả các mục tiêu, nhưng nó nhấn mạnh cam kết của Nhật Bản đối với nghiên cứu AI. Những năm 1980 cũng chứng kiến sự phát triển của các máy tính chuyên dụng, được gọi là máy LISP, được tối ưu hóa để chạy LISP, một ngôn ngữ lập trình thường được sử dụng trong nghiên cứu AI. Mặc dù những máy này được thiết kế để thúc đẩy sự phát triển AI, nhưng thị trường của chúng còn hạn chế và chúng phải đối mặt với những thách thức trong việc được áp dụng rộng rãi. Đến cuối những năm 1980, mạng lưới thần kinh bắt đầu được chú ý trở lại. Các nhà nghiên cứu như Gifford Hinton và Jan LeCun đã có những đóng góp đáng kể trong việc phát triển các thuật toán mạng thần kinh, mở đường cho sự trỗi dậy của học máy trong những thập kỷ tiếp theo. Vào cuối những năm 1980, mùa đông AI thứ hai diễn ra sau thời kỳ vọng quá cao vào những năm 1980. Lĩnh vực hệ thống chuyên gia, nhằm mục đích tái tạo kiến thức chuyên môn của con người trong các điều đó cụ thể, đã phải đối mặt với những thách thức trong việc mở rộng quy mô và cung cấp các ứng dụng thực tế. Nguồn tài trợ bị giảm và nghiên cứu AI không thể tìm thấy các ứng dụng Railwork. Năm 1987, GERPA lại giảm kinh phí cho nghiên cứu AI. Thị trường máy LISP cũng sụp đổ. Những năm 1990 đại diện cho kỷ nguyên năng động của trí tuệ nhân tạo, AI. Thập kỷ này chứng kiến sự tiến bộ đáng kể trong nghiên cứu AI, cũng như một số thách thức dai dẳng. Những năm 1990 đánh dấu sự trỗi dậy của mối quan tâm đến học máy, một trường con của AI tập trung vào việc tạo ra các thuật toán có thể học từ dữ liệu. Các nhà nghiên cứu bắt đầu phát triển các kỹ thuật học máy phức tạp hơn, bao gồm mạng lưới thần kinh và cây quyết định. Học tăng cường, một loại học máy trong đó các tác nhân học cách đưa ra quyết định thông qua thử và sai, đã trở nên phổ biến trong những năm 1990. Các nhà nghiên cứu đã khám phá các ứng dụng của nó trong chế tạo robot và chơi trò chơi. Năm 1997, siêu máy tính Deep Blue của IBM đã đánh bại nhà vô địch cờ vua thế giới Garry Kasparov một cách nổi tiếng, như có thể thấy trong. Deep Blue có một con chip cờ vua chuyên dụng và một thuật toán tìm kiếm phức tạp. Mặt khác, Garry Kasparov là một trong những kỳ thủ cờ vua vĩ đại nhất trong lịch sử, giữ danh hiệu nhà vô địch cờ vua thế giới kể từ năm 1985. Trận đấu chính thức đầu tiên giữa Kasparov và Deep Blue diễn ra vào năm 1996. Deep Blue đã thắng ván đầu tiên, đánh dấu một thời khắc quan trọng trong lịch sử AI. Tuy nhiên, Kasparov đã giành chiến thắng trong trận 4-2. Trận tái đấu được mong đợi xảy ra vào tháng 5 năm 1997 tại thành phố New York. Đó là trận đấu Best of Six Game. Deep Blue đã cải thiện đáng kể phần cứng và phần mềm kể từ lần chạm trán trước. Trong một diễn biến gây sốc, Deep Blue đã giành chiến thắng trong trận đấu với Kasparov với tỷ số từ đến, trở thành chương trình máy tính đầu tiên đánh bại nhà vô địch cờ vua thế giới trong một điều đó có điều khiển thời gian tiêu chuẩn. Chiến thắng của Deep Blue được coi là cột mốc quan trọng trong nghiên cứu AI, chứng minh tiềm năng của máy tính trong việc vượt trội trong các nhiệm vụ trí tuệ phức tạp. Nó làm dấy lên các cuộc thảo luận về mối quan hệ giữa trí tuệ con người và điều đó nhân tạo. Deep Blue có thể tưởng tượng trung bình vị trí mỗi giây. Mặc dù thua IBM Deep Blue, Garry Kasparov vẫn là người ủng hộ mạnh mẽ cho sự hợp tác Human Computer trong môn cờ vua. Sau đó, anh chơi trong các giải đấu cờ vua nâng cao, nơi cả con người và máy tính cùng hợp tác. Nghiên cứu về robot đã có những bước tiến đáng kể trong những năm 1990. Robot ngày càng có thể thực hiện các nhiệm vụ như điều hướng và thao tác đối tượng. Nghiên cứu về xe tự hành cũng đạt được sự thu hút. Cuối những năm 1990 chứng kiến sự gia tăng số lượng các công ty khởi nghiệp AI-related, được thúc đẩy bởi bong bóng Dotcom. Tuy nhiên,
Nhiều công ty khởi nghiệp trong số này đã gặp khó khăn trong việc thực hiện lời hứa của mình, dẫn đến sự hoài nghi và sự bùng nổ sau đó của bong bóng.com. Thập kỷ đầu tiên của thế kỷ 21 đã đánh dấu một thời kỳ then chốt của nghiên cứu trí tuệ nhân tạo, AI, với một số sự cố quan trọng đã định hình lại lĩnh vực này và đưa nó trở thành xu hướng chủ đạo. Những sự cố này đã đưa AI vào nhiều khía cạnh khác nhau của cuộc sống hàng ngày, định hình lại cách chúng ta tương tác với công nghệ và thông tin. Đầu những năm 2000 chứng kiến sự xuất hiện của các nền tảng trực tuyến như YouTube, mạng xã hội và trang web e-commerce. Các nền tảng này tạo ra lượng dữ liệu chưa từng có, cung cấp cho các nhà nghiên cứu một mỏ thông tin vàng để phát triển AI. Các nhà nghiên cứu đã tận dụng nguồn dữ liệu này để tạo ra các thuật toán phân tích video, đề xuất nội dung và điều đó cảm xúc. Khả năng AI khai thác lượng lớn dữ liệu đã thay đổi cách các doanh nghiệp vận hành và cách mọi người tiêu thụ nội dung. Một sự cố quan trọng khác là sự tiến bộ của các kỹ thuật học tăng cường. Các nhà nghiên cứu của AI như Andrew Ng và Stuart Russell đã đóng góp đáng kể cho lĩnh vực này. Học tăng cường cho phép hệ thống AI học bằng cách tương tác với môi trường của chúng. Vào năm 2006, một chương trình AI đã gây chú ý nhờ việc thành thạo trò chơi cờ vua, chứng tỏ tiềm năng của AI trong việc học các chiến lược phức tạp một cách độc lập. Trong suốt những năm 2000, các nhà nghiên cứu đã đạt được những bước đột phá đáng kể trong lĩnh vực thị giác máy tính. Những tiến bộ này đã đặt nền tảng cho các ứng dụng AI trong nhận dạng khuôn mặt, xe tự hành và phân tích hình ảnh. Khi hoạt động mua sắm trực tuyến và mức tiêu thụ nội dung tăng vọt, các công ty như Amazon và Netflix đã tận dụng AI để phát triển các hệ thống đề xuất phức tạp. Các hệ thống này đã phân tích hành vi và sở thích của người dùng để cung cấp các đề xuất nội dung và sản phẩm được cá nhân hóa. Sự đổi mới này đã thay đổi cách người tiêu dùng khám phá và tương tác với các sản phẩm và phương tiện truyền thông. Thập kỷ thứ hai của thế kỷ 21 SCT thế kỷ đã chứng kiến sự đột biến chưa từng có trong nghiên cứu và phát triển AI, đặc trưng bởi những sự cố mang tính đột phá đã định hình lại các ngành công nghiệp và xã hội. Những năm 2010 đánh dấu sự trỗi dậy của học sâu, một tập hợp con của học máy dựa trên mạng lưới thần kinh nhân tạo. Vào năm 2012, một sự cố quan trọng đã xảy ra khi mô hình Deep Learning có tên Alexa đã giành chiến thắng trong cuộc thi Imagen, nâng cao đáng kể độ chính xác của nhận dạng hình ảnh. Sự kiện này đã gây ra một cuộc cách mạng về học sâu, dẫn đến những tiến bộ vượt bậc trong lĩnh vực thị giác máy tính, nhận dạng giọng nói và xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Năm 2016, chương trình AI có tên AlphaGo do DeepMind phát triển đã đánh bại nhà vô địch cờ vây thế giới Lee Sedol. Khoảnh khắc mang tính bước ngoặt này cho thấy khả năng của AI trong việc giải quyết các trò chơi chiến lược, phức tạp trước đây được coi là vượt quá tầm với của máy móc. Chiến thắng của AlphaGo đã chứng minh sức mạnh của học tăng cường sâu và đặt ra tiêu chuẩn mới cho tiềm năng của AI trong việc giải quyết các vấn đề phức tạp. Xe tự hành đã trở thành tâm điểm của nghiên cứu AI trong những năm 2010. Các công ty như Tesla, Waymo và Uber đã khởi xướng các dự án đầy tham vọng để phát triển ô tô self-driving. Đáng chú ý, năm 2015, Tesla giới thiệu tính năng Autopilot, cho phép semi-autonomous lái xe trên đường cao tốc. Sự việc này đánh dấu sự khởi đầu của một kỷ nguyên biến đổi trong ngành giao thông vận tải. Những năm 2010 cũng chứng kiến những bước tiến đáng kể trong lĩnh vực xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP. Năm 2018, OpenAI đã giới thiệu GPT-2, một mô hình ngôn ngữ thể hiện khả năng tạo văn bản chưa từng có. Sự đổi mới này đã dẫn đến những tiến bộ trong chatbot, trợ lý ảo và khả năng hiểu ngôn ngữ, ảnh hưởng đến việc giao tiếp và tạo nội dung trên nhiều lĩnh vực khác nhau. AI có thể đánh bại con người trong các trò chơi phức tạp như cờ vua và cờ vây. Chương trình AI của DeepMind, AlphaGo, đã đánh bại các nhà vô địch thế giới về cờ vua và cờ vây, thể hiện khả năng của AI trong việc làm chủ các trò chơi chiến lược phức tạp thông qua học máy. AI có thể giúp nông dân nâng cao năng suất cây trồng. Hệ thống AI có thể theo dõi tình trạng cây trồng, điều kiện đất và dữ liệu thời tiết để tối ưu hóa việc tưới tiêu và sử dụng phân bón, tăng năng suất và tính bền vững của nông nghiệp. AI có thể hỗ trợ phát hiện thuốc. Thuật toán AI phân tích cơ sở dữ liệu hóa học rộng lớn và dự đoán cách các phân tử sẽ tương tác, đẩy nhanh việc khám phá các loại thuốc và phương pháp điều trị mới. Và hành trình AI đang diễn ra. Bất chấp những thất bại,
Tinh thần bất khuất của nghiên cứu AI vẫn kiên trì và lĩnh vực này đã trải qua thời kỳ phục hưng vào những năm 1980 và 1990. Những tiến bộ trong công nghệ điện toán, sự sẵn có ngày càng tăng của các bộ dữ liệu lớn và sự cải tiến của các thuật toán đã thổi sức sống mới vào lĩnh vực AI. Các hệ thống chuyên gia nắm bắt kiến thức và lập luận của các điều đó con người trong các lĩnh vực cụ thể, đã trở nên phổ biến rộng rãi trong thời kỳ này, mở ra một làn sóng ứng dụng AI thực tế. Vào rạng sáng ngày 21 SCT thế kỷ, AI gặp phải sự biến đổi paradigm shifting. Sự kết hợp của những đột phá công nghệ đã tạo ra một làn sóng tiến bộ chưa từng có. Sự ra đời của sức mạnh tính toán khổng lồ, cùng với lượng dữ liệu tràn ngập trong bối cảnh kỹ thuật số, đã thúc đẩy sự phát triển của các thuật toán đột phá, đáng chú ý nhất là học sâu. Lấy cảm hứng từ cấu trúc và chức năng phức tạp của bộ não con người, các thuật toán học sâu trao quyền cho máy móc thu thập kiến thức và hiểu biết sâu sắc từ các tập dữ liệu khổng lồ, cho phép chúng đưa ra các quyết định ngày càng điều đó. Hiện tại, AI đã vượt qua lĩnh vực suy đoán khoa học và gắn chặt mình vào tấm thảm của cuộc sống hiện đại. Ảnh hưởng lan rộng của nó thấm vào các lĩnh vực khác nhau, thúc đẩy động cơ đổi mới và xác định lại ranh giới tiềm năng của con người. AI hỗ trợ lý giọng nói, hệ thống khuyến nghị, xe tự hành, công cụ chẩn đoán y tế và một loạt ứng dụng khác đã trở nên không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Khi quá trình tiến bộ không ngừng tiếp tục, AI luôn đi đầu trong tiến bộ công nghệ, thúc đẩy xã hội hướng tới một tương lai được đặc trưng bởi sự đổi mới vô song. Học tăng cường, xử lý ngôn ngữ tự nhiên, thị giác máy tính, robot, đây chỉ là một số lĩnh vực mà nghiên cứu của AI tiếp tục vượt qua các ranh giới của khả năng. Mỗi ngày trôi qua, các nhà khoa học, kỹ sư và những người có tầm nhìn xa lại khám phá ra những biên giới mới, được khuyến khích bởi lời hứa to lớn của AI. Cuộc hành trình của AI, được tô điểm bằng cả những vinh quang và đau khổ, là minh chứng cho tinh thần bất khuất của con người và niềm khao khát tri thức vô độ của chúng ta. Từ những khát vọng cao cả và những suy ngẫm trí tuệ của những người có tầm nhìn xa cho đến việc hiện thực hóa những cỗ máy thông minh, câu chuyện kể về AI thể hiện tác động sâu sắc mà sự khéo léo của con người có thể tạo ra trên thế giới. Khi chúng ta nhìn vào chân trời vô tận của tương lai, có thể thấy rõ rằng giấc mơ tạo ra những cỗ máy có thể hiểu, học hỏi và thích nghi đang dần biến thành hiện thực hữu hình. Khi công nghệ tiếp tục phát triển với tốc độ chóng mặt, khả năng của AI vẫn chỉ bị giới hạn bởi điều đó trí tưởng tượng chung của chúng ta. Tương lai hứa hẹn sẽ là một tấm thảm dệt với những thành tựu đáng chú ý hơn nữa, nơi sự hội tụ của trí tuệ con người và điều đó nhân tạo sẽ tạo nên con đường hướng tới một thế giới được xác định bởi sự tiến bộ vô song và tiềm năng vô hạn. Một số sự kiện quan trọng trong quá trình phát triển của học sâu đã được ghi lại trong, mặc dù có nhiều nghiên cứu điều đó hơn đã diễn ra trong nhiều năm nhưng không thể nắm bắt được. Hãy coi trí tuệ nhân tạo như một cỗ máy có thể suy nghĩ và học hỏi như con người nhưng không có cơ thể tự nhiên. Chiếc máy này có thể làm những việc thông minh, đưa ra quyết định và thậm chí giúp đỡ mọi người trong nhiều nhiệm vụ khác nhau. Bộ não của cỗ máy này giống như một chương trình máy tính super smart. Nó không được làm từ mô não tự nhiên mà được thiết kế để suy nghĩ và học hỏi từ thông tin, giống như chúng ta. Chương trình này sử dụng nhiều dữ liệu và toán học thông minh để đưa ra quyết định. AI học hỏi bằng cách xem nhiều ví dụ và thông tin, chẳng hạn như cách bạn học từ sách, video và trải nghiệm. Hãy tưởng tượng bạn đang dạy người bạn robot của mình cách nhận biết các loài động vật khác nhau. Bạn cho nó xem những bức ảnh về mèo, chó và chim và nó sẽ học cách phân biệt chúng bằng cách nghiên cứu những điều đó. Chính thức hơn, AI là một lĩnh vực nhiều mặt cố gắng mô phỏng trí thông minh human-like trong máy móc. Một khía cạnh quan trọng của trí thông minh con người là khả năng suy nghĩ. Khả năng suy nghĩ đến từ nhiều yếu tố như điều đó hiểu, học hỏi, lập luận, giao tiếp và hành động. Trí tuệ nhân tạo là một lĩnh vực trong khoa học máy tính cố gắng tái tạo trí thông minh của con người thành máy móc và trong quá trình đó, tạo ra những cỗ máy điều đó. Tác giả Stuart Russell và Peter Novick, trong cuốn sách giáo khoa nổi tiếng của họ Trí tuệ nhân tạo, cách tiếp cận hiện đại, đã nêu ra 4 cách điều đó đã được thực hiện trong AI. Suy nghĩ Humalie, những cỗ máy có trí tuệ. Suy nghĩ Rationale, máy móc nhận thức, suy luận và hành động. Đóng vai trò Humalie, máy móc thực hiện các chức năng đòi hỏi trí thông minh của con người. Hoạt động Rationale, máy móc điều đó tự động để đạt được kết quả tốt nhất có thể.
Do đó, AI cố gắng hấp thụ khả năng nhận thức của Human-like. Về cốt lõi, AI nhằm mục đích tạo ra các hệ thống thông minh có thể suy nghĩ, học hỏi, thích ứng và thực hiện các nhiệm vụ thường đòi hỏi trí điều đó của con người. Để hiểu bản chất của AI, hãy cùng khám phá các khía cạnh thiết yếu của nó. Hãy tưởng tượng dậy một máy tính nhận biết các loại trái cây khác nhau. AI thực hiện điều này bằng cách sử dụng một nhánh gọi là học máy. Giống như bạn học từ các ví dụ, thuật toán AI xử lý lượng dữ liệu khổng lồ để cải thiện hiệu suất theo thời gian. Với mỗi phần dữ liệu, họ sẽ nhận dạng các mẫu tốt hơn, cho dù là xác định email spam hay điều đó khuôn mặt trong ảnh. Nhận dạng mẫu là một siêu năng lực của AI. Nó giúp máy móc tìm thấy ý nghĩa trong dữ liệu. Ví dụ, trong chăm sóc sức khỏe, AI có thể phát hiện các mẫu trong hình ảnh y tế như stress hoặc MRI, hỗ trợ bác sĩ điều đó bệnh sớm hơn và chính xác hơn. Hãy suy nghĩ về việc nói chuyện với máy tính của bạn giống như bạn điều đó với một người bạn. AI thực hiện được điều này thông qua xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP. Nó cho phép máy tính hiểu và tạo ra ngôn ngữ của con người. Chatbot, trợ lý ảo như Siri hoặc Alexa và các ứng dụng dịch ngôn ngữ đều dựa vào NLP. Thị giác máy tính là một tập hợp con của AI tập trung vào việc cho phép máy móc xem và giải thích thế giới hình ảnh. Nó liên quan đến việc dạy máy tính hiểu và phân tích hình ảnh và video. Thị giác máy tính có các ứng dụng pha Far-Reaching, từ việc giúp robot điều hướng môi trường đến nhận dạng khuôn mặt trên điện thoại thông minh và thậm chí hỗ trợ chẩn đoán y tế bằng cách diễn giải hình ảnh y tế. Tác phẩm nghệ thuật AI Generated được bán với giá USD. Vào năm 2018, một tác phẩm nghệ thuật có tiêu đề chân dung Edmond Bellamy đã được tạo ra bằng cách sử dụng một loại AI có tên là mạng đối thủ sáng tạo, GAN. Tác phẩm nghệ thuật This AI Generated đã khiến giới điều đó ngạc nhiên khi nó được bán đấu giá USD, làm dấy lên các cuộc thảo luận về sự giao thoa giữa AI và sự sáng tạo. Robot AI Power Sophia được cấp quyền công dân. Năm 2017, Ả Rập Saudi đã cấp quyền công dân cho Sophia, một robot hình người do Hanson Robotics phát triển. Quyết định trao quyền công dân cho robot này đã đặt ra câu hỏi về địa vị pháp lý và quyền của các thực thể AI, đồng thời làm dấy lên các cuộc tranh luận về đạo đức và điều đó dân của AI. Trí tuệ nhân tạo, AI, đã trở thành một phần của thế giới hiện đại, cách mạng hóa nhiều ngành công nghiệp và khía cạnh trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Trong tất cả các lĩnh vực như ngân hàng, bảo hiểm, dược phẩm, chăm sóc sức khỏe, bán lẻ, vân vân, các vấn đề đều được giải quyết bằng AI. Chúng ta sẽ xem xét một vài ví dụ như vậy trong phần tiếp theo. Trí tuệ tổng hợp nhân tạo, AGI, thường được gọi là AI mạnh hoặc AI đầy đủ, là một khái niệm về điều đó. Việc này đại diện cho mức độ điều này máy móc có thể hiểu, học hỏi và thực hiện bất kỳ nhiệm vụ nói nào mà con người có thể làm. AGI nhằm mục đích tái tạo các khả năng nhận thức của Human-like, bao gồm lý luận, hiểu biết về problem solving, common sense và điều đó thích ứng trên nhiều lĩnh vực khác nhau. Đây là một dạng AI tiên tiến cao, có thể học và áp dụng kiến thức trong nhiều tình huống khác nhau, giống như con người có thể làm. AGI sở hữu khả năng nhận thức đa dạng và có thể thực hiện xuất sắc nhiều nhiệm vụ khác nhau mà không cần lập trình chuyên biệt. Nó có thể chuyển đổi nhiệm vụ và thích ứng với những thách thức mới, giống như trí thông minh của con người. AI hẹp hoặc yếu, ngược lại, AI hẹp, còn được gọi là AI yếu, được thiết kế cho một nhiệm vụ cụ thể hoặc một nhóm nhiệm vụ hạn chế. Nó vượt trội trong việc thực hiện một chức năng cụ thể nhưng thiếu tính linh hoạt và khả năng khái quát hóa của AGI. Hệ thống AGI có thể học hỏi kinh nghiệm và áp dụng kiến thức đó vào các tình huống mới. Họ có thể khái quát hóa việc học từ miền này sang miền khác, thể hiện khả năng thích ứng và kỹ năng problem solving. AI hẹp hoặc yếu, các hệ thống AI hẹp thường được đào tạo hoặc lập trình cho một nhiệm vụ duy nhất và không có thể khái quát hóa việc học của chúng ngoài nhiệm vụ cụ thể đó. AGI cố gắng mô phỏng các quá trình nhận thức của Human-like, hiểu ngữ cảnh, ý nghĩa và sắc thái trong ngôn ngữ và hành vi. Nó nhằm mục đích tương tác với con người cảm thấy tự nhiên và thông minh. AI hẹp hoặc yếu, các hệ thống AI hẹp thiếu sự hiểu biết đúng đắn và hoạt động dựa trên các quy tắc và mẫu được xác định trước. Họ có thể xuất sắc trong các nhiệm vụ cụ thể,
chẳng hạn như nhận dạng hình ảnh hoặc dịch ngôn ngữ, nhưng không có thể hiểu Human Like. Array có thể chuyển giao trên nhiều lĩnh vực khác nhau và có thể áp dụng kiến thức của mình vào các tình huống khác nhau, thể hiện tính linh hoạt. AI hẹp hoặc yếu. Các giải pháp AI thu hẹp là domain specific và không chuyển các kỹ năng hoặc kiến thức của họ sang các nhiệm vụ hoặc lĩnh vực không liên quan. Array. Các hệ thống Array có tiềm năng cho improvement, cho phép chúng nâng cao khả năng của mình và tiếp thu các kỹ điều đó mới một cách độc lập. AI hẹp hoặc yếu. Các hệ thống AI hẹp yêu cầu sửa đổi bên ngoài hoặc lập trình lại để mở rộng khả năng của chúng. Tóm lại, khái niệm trí tuệ tổng hợp nhân tạo, Array, thể hiện khát vọng tạo ra những cỗ máy có trí thông minh và khả năng thích ứng human-like, có thể thực hiện các nhiệm vụ đa dạng. Điều này trái ngược với AI hẹp hoặc yếu, vượt trội trong các nhiệm vụ cụ thể, được xác định trước nhưng thiếu khả năng nhận thức rộng và tính linh hoạt của Array. Việc đạt được Array vẫn là một thách thức đáng kể trong trí tuệ nhân tạo và thể hiện mục tiêu tương lai có ý nghĩa sâu sắc đối với công nghệ, xã hội và sự hiểu biết của chúng ta về trí thông minh. AI tiếp tục phát triển và tìm ra các ứng dụng mới trên nhiều lĩnh vực khác nhau, định hình lại các ngành công nghiệp và trao quyền cho chúng tôi giải quyết những thách thức phức tạp theo những cách mà trước đây không thể tưởng tượng được. Dưới đây là một số ứng dụng quan trọng của AI trong các lĩnh vực khác nhau. Có nhiều ứng dụng của AI trong ngành tài chính ngân hàng, như được mô tả trong. Một số trường hợp sử dụng đã được nêu bật bên dưới. Phát hiện gian lận. AI giúp ngân hàng xác định các giao dịch bất thường hoặc đáng ngờ nhanh chóng. Nó có thể tìm thấy một số mẫu nhất định mà con người có thể bỏ sót, giúp bảo vệ khách hàng khỏi gian lận. Dịch vụ khách hàng. Các chatbot và trợ lý ảo AI Power có thể trả lời các câu hỏi của điều đó và cung cấp hỗ trợ 24/7, giúp các dịch vụ ngân hàng trở nên dễ tiếp cận hơn. Chấm điểm tín dụng. AI phân tích lịch sử và hành vi tài chính của khách hàng để xác định mức độ tin cậy của họ, giúp các ngân hàng dễ dàng quyết định xem có nên phê duyệt các khoản vay hay đơn đăng ký thẻ điều đó hay không. Khuyến nghị được cá nhân hóa. Các ngân hàng có thể sử dụng AI để đề xuất các sản phẩm và dịch vụ tài chính được điều đó dựa trên thói quen chi tiêu và mục tiêu việc này của khách hàng. Quản lý rủi ro. AI giúp các ngân hàng đánh giá và quản lý rủi ro bằng cách phân tích lượng lớn dữ liệu để đưa ra quyết định sáng suốt hơn về đầu tư và cho vay. Tự động hóa. Các tác vụ thường ngày, chẳng hạn như nhập dữ liệu và thủ tục giấy tờ, có thể được tự điều đó với AI, giảm thiểu lỗi của con người và tiết kiệm thời gian. Bảo vệ. AI giúp các ngân hàng tăng cường an ninh mạng bằng cách xác định các mối đe dọa và lỗ hổng tiềm ẩn trong real time, bảo vệ dữ liệu nhạy cảm của khách hàng. Phân tích dự đoán. AI có thể dự đoán xu hướng thị trường và hành vi của khách hàng, giúp các ngân hàng đưa ra quyết định đầu tư tốt hơn và điều chỉnh dịch vụ của họ. Tuân thủ và quy định. AI hỗ trợ các ngân hàng đảm bảo điều đó các việc này tài chính bằng cách giám sát các giao dịch và xác định các hoạt động đáng ngờ. Ngành bảo hiểm đã chứng kiến nhiều ứng dụng của AI, như được mô tả trong. Một số trường hợp sử dụng nổi bật được trình bày dưới đây. Xử lý khiếu nại. AI giúp các công ty bảo hiểm nhanh chóng xử lý yêu cầu bồi thường bằng cách phân tích tài liệu và hình ảnh để đánh giá thiệt hại hoặc thương tích, giúp quy trình nhanh hơn và chính xác hơn. Đánh giá rủi ro. AI phân tích dữ liệu để xác định mức độ rủi ro liên quan đến việc bảo hiểm con người hoặc tài sản, giúp các công ty điều đó đặt ra mức phí việc này phù hợp. Dịch vụ khách hàng. Các chatbot và trợ lý ảo AI Power hỗ trợ điều đó giải đáp các thắc mắc, thông tin chính sách và khiếu nại, cung cấp hỗ trợ cho 24/7. Phát hiện gian lận. AI xác định hành vi đáng ngờ hoặc yêu cầu bồi thường sai sự thật, giúp các công ty bảo hiểm ngăn chặn và điều tra điều đó. Bảo lãnh. AI đánh giá thông tin của người nộp đơn để xác định xem họ có đủ điều kiện nhận bảo hiểm hay không và với chi phí bao nhiêu, giúp quá trình điều đó phát hành hiệu quả hơn. Phân tích dự đoán. AI dự đoán các xu hướng và rủi ro trong tương lai, giúp các công ty bảo hiểm đưa ra quyết định sáng suốt về phạm vi điều đó và giá cả. Chính sách cá nhân hóa. AI cho phép các công ty bảo hiểm cung cấp các gói điều đó tùy chỉnh dựa trên nhu cầu và hoàn cảnh riêng của từng cá nhân. Chăm sóc sức khỏe là một lĩnh vực nhạy cảm khác tìm thấy một số ứng dụng của AI, một mô tả mẫu được hiển thị trong. Dưới đây trình bày tóm tắt về một số ứng dụng chính của AI trong chăm sóc sức khỏe. Chẩn đoán và hình ảnh. AI giúp các bác sĩ bằng cách phân tích các điều đó y tế như quét CT và MRI. Nó có thể làm nổi bật các vấn đề sức khỏe tiềm ẩn,
giúp bác sĩ dễ dàng phát hiện vấn đề sớm hơn. Khuyến nghị điều trị. AI đề xuất các lựa chọn điều trị dựa trên tiền sử bệnh và tình trạng hiện tại của bệnh nhân. Nó có thể hướng dẫn các liệu pháp và thuốc hiệu quả nhất. Khám phá thuốc. AI tăng tốc việc tìm kiếm các loại thuốc và phương pháp điều trị mới. Nó phân tích một khối lượng dữ liệu đáng kể để xác định các loại thuốc tiềm năng, tiết kiệm thời gian và nguồn lực. Hồ sơ sức khỏe điện tử. AI quản lý hồ sơ bệnh nhân bằng kỹ thuật số, giúp các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc điều đó dễ dàng truy cập và chia sẻ thông tin. Điều này làm giảm sai sót và cải thiện sự phối hợp chăm sóc. Giám sát. AI theo dõi các dấu hiệu sinh tồn và dữ liệu sức khỏe của bệnh nhân. Nó có thể cảnh báo các chuyên gia chăm sóc sức khỏe về bất kỳ thay đổi liên quan nào trong real time, đảm bảo can thiệp kịp thời. Nhiệm vụ hành chính. AI hỗ trợ lên lịch hẹn, quản lý thanh toán và xử lý thủ tục giấy tờ, cho phép nhân viên chăm sóc sức khỏe tập trung hơn vào việc điều đó bệnh nhân. Y học cá nhân. AI điều chỉnh kế hoạch điều trị cho bệnh nhân dựa trên cấu trúc di truyền và tiền sử bệnh của họ. Cách tiếp cận này có thể dẫn đến các phương pháp điều trị tốt hơn với ít tác dụng phụ hơn. Cảnh báo tương tác thuốc. AI có thể kiểm tra xem một loại thuốc được kê đơn có thể điều đó tiêu cực với các việc này khác mà bệnh nhân đang dùng hay không, ngăn ngừa tác hại tiềm tàng. Chatbot chăm sóc sức khỏe. Chatbot AI Power có thể trả lời các câu hỏi của bệnh nhân, cung cấp thông tin về các triệu chứng và đưa ra hướng dẫn về thời điểm cần tìm kiếm sự điều đó y tế. Chúng có sẵn 24/7. Dự đoán bệnh tật. AI có thể phân tích dữ liệu sức khỏe và dự đoán khả năng mắc bệnh hoặc tình trạng điều đó nhất định ở cá nhân, cho phép can thiệp và phòng ngừa sớm. Số lượng ứng dụng của AI cũng được tìm thấy trong miền bán lẻ và e-commerce, như được mô tả trong. Một số trường hợp sử dụng nổi bật đã được nêu bật dưới đây. Khuyến nghị sản phẩm. Thuật toán AI phân tích lịch sử mua hàng, hành vi duyệt web và thông tin nhân khẩu học của khách hàng để đề xuất các điều đó phù hợp. Việc cá nhân hóa này làm tăng khả năng bán hàng và nâng cao trải nghiệm mua sắm của khách hàng. Quản lý hàng tồn kho. AI giúp các nhà bán lẻ tối ưu hóa điều đó kho của họ bằng cách dự đoán mô hình nhu cầu, xác định các mặt hàng slow moving và tự động sắp xếp lại sản phẩm khi lượng việc này kho thấp. Điều này làm giảm các vấn đề tồn kho quá mức và thiếu hàng, cuối cùng là tiết kiệm chi phí. Dịch vụ khách hàng. Các chatbot và trợ lý ảo AI Power có sẵn 24/7 để trả lời các thắc mắc của điều đó, cung cấp thông tin sản phẩm và hỗ trợ problem solving cơ bản. Họ có thể xử lý các truy vấn thông thường, giải phóng nhân viên dịch vụ khách hàng cho các vấn đề phức tạp hơn. Tối ưu hóa giá. Thuật toán AI phân tích các yếu tố khác nhau như giá của đối thủ cạnh tranh, biến động nhu cầu và dữ liệu bán hàng lịch sử để điều chỉnh giá sản phẩm trong real time. Chiến lược định giá năng động này tối đa hóa lợi nhuận và khả năng cạnh tranh. Tìm kiếm trực quan. AI cho phép khách hàng điều đó sản phẩm bằng hình ảnh thay vì truy vấn văn bản. Công nghệ tìm kiếm quang học có thể xác định và so khớp các mặt hàng dựa trên đặc điểm có thể quan sát được của chúng, giúp khách hàng dễ dàng tìm thấy sản phẩm mình muốn hơn. Phát hiện gian lận. Thuật toán AI liên tục theo dõi các giao dịch và hành vi của khách hàng để xác định các hoạt động bất thường hoặc đáng ngờ, chẳng hạn như nỗ lực thanh toán điều đó hoặc chiếm đoạt tài khoản. Cách tiếp cận chủ động này giúp ngăn ngừa tổn thất tài chính cho cả khách hàng và doanh nghiệp. Tối ưu hóa chuỗi cung ứng. AI tối ưu hóa hoạt động của điều đó ứng bằng cách dự đoán nhu cầu, cải thiện các tuyến đường vận chuyển và hậu cần cũng như giảm thời gian giao hàng. Điều này giúp tiết kiệm chi phí và thực hiện đơn hàng nhanh hơn. Thông tin chi tiết về khách hàng. AI phân tích lượng lớn dữ liệu điều đó để hiểu rõ hơn về sở thích, mô hình và xu hướng mua hàng. Các nhà bán lẻ có thể sử dụng những hiểu biết này để điều chỉnh các chiến dịch tiếp thị, phân loại sản phẩm và bố trí cửa hàng nhằm đáp ứng nhu cầu của khách hàng tốt hơn. Chatbot để bán hàng. Ngoài dịch vụ khách hàng, chatbot AI Power có thể hỗ trợ điều đó bằng cách hướng dẫn việc này lựa chọn sản phẩm, đưa ra đề xuất điều này và thậm chí xử lý đơn đặt điều đó trực tiếp trong giao diện trò chuyện. Tiếp thị cá nhân hóa. AI cho phép các nhà bán lẻ tạo các chiến dịch điều đó được cá việc này thông qua các quảng cáo được nhắm mục tiêu, đề xuất qua email và quản lý nội dung, tăng khả năng chuyển đổi và lòng trung thành của khách hàng. Như được miêu tả trong, AI cũng nhận thấy ứng dụng của nó trong ngành sản xuất dưới dạng tự động hóa bằng robot và các trường hợp sử dụng khác.
Một số ứng dụng nổi bật đã được nêu bật dưới đây. Kiểm soát chất lượng. AI kiểm tra sản phẩm khi chúng được tạo ra, tìm kiếm các khuyết tật như vết nứt hoặc sai sót. Điều này đảm bảo rằng các mặt hàng được sản xuất theo tiêu chuẩn cao và giảm lãng phí. Bảo trì dự đoán. AI dự đoán khi nào máy có thể bị hỏng và cần sửa chữa. Điều này ngăn chặn việc ngừng hoạt động bất ngờ tốn kém và giữ cho điều đó sản xuất diễn ra suôn sẻ. Tối ưu hóa sản xuất. AI giúp các nhà máy lập kế hoạch và quản lý lịch trình điều đó. Nó có thể điều chỉnh tỷ lệ sản xuất dựa trên nhu cầu, giảm lượng hàng tồn kho dư thừa. Quản lý chuỗi cung ứng. AI theo dõi chuyển động của vật liệu và bộ phận trong real time, đảm bảo chúng đến đúng nơi vào đúng thời điểm. Điều này giúp dây chuyền sản xuất hoạt động hiệu quả. Robot và tự động hóa. AI điều khiển các robot lắp ráp, hàng hoặc di chuyển vật liệu của nhà máy. Những robot này làm việc không mệt mỏi và chính xác, đẩy nhanh tốc độ sản xuất. Sự an toàn. AI giám sát sự an toàn của môi trường nhà máy. Nó có thể phát hiện các điều kiện nguy hiểm và tắt máy nếu có rủi ro cho người lao động. Quản lý hàng tồn kho. AI quản lý lượng nguyên liệu thô cần thiết và thời điểm đặt hàng. Điều này giúp các nhà máy tiết kiệm tiền bằng cách giảm lượng hàng tồn kho dư thừa. Hiệu quả năng lượng. AI giúp nhà máy sử dụng điều đó việc này hơn, giảm chi phí và tác động đến môi trường. Tùy chỉnh. AI có thể điều chỉnh dây chuyền sản xuất để tạo ra các sản phẩm điều đó mà không làm chậm quá trình việc này. Phân tích dữ liệu. AI xem xét nhiều dữ liệu để tìm cách cải thiện quy trình và làm cho sản phẩm tốt hơn và rẻ hơn. Các ứng dụng đa dạng của AI cũng được tìm thấy trong ngành giải trí dưới dạng tạo nội dung và các trường hợp sử dụng khác, như được mô tả trong. Điểm nổi bật của một số ứng dụng chính được trình bày dưới đây. Đề xuất nội dung. AI đề xuất phim, chương trình, âm nhạc và trò chơi mà bạn có thể thích dựa trên điều đó bạn đã yêu thích trước đây. Giống như có một người bạn biết sở thích của bạn. Sáng tạo nội dung. AI có thể tạo ra âm nhạc, nghệ thuật và thậm chí viết truyện. Nó được sử dụng để tạo các hiệu ứng và hình ảnh động đặc biệt trong phim, khiến chúng trông ấn tượng hơn. Trải nghiệm được cá nhân hóa. AI trong trò chơi điện tử sẽ điều chỉnh theo kỹ năng và sở thích của bạn. Nó làm cho trò chơi có tính thử thách nhưng không quá khó để bạn có được cảm giác thú vị nhất. Chất lượng phát trực tuyến. AI đảm bảo rằng các dịch vụ điều đó tuyến như Netflix và YouTube chạy trơn tru mà không bị giật, để bạn có thể thưởng thức các chương trình yêu thích của mình mà không bị gián đoạn. Nhận dạng giọng nói và khuôn mặt. AI hỗ trợ các trợ lý ảo như Siri và Alexa. Họ lắng nghe lệnh thoại của bạn và thậm chí có thể nhận dạng khuôn mặt của bạn để bảo mật. Chatbot tương tác. Một số trang web và mạng xã hội sử dụng chatbot AI Power để trò chuyện vui vẻ hoặc giúp bạn tìm kiếm thông tin. Chỉnh sửa và post-production. AI giúp điều đó video, thêm hiệu ứng đặc biệt và cải thiện chất lượng nội dung tổng thể. Phân tích dự đoán. Các công ty giải trí sử dụng AI để dự đoán những bộ phim hoặc bài hát nào có thể trở nên phổ biến, giúp họ quyết định sản xuất nội dung nào tiếp theo. Thực tế ảo nâng cao. VR AI cải thiện tính chân thực và đắm chìm trong trải nghiệm VR, khiến trò chơi và mô phỏng trở nên thú vị hơn. Nông nghiệp cũng tìm thấy nhiều ứng dụng của AI dưới hình thức canh tác chính xác, giám sát cây trồng, vân vân. Một mô tả đại diện đã được trình bày trong. Dưới đây là một số trường hợp sử dụng liên quan đến ứng dụng AI trong nông nghiệp. Giám sát cây trồng. AI sử dụng máy bay không người lái và cảm biến để kiểm tra điều đó. Nó tìm kiếm các dấu hiệu của sâu bệnh tật hoặc liệu chúng có cần thêm nước hoặc chất dinh dưỡng hay không. Điều này giúp nông dân hành động sớm để bảo vệ cây trồng của mình. Canh tác chính xác. AI giúp nông dân quyết định điều đó địa điểm, thời điểm gieo hạt và bón phân. Điều này tiết kiệm tiền và làm cho nông nghiệp hiệu quả hơn. Dự báo thời tiết. AI phân tích dữ liệu điều đó để đưa ra dự báo chính xác. Nông dân có thể lập kế hoạch công việc tốt hơn và bảo vệ cây trồng khỏi thời tiết khắc nghiệt. Robot thu hoạch. Robot AI Power có thể hái trái cây và rau quả mà không làm hỏng chúng. Điều này làm cho việc thu hoạch nhanh hơn và nhiều cost-effective hơn. Quản lý chăn nuôi. AI theo dõi sức khỏe của động vật,
theo dõi những thứ như nhiệt độ và cân nặng cơ thể. Điều này giúp người nông dân giữ cho vật nuôi của họ khỏe mạnh. Phân tích đất, AI kiểm tra chất lượng đất và đề xuất loại và lượng phân bón phù hợp. Điều này giúp đảm bảo cây phát triển khỏe mạnh. Sắp xếp và phân loại cây trồng, AI điều này đã thu hoạch dựa trên kích thước, chất lượng và độ chín của chúng, giúp bán chúng với mức giá phù hợp dễ dàng hơn. Kiểm soát dịch hại, AI xác định côn trùng và cỏ dại có hại. Nó có thể đề xuất các cách eco-friendly để kiểm soát chúng, giảm nhu cầu sử dụng thuốc trừ sâu độc hại. Quản lý chuỗi cung ứng, AI theo dõi quá trình vận chuyển cây trồng và vật nuôi từ trang trại đến chợ. Điều này đảm bảo thực phẩm tươi sống và an toàn đến tay người tiêu dùng. Quản lý trang trại, các ứng dụng AI Power giúp nông dân lập kế hoạch, record keeping và decision making, giúp việc canh tác có tổ chức và sinh lợi hơn. Lĩnh vực giáo dục đã chứng kiến sự thay đổi mô hình với việc áp dụng AI. Một mô tả mẫu được trình bày trong một số trường hợp sử dụng đã được nêu bật dưới đây. Học tập cá nhân hóa, AI tùy chỉnh bài học cho từng học sinh. Nó chỉ ra những gì bạn giỏi và những gì bạn cần trợ giúp để bạn học tốt hơn. Dạy kèm, các chương trình AI Power có thể giải thích các khái niệm phức tạp và trả lời các câu hỏi, giống như một gia sư. Chúng có sẵn 24/7 nên bạn có thể nhận trợ giúp bất cứ khi nào cần. Chấm điểm và phản hồi, AI có thể điều đó bài tập và bài kiểm tra nhanh chóng, đưa ra việc này tức thì. Giáo viên có nhiều thời gian hơn để giúp bạn tiến bộ. Lập kế hoạch chương trình giảng dạy, AI giúp giáo viên lựa chọn tài liệu và phương pháp điều đó tốt nhất. Nó giữ cho bài học thú vị và hấp dẫn. Dịch ngôn ngữ, AI có thể điều đó ngữ, giúp sinh viên trên toàn thế giới truy cập nội dung giáo dục dễ dàng hơn. Khả năng tiếp cận, AI có thể hỗ trợ học sinh khuyết tật bằng cách cung cấp text-to-speech test hoặc các công cụ khác để giúp việc học dễ điều đó hơn. Phân tích dữ liệu, AI xem xét nhiều dữ liệu để phát hiện xu hướng. Nó giúp các trường biết được điều gì đang hiệu quả và điều gì cần cải thiện. Lớp học ảo, AI hỗ trợ các điều đó ảo nơi học sinh và giáo viên có thể tương tác trực tuyến. Điều này đặc biệt hữu ích cho việc học từ xa. Hỗ trợ học tập, AI có thể tạo hướng dẫn điều đó và bài kiểm tra thực hành phù hợp với những gì bạn cần học. Quản lý thời gian, AI giúp học sinh và giáo viên sắp xếp lịch trình và thời hạn, đảm bảo mọi người luôn đi đúng hướng. Trí tuệ nhân tạo, AI, có nhiều hứa hẹn nhưng cũng đặt ra những thách thức đa dạng cần được xem xét cẩn thận. Khi các công nghệ AI tiếp tục phát triển và tích hợp vào các khía cạnh khác nhau trong cuộc sống của chúng ta, việc giải quyết những thách thức này là điều cần thiết. Từ những lo ngại về quyền riêng tư dữ liệu đến những tình huống khó xử về mặt đạo đức và nhu cầu về tính minh bạch, danh sách này cung cấp thông tin chi tiết về những thách thức quan trọng mà AI phải đối mặt trong nỗ lực mang lại lợi ích đồng thời giảm thiểu rủi ro. Hệ thống AI dựa vào lượng dữ liệu khổng lồ, thường là thông tin cá nhân và nhạy cảm. Bảo vệ dữ liệu này khỏi bị vi phạm và đảm bảo quyền riêng tư của cá nhân được bảo vệ là một nhiệm vụ phức tạp. Đảm bảo dữ liệu được ẩn danh, nhận được sự đồng ý có hiểu biết và thiết lập các phương pháp mã hóa mạnh mẽ là quan trọng. Việc đạt được sự cân bằng giữa quyền truy cập dữ liệu của AI và quyền riêng tư của người dùng vẫn còn nhiều thách thức. Thuật toán AI có thể duy trì những thành kiến có trong dữ liệu lịch sử, dẫn đến kết quả không công bằng và củng cố sự phân biệt đối xử. Xác định và giảm thiểu những sai lệch trong các mô hình AI, đặt ra các tiêu chuẩn công bằng và đảm bảo tính đại diện đa dạng trong quá trình phát triển AI là những thách thức đang diễn ra. Nhiều mô hình AI, giống như mạng lưới thần kinh sâu, thiếu tính minh bạch, khiến việc hiểu cách chúng đưa ra kết luận trở nên khó khăn. Phát triển các phương pháp để diễn giải các quyết định của mô hình AI, tạo ra các kỹ thuật AI có thể giải thích được và thúc đẩy tính minh bạch trong điều đó AI là các lĩnh vực nghiên cứu và quy định tích cực. AI đặt ra những tình huống khó xử về mặt đạo đức trong nhiều ứng dụng khác nhau, chẳng hạn như việc sử dụng nhận dạng khuôn mặt trong giám sát hoặc AI trong vũ khí tự động. Việc thiết lập các nguyên tắc đạo đức cho việc sử dụng AI, giải quyết các mối lo ngại về thành kiến và phân biệt đối xử cũng như xác định các biện pháp thực hành AI có trách nhiệm trong các lĩnh vực khác nhau là những thách thức điều đó phức tạp. Tự động hóa do AI điều khiển có thể dẫn đến lo ngại về tình trạng mất việc làm trong các ngành như sản xuất và dịch vụ khách hàng. Chuẩn bị lực lượng lao động cho những thay đổi của AI-driven,
cung cấp các chương trình đào tạo lại và giải quyết những chênh lệch tiềm ẩn về kinh tế xã hội là những cân nhắc quan trọng. AI phát triển nhanh chóng, khiến các quy định và tiêu chuẩn khó theo kịp. Việc phát triển các quy định AI toàn diện, hợp tác quốc tế về quản trị AI và thúc đẩy các tiêu chuẩn industry-wide là những thách thức đang diễn ra. Hệ thống AI có thể dễ bị tấn công và thao túng bởi đối thủ. Đảm bảo các biện pháp an ninh mạng mạnh mẽ, bảo vệ chống lại các mối đe dọa AI gen Z và phát hiện các lỗ hổng trong hệ thống AI là những thách thức bảo mật đang diễn ra. Việc đào tạo các mô hình AI phức tạp tiêu tốn tài nguyên tính toán đáng kể, dẫn đến các vấn đề về môi trường và khả năng tiếp cận. Các thuật toán Exploring Energy Efficient AI, thúc đẩy cơ sở hạ tầng AI có trách nhiệm và cải thiện khả năng tiếp cận tài nguyên là những bước cần thiết. Đang thiếu các chuyên gia có chuyên môn về AI. Mở rộng các cơ hội giáo dục, cung cấp các chương trình đào tạo AI và bồi dưỡng tài năng nghiên cứu và phát triển AI là những hành động quan trọng. Việc tích hợp hệ thống AI với các công nghệ và nguồn dữ liệu hiện có thể phức tạp. Việc phát triển các giao diện được tiêu chuẩn hóa, đảm bảo khả năng tương thích dữ liệu và thúc đẩy điều đó tương tác trên các ứng dụng và nền tảng AI là quan trọng. Thử thách, việc xác định trách nhiệm trong các trường hợp xảy ra lỗi hoặc gây tổn hại cho AI là việc phức tạp vì có thể có nhiều bên liên quan. Mối quan tâm chi tiết, việc thiết lập các khuôn khổ trách nhiệm giải trình rõ ràng, các quy tắc điều đó pháp lý và nguyên tắc đạo đức cho các nhà phát triển, người dùng và cơ quan quản lý AI là những nỗ lực không ngừng. Việc giải quyết những thách thức chi tiết này đòi hỏi sự hợp tác liên tục giữa các chính phủ, các bên liên quan trong ngành, nhà nghiên cứu và công chúng để định hình các công nghệ và chính sách AI một cách có trách nhiệm. Tóm lại, cuộc hành trình vào trí tuệ nhân tạo không gì khác hơn là một điều đó trình thú vị, được đánh dấu bằng sự hội tụ của sự khéo léo của con người, năng lực công nghệ và trí tò mò vô biên. Khi xem qua toàn cảnh AI trong chương giới thiệu này, chúng tôi đã bắt tay vào hành trình khám phá những tiềm năng to lớn và những thách thức hấp dẫn mà lĩnh vực này mang lại. Về cốt lõi, AI thể hiện nỗ lực tái tạo và nâng cao trí thông minh của con người, mang đến cái nhìn thoáng qua về ý nghĩa của việc trở nên điều đó và có thể thích ứng. Chúng tôi bắt đầu bằng việc làm sáng tỏ các nguyên tắc nền tảng của AI, khám phá các khái niệm cơ bản của nó và tìm hiểu cơ chế học máy và mạng lưới thần kinh. Thông qua kiến thức nền tảng này, chúng tôi đã hiểu rõ hơn về cách máy móc có thể học hỏi từ dữ liệu, nhận dạng các mẫu và đưa ra dự đoán, một quá trình phản ánh cách hoạt động của tâm trí chúng ta. Đó là minh chứng cho khả năng của chúng tôi trong việc dạy máy móc, không chỉ nghĩ gì mà còn nghĩ như thế nào, một sức mạnh biến đổi với hàm ý far-reaching. Hơn nữa, hành trình của chúng tôi đã đưa chúng tôi vượt ra khỏi nền tảng lý thuyết của AI để bước vào lĩnh vực ứng dụng thực tế đang định hình lại thế giới xung quanh chúng ta. Chúng tôi đã chứng kiến tầm ảnh hưởng của AI trên nhiều ngành khác nhau, từ chăm sóc sức khỏe và tài chính đến giải trí và nông nghiệp. Rõ ràng là AI không chỉ giới hạn trong lĩnh vực khoa học viễn tưởng mà đang ngày càng trở thành nền tảng trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Nó hợp lý hóa các quy trình, nâng cao decision making và điều đó khả năng của con người, mang đến cái nhìn thoáng qua về tương lai của những gì có thể xảy ra khi việc này sáng tạo của con người và sự cộng tác AI đang xen vào nhau. Tuy nhiên, giống như bất kỳ lực lượng biến đổi nào, AI mang đến một loạt thách thức phức tạp và những cân nhắc về mặt đạo đức. Các vấn đề xung quanh quyền riêng tư, thành kiến, tính minh bạch và trách nhiệm giải trình của dữ liệu đang ngày càng xuất hiện, đòi hỏi sự quan tâm tập thể và các giải pháp chu đáo của chúng ta. Chúng ta phải xử lý những vấn đề phức tạp này một cách cẩn thận, đảm bảo rằng AI tiếp tục phục vụ lợi ích tốt nhất của nhân loại đồng thời giảm thiểu những rủi ro tiềm ẩn. Khi xem các chương tiếp theo, chúng tôi sẵn sàng tìm hiểu sâu hơn nữa về trọng tâm của AI. Chúng ta sẽ tìm hiểu nguồn gốc lịch sử của nó, theo dõi quá trình phát triển của nó và chứng kiến những đột phá của Cutting Edge định hình tương lai của chúng ta. Các chương sắp tới sẽ là minh chứng cho tinh thần khám phá và đổi mới không ngừng thúc đẩy lĩnh vực AI. Mỗi phát hiện, mỗi đột phá đều đưa chúng ta tiến một bước gần hơn đến việc khai thác toàn bộ tiềm năng của trí tuệ con người và điều đó AI như một công cụ mạnh mẽ để giải quyết các vấn đề phức tạp, tạo ra những khả năng mới và định hình lại thế giới của chúng ta. Vì vậy, chúng ta hãy hết lòng đón nhận cuộc hành trình đáng chú ý đang ở phía trước, cuộc điều đó vào thế giới đầy quyến rũ của trí tuệ nhân tạo. Đó là một cuộc hành trình mà mọi chân trời đều mở rộng với mọi khám phá, mọi đổi mới và mọi sự hợp tác giữa thiên tài con người và khả năng tính toán xuất sắc của AI. Khi phiêu lưu,
Chúng tôi mang theo ngọn đuốc tò mò và khát vọng về một tương lai tươi sáng hơn, thông minh hơn và kỳ diệu hơn nhờ mối quan hệ cộng sinh giữa trí tuệ con người và tiềm năng biến đổi của AI. Sự ra đời của AI như một khu vực chính thức có thể bắt nguồn từ năm 1956, Hội nghị Dartmouth. Chính tại hội nghị này, thuật ngữ trí tuệ nhân tạo lần đầu tiên được đưa ra. Năm 1943, Kukun và Pitt hợp tác để tạo ra một mô hình toán học của một nơ-rông nhân tạo đơn giản, thường được gọi là tế bào thần kinh Kukun-Pitt. Alexei Grigorich Ivanchenko, được coi là cha đẻ của Deep Learning đã phát triển Perceptron Multilayer đầu tiên vào năm 1965, tạo thành nền tảng của Deep Learning. Học tăng cường, một loại hình học máy, cũng trở nên nổi bật. Năm 1997, siêu máy tính Deep Blue của IBM đã đánh bại nhà vô địch cờ vua thế giới Garry Kasparov một cách nổi tiếng. Thập kỷ thứ hai của thế kỷ 21 đã chứng kiến sự đột biến chưa từng thấy trong nghiên cứu và phát triển AI. AI là một lĩnh vực nhiều mặt cố gắng mô phỏng trí thông minh human-like trong máy móc. AI được sử dụng thành công trong nhiều ngành nhằm định hình lại các ngành và giải quyết các vấn đề phức tạp. Trí tuệ nhân tạo, AI, có nhiều hứa hẹn nhưng cũng đặt ra những thách thức đa dạng, từ những lo ngại về quyền riêng tư dữ liệu đến những tình huống khó xử về mặt đạo đức cần được xem xét cẩn thận. Định nghĩa trí tuệ nhân tạo, AI, và giải thích chi tiết tầm quan trọng của nó trong xã hội đương đại. Thảo luận AI khác với lập trình máy tính truyền thống như thế nào và cung cấp các ví dụ về ứng dụng Railroad AI trong các ngành khác nhau. Theo dõi quá trình phát triển lịch sử của AI từ khi thành lập cho đến ngày nay. Nêu bật các cột mốc quan trọng, những đột phá và sự phát triển của các khái niệm AI, đồng thời giải thích những điều này đã định hình lĩnh vực này như thế nào. Giải thích các nguyên tắc cơ bản của học máy và học sâu trong bối cảnh AI. Cung cấp các ví dụ về cách hoạt động của các thuật toán học máy, ứng dụng của chúng và tầm quan trọng của dữ liệu trong việc đào tạo các mô hình AI. Thảo luận về khái niệm trí tuệ nhân tạo tổng hợp, AGI, và sự khác biệt của nó với AI hẹp hoặc yếu. Khám phá những thách thức và cân nhắc về mặt đạo đức liên quan đến sự phát triển AGI. Khám phá cả cơ hội và thách thức đặt ra bằng cách tích hợp công nghệ AI vào các ngành khác nhau. Thảo luận về ý nghĩa đạo đức của AI, bao gồm các vấn đề liên quan đến thành kiến, quyền riêng tư và trách nhiệm giải trình. Cung cấp các ví dụ về các sáng kiến và khuôn khổ đạo đức của AI nhằm giải quyết những mối lo ngại này. Xem xét vai trò của AI trong chăm sóc sức khỏe, bao gồm các ứng dụng của nó trong chẩn đoán, điều trị và nghiên cứu y tế. Đánh giá những lợi ích và thách thức tiềm ẩn của việc áp dụng AI trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Các tác động xã hội tiềm tàng của việc áp dụng AI rộng rãi là gì? Thảo luận về tác động của AI đối với thị trường lao động, bất bình đẳng kinh tế và sự phân bổ lại vai trò công việc. Khám phá khái niệm về đạo đức AI và tầm quan trọng của nó trong việc hướng dẫn phát triển khai AI có trách nhiệm. Cung cấp các ví dụ về các hướng dẫn và nguyên tắc đạo đức của AI do các tổ chức và chính phủ thiết lập. So sánh AI, học máy và học sâu. Cung cấp ví dụ về các nhiệm vụ phù hợp với từng loại hình học tập. Giải thích ý nghĩa của hội thảo Dartmouth trong lịch sử của AI. Mô tả tác động của mùa đông AI đối với sự phát triển của trí tuệ nhân tạo và sự hồi sinh của nó trong những năm sau đó. Phân tích sự phát triển lịch sử của xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP, trong nghiên cứu AI và tầm quan trọng của nó trong các ứng dụng AI đương đại. Thảo luận về những tiến bộ đáng kể trong học máy trong những năm 2010 và ảnh hưởng của chúng đối với bối cảnh AI. Mô tả sự phát triển của các mạng thần kinh ban đầu, chẳng hạn như Perceptron và những đóng góp của chúng cho AI. Giải thích khái niệm đạo đức AI và tầm quan trọng ngày càng tăng của nó trong bối cảnh nghiên cứu và triển khai AI. Cung cấp các ví dụ về mối lo ngại về mặt đạo đức liên quan đến AI. Thảo luận về tác động của AI đối với các ngành khác nhau, chẳng hạn như chăm sóc sức khỏe, tài chính và vận tải, đồng thời nêu bật các trường hợp sử dụng cụ thể trong các lĩnh vực này. Nghiên cứu vai trò của AI trong việc giải quyết các thách thức lớn toàn cầu, chẳng hạn như đại dịch, biến đổi khí hậu và an ninh lương thực. Làm cách nào để khai thác AI để cung cấp các giải pháp sáng tạo cho những vấn đề phức tạp này? Trong bối cảnh đạo đức của AI, những vấn đề nan giải và trade-off liên quan đến việc cân bằng các vấn đề như quyền riêng tư, minh bạch, công bằng và bảo mật trong hệ thống AI là gì?
thảo luận về những thách thức đạo đức và pháp lý xung quanh quyền sở hữu và quản lý tài sản trí tuệ AI Gen Z, chẳng hạn như nghệ thuật, âm nhạc hoặc văn học do hệ thống AI tạo ra. Khái niệm trí tuệ nhân tạo, AI, xuất hiện lần đầu tiên khi nào? Ai được coi là cha đẻ của trí tuệ nhân tạo? Thử nghiệm Turing là gì và tại sao nó lại quan trọng trong AI? Kể tên một trong những chương trình AI sớm nhất được tạo ra vào những năm 1950. Học máy là gì và nó liên quan như thế nào đến AI? Tầm quan trọng của mạng lưới thần kinh trong AI hiện đại là gì? Dữ liệu đóng vai trò gì trong việc đào tạo các mô hình AI? Ai đã phát triển chương trình máy tính AI chép Play-in đầu tiên và khi nào? Xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP, đóng góp như thế nào cho các ứng dụng AI? Những thách thức chính trong việc đạt được trí thông minh nhân tạo chung, AGI, là gì? Sự khác biệt giữa AI hẹp hoặc yếu và AI mạnh là gì? Bạn định nghĩa trí tuệ nhân tạo, AI, bằng thuật ngữ đơn giản như thế nào? Bạn có thể cung cấp ví dụ về nhiệm vụ mà AI có thể thực hiện không? Điều gì phân biệt AI với lập trình máy tính truyền thống? Các thành phần quan trọng của hệ thống AI là gì? Một số cân nhắc về đạo đức trong việc sử dụng công nghệ AI là gì? Những lợi ích tiềm năng của việc tích hợp AI vào các ngành khác nhau là gì? Những thách thức trong việc đạt được trí thông minh Human Level AI là gì? Một số quan niệm sai lầm phổ biến về AI là gì? Sự kiện nào thường được coi là sự ra đời của trí tuệ nhân tạo, AI? Ai đã đặt ra thuật ngữ trí tuệ nhân tạo trong hội thảo Dartmouth năm 1956? Mô hình AI đầu tiên nào nhằm mục đích bắt chước hoạt động của tế bào thần kinh sinh học? Chức năng chính của Perceptron trong AI là gì? Mùa đông AI xảy ra trong khoảng thời gian nào? Perceptron của Frank Rosenbach đã đóng góp khái niệm gì cho lĩnh vực AI? Thuật toán AI nào đã đánh bại nhà vô địch cờ vây thế giới năm 2016, thể hiện năng lực chiến lược của AI? Chức năng chính của mạng neuron tích chập, CNN, trong AI là gì? Mối quan tâm đạo đức quan trọng nào đã xuất hiện khi AI được sử dụng rộng rãi? Mục đích chính của kiểm tra Turing trong AI là gì? Để đánh giá khả năng suy nghĩ như con người của máy móc. Trong AI, NLP có nghĩa là gì? Ứng dụng AI nào sử dụng thuật toán để phân tích và diễn giải cảm xúc của con người từ văn bản, giọng nói hoặc nét mặt? Mục tiêu chính của AI trên xe tự hành, Auto Self-Driving, là gì? Ứng dụng điển hình của AI trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe là gì? Công nghệ AI nào cho phép máy móc nhận dạng và hiểu được giọng nói của con người? Mục tiêu chính của hệ thống đề xuất AI Driven, chẳng hạn như hệ thống được Netflix hoặc Amazon sử dụng là gì? Chốt lại chương này, dự báo thời tiết, AI phân tích dữ liệu thời tiết để đưa ra dự báo chính xác. Chương 2. Trong chương 1, chúng ta đã được giới thiệu những khái niệm cơ bản về trí tuệ nhân tạo. Trong chương này, chúng ta sẽ tập trung vào các thành phần khác nhau của AI và tóm tắt ngắn gọn về từng điều đó. Mục đích lớn hay tầm nhìn cuối cùng của AI là mô phỏng suy nghĩ của con người. Trước khi tiến về phía trước, điều cần thiết là phải phân biệt giữa tư duy thông minh và hành động điều đó. Bảng dưới đây cho thấy sự khác biệt high level giữa hai bảng. Do đó, mục tiêu chính xác hơn của AI là phát triển các hệ thống có thể hiện hiệu suất human level hoặc superhuman level trong một loạt các nhiệm vụ nhận thức và thể chất. Một mục tiêu rõ ràng hơn cũng có thể là chế tạo một robot thông minh. Một số khả năng mà một hệ thống như vậy sẽ cần là gì? Khả năng hiểu các tín hiệu thị giác, ví dụ, đọc biển báo giao thông trong trường hợp Auto Self-Driving. Trường con dành riêng cho trường hợp trên được gọi là thị giác máy tính. Khả năng hiểu ngôn ngữ tự nhiên và trả lời bằng điều đó tự nhiên. Một trong những nhiệm vụ được sử dụng thường xuyên ở đây là tạo bản tóm tắt của một văn bản nhất định. Về mặt hình thức, nhiệm vụ như vậy được gọi là tóm tắt văn bản. Trường con của AI liên quan đến vấn đề tương tự được gọi là xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Khả năng của self-learning, khi muốn học bất cứ điều gì mới, chúng ta thường xem ví dụ WordOS và rút ra một số quy tắc trong đầu. Những ví dụ này thường được gọi là dữ liệu huấn luyện theo pháp tính toán. Trường con tập trung vào điều tương tự là machine learning.
Một tiến bộ gần đây đáng được đề cập đến theo đúng nghĩa của nó được gọi là học sâu. Kỷ luật đặc biệt này dựa trên một bộ khung hấp dẫn có tên là mạng lưới thần kinh sâu. Một kỹ thuật khác quan trọng là học tăng cường. Khả năng nắm bắt kiến thức theo một cách nào đó có thể ở dạng một số quy tắc. Do đó, khi chúng tôi hỏi ý kiến bác sĩ, ông ấy có một số kiến thức cụ thể về các triệu chứng, bệnh tật và phương pháp điều trị. Những điều này xây dựng một cơ sở kiến thức. Suy luận logic có thể được thực hiện bằng cách sử dụng cơ sở kiến thức. Một số hình thức logic là logic vị từ, điều đó mệnh đề, việc này first order, vân vân. Ở đây còn có một khía cạnh khác thú vị. Hóa ra trong thế giới thực, một số thông tin không thể đo lường được nhưng lại có ý nghĩa, như hôm nay món này hot hay loại rau này khá rẻ, vân vân. Fury logic, Russell cũng giải quyết như vậy. Khả năng hành động trên cơ sở đầu vào nhận thức được. Về cơ bản, việc xử lý tín hiệu giao thông hiển thị giới hạn tốc độ là chưa đủ, cần phải nhấn nút ngắt để giảm tốc độ. Trường con đề cập đến vấn đề tương tự được gọi là robot. Ở mức cao, những khả năng này chuyển sang các trường con quan trọng của AI. Các trường con này thường giao nhau và cộng tác, và những tiến bộ trong một trường con thường mang lại lợi ích cho các điều đó con khác. AI là một lĩnh vực đang phát triển nhanh chóng và các điều đó con mới cũng như các việc này liên ngành tiếp tục xuất hiện khi nghiên cứu tiến triển. Dưới đây là các trường con. Có nhiều vấn đề liên quan như khả năng giải thích của các quyết định, tính công bằng và cân nhắc về mặt đạo đức của hệ thống AI sẽ được đề cập trong các chương tiếp theo. India, Cổng AI Quốc gia của Ấn Độ, là trang web Government Room ra mắt vào tháng 5 năm 2020 nhằm cung cấp một trung tâm cho tất cả mọi thứ liên quan đến AI ở Ấn Độ. Nó cung cấp nhiều loại tài nguyên, bao gồm tin tức và bài viết, thông tin về những người chơi AI quan trọng, hiểu biết sâu sắc về bối cảnh AI toàn cầu và Ấn Độ, điều đó dành cho sinh viên, doanh nhân, chuyên gia và giám đốc điều hành cũng như cơ sở dữ liệu về các sáng kiến và khởi nghiệp AI ở Ấn Độ. India cũng đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy nghiên cứu và đổi mới AI Ấn Độ bằng cách hỗ trợ các hoạt động điều đó và ứng dụng Cutting Edge theo các ưu tiên của AI Relate. Thị giác máy tính là một lĩnh vực trí tuệ nhân tạo cung cấp cho điều đó khả năng nhìn, giải thích và hiểu về thế giới xung quanh. Tuy nhiên, âm thanh này thật thú vị, đó là một nhiệm vụ to lớn để nắm bắt, lưu trữ, xử lý và cuối cùng hiểu được hình ảnh. Nhờ sự phát triển vượt bậc về lưu trữ, bộ xử lý cũng như thuật toán, đây là một lĩnh vực đang điều đó nhanh chóng với nhiều ứng dụng sẽ được thảo luận sau đây. Khi con người nhìn vào một bức ảnh hoặc xem video, họ có thể bẩm sinh là dễ dàng nhận ra con người, đồ vật, cảnh vật và các chi tiết hình ảnh. Mục tiêu của nhận dạng đối tượng là dạy máy tính làm những việc tự nhiên đối với con người, đạt được mức độ hiểu biết về nội dung của hình ảnh. Ví dụ, hệ thống thị giác máy tính có thể được sử dụng để phát hiện ô tô trong bối cảnh giao thông hoặc người trong đám đông. Thông thường, nhận dạng đối tượng bao gồm hai bước chính. Bước đầu tiên được gọi là định vị đối tượng, trong đó một hình chữ nhật được đặt xung quanh các điều đó. Hình chữ nhật như vậy được gọi là hộp giới hạn. Bước thứ hai là phân loại đối tượng. Hộp giới hạn để nhận dạng đối tượng trong môi trường văn phòng cũng được thể hiện trong hình trên. Do đó, bước 1, tập trung vào việc xác định xem có vật thể nào trong hiện trường hay không, nếu có thì đó là loại điều đó gì. Sau đây là một số ví dụ về việc nhận dạng đối tượng được sử dụng trên toàn cầu. Cảnh sát giao thông Mumbai đang sử dụng tính năng nhận dạng đối tượng để phát hiện các phương tiện và người đi bộ khi tham gia điều đó. Điều này được thực hiện bằng cách sử dụng camera để quét đường và xác định các vật thể không được phép ở đó. Nếu phát hiện có phương tiện hoặc người đi bộ, cảnh sát giao thông có thể được cảnh báo để có hành động ngăn ngừa tai nạn. Họ là một trong những người áp dụng công nghệ sớm nhất bằng cách lắp đặt nhiều camera CCTV. Robot giám sát AI Driven hiện đang được các quốc gia như Hàn Quốc và Israel phát triển với mục tiêu triển khai chúng để điều đó an ninh hàng rào biên giới. Ở đây nhận dạng đối tượng đang được áp dụng để phát hiện con người. Rixi, một ứng dụng nhận dạng đối tượng real-time được phát triển bởi các nhà nghiên cứu và nhà khoa học tại Viện Công nghệ Ấn Độ Bombay, đóng vai trò là một công cụ có giá trị để hỗ trợ những người khiếm thị trong việc điều hướng môi trường xung quanh. Ứng dụng cải tiến này sử dụng camera của điện thoại thông minh để xác định các đối tượng trong môi trường của người dùng,
sau đó gửi thông báo bằng giọng nói để mô tả các điều đó này. Ví dụ, ứng dụng có thể thông báo cho người dùng về khoảng cách của họ với ngã tư đường, sự hiện diện của các cá nhân trên đường đi của họ hoặc sự tồn tại của các cầu thang gần đó. Mặc dù Jitsi vẫn đang trong giai đoạn phát triển nhưng nó đã có những tác động tích cực với hơn cá nhân ở Ấn Độ đã sử dụng nó. Người dùng đã khen ngợi ứng dụng này vì độ chính xác và giao diện user-friendly. Đây là khả năng nhận dạng khuôn mặt của một người từ hình ảnh hoặc video. Hệ thống nhận dạng khuôn mặt thường được sử dụng cho các ứng dụng bảo mật, chẳng hạn như kiểm soát truy cập và phát hiện gian lận. Điều này nói thì dễ hơn làm, vì một người có thể xuất hiện trước ống kính trong nhiều trang phục khác nhau, với mũ lưỡi trai, kính râm, mặt nạ, vân vân, phông nền khác nhau và độ sáng khác điều đó. Dưới đây là hai triển khai quan trọng của nhận dạng khuôn mặt. Hệ thống Aadhaar do Cơ quan Nhận dạng duy nhất Ấn Độ, UIDAI, quản lý, là một chương trình điều đó sinh trắc học bao gồm việc này khuôn mặt là một trong những phương pháp xác thực. Thẻ Aadhaar, chứa số nhận dạng duy nhất, được liên kết với dữ liệu sinh trắc học của cá nhân, bao gồm hình ảnh khuôn mặt, để xác minh danh tính trong các dịch vụ khác nhau của chính phủ và khu vực tư nhân. Diryata là sáng kiến của Bộ Hàng không Dân dụng Ấn Độ nhằm tạo ra trải nghiệm du lịch liền mạch cho hành khách đi máy bay. Nó bao gồm hệ thống Recognition Base trên khuôn mặt để xác thực sinh trắc học tại các sân bay. Hành khách tự nguyện đăng ký tham gia chương trình có thể đi qua nhiều trạm kiểm soát khác nhau, chẳng hạn như check-in, cổng an ninh và lên máy bay, sử dụng nhận dạng khuôn mặt thay vì giấy tờ tùy thân truyền thống. Cảnh sát Hyderabad có hơn camera được lắp đặt trong thành phố. Họ đang sử dụng những camera, máy phát này và cuối cùng là trung tâm dữ liệu để xác định những tên tội phạm đã biết trên đường phố thành phố. Tính đến thời điểm hiện tại, hệ thống này đang trải qua nhiều bước phát triển hơn. Tất nhiên, Aadhaar đang được sử dụng để xác thực bằng nhận dạng khuôn mặt. Trước khi chuyển sang các lĩnh vực quan trọng khác của thị giác máy tính, chúng ta hãy phân biệt rõ ràng hai thuật ngữ là nhận diện khuôn mặt và nhận dạng điều đó. Bản sau đây tóm tắt những khác biệt chính. Đây là khả năng hiểu ngữ cảnh của hình ảnh hoặc video. Ví dụ, hệ thống thị giác máy tính có thể được sử dụng để hiểu cách bố trí của một căn phòng hoặc các hoạt động đang diễn ra trong một cảnh. Hiểu cảnh là một nhiệm vụ phức tạp hơn hai nhiệm vụ trên. Về cơ bản, nếu một bức ảnh được hiển thị, bạn sẽ cần phải mô tả bằng văn bản về hình ảnh đó để hiểu được khung cảnh. Ví dụ, có thể có một cảnh Virat Kohli đánh Stuart Brown với điểm 6 trong thời gian dài. Như bạn thấy, điều này sẽ liên quan đến việc phát hiện người, nhận dạng họ, điều đó các vật thể khác, việc này và xác định vị trí cũng như hoạt động. Có nhiều ứng dụng của việc hiểu cảnh. Tuy nhiên, nổi bật nhất trong số đó là CC Driving và AR, VR. CC Driving cần có thể hiểu được khung cảnh xung quanh để đưa ra quyết định lái xe an toàn. Thực tế ảo và thực tế tăng cường. Các ứng dụng điều đó tế ảo và việc này tế điều đó cần có thể hiểu được cảnh xung quanh người dùng để tạo ra trải nghiệm chân điều này và sống động. Thị giác máy tính được sử dụng rộng rãi trong hình ảnh y tế để phân tích điều đó cơ thể con người. Ví dụ, System Algorithm dựa trên thị giác máy tính có thể được sử dụng để phát hiện tế bào ung thư trong hình ảnh mô hoặc để chẩn đoán bệnh từ stress. Có một số kỹ thuật hình ảnh như stress, chụp cắt lớp điện toán, CT, chụp cộng hưởng từ, MRI, siêu âm, chụp điều đó phát xạ positron, PET, vân vân, được thực hiện thường xuyên để giúp chẩn đoán và điều trị hiệu quả. Kỹ thuật AI có thể được áp dụng để hỗ trợ các bác sĩ. Điều này cũng có thể hữu ích ở một quốc gia như Ấn Độ, nơi đang thiếu bác sĩ y khoa. Việc giải thích ban đầu có thể được thực hiện bởi hệ thống chẩn đoán y tế AI Baset và sau đó chỉ những trường hợp ưu tiên mới có thể được chuyển đến các chuyên gia y tế. Đối với những độc giả quan tâm, có một hiệp hội dành riêng cho Hiệp hội Can thiệp hỗ trợ máy tính và điều đó hình ảnh y tế, MICCAI, http://www.mikai.org. Nó cũng tổ chức một hội nghị có uy tín cùng tên. Đại dịch đã tạo ra nhiều sự quan tâm đến kỹ thuật chụp ảnh y tế Vision Baset trên máy tính. Một số lợi ích được cung cấp bởi tính năng phát hiện COVID-19 dựa trên thị giác máy tính như sau. Cải thiện độ chính xác. Thị giác máy tính có thể giúp điều đó độ việc này của chẩn đoán bằng cách xác định các mẫu trong hình ảnh mà con người khó nhìn thấy. Giảm chi phí.
Thị giác máy tính có thể giúp điều đó phí chẩn đoán bằng cách tự động hóa các nhiệm vụ và giải phóng các bác sĩ X-quang để tập trung vào các nhiệm vụ phức tạp hơn. Cải thiện việc chăm sóc bệnh nhân. Thị giác máy tính có thể giúp điều này bằng cách cung cấp các chẩn đoán chính xác hơn và kế hoạch điều trị được cá nhân hóa. Tất cả các công nghệ mới cũng sẽ có một số thách thức liên quan. Dưới đây là một số trong những thách thức này. Tính sẵn có của dữ liệu. Thuật toán thị giác máy tính yêu cầu tập dữ liệu lớn về hình ảnh được gắn nhãn để huấn luyện. Tuy nhiên, việc thu thập những bộ dữ liệu này có thể khó khăn và tốn kém. Sự chính xác. Các thuật toán thị giác máy tính vẫn chưa điều đó bằng các bác sĩ X-quang của con người. Tuy nhiên, độ chính xác của thuật toán thị giác máy tính luôn được cải thiện. Khả năng giải thích. Có thể khó diễn giải kết quả của thuật toán thị giác máy tính. Điều này có thể khiến các bác sĩ X-quang khó tin tưởng vào kết quả của thuật toán thị giác máy tính. Thị giác máy tính là một lĩnh vực phức tạp nhưng cũng là một trong những điều đó hứa hẹn nhất của trí tuệ nhân tạo. Khi công nghệ thị giác máy tính phát triển, chúng ta có thể mong đợi được thấy nhiều ứng dụng quan trọng và tuyệt vời hơn nữa trong tương lai. Thị giác máy tính được sử dụng để giúp ô tô self-driving điều hướng trên đường và tránh chướng ngại vật. Nhiều công ty đang nghiên cứu xe hơi self-driving. Alphabet, công ty mẹ của Google đã hợp tác với Waymo. Tesla là một người chơi quan trọng khác trong phân khúc này. Công ty ứng dụng taxi Uber cũng đã đầu tư đáng kể vào việc này. Một số mối lo ngại liên quan đến ô tô self-driving là giá thành của ô tô, các khía cạnh an toàn cũng như các điều đó pháp lý khi lái những ô tô này. Thị giác máy tính được sử dụng để tạo ra thế giới ảo thực tế mà người dùng có thể khám phá. Thực tế ảo tạo ra trải nghiệm đắm chìm bằng cách chặn thế giới thực và thay thế nó bằng môi trường computer generated. Người dùng đeo tai nghe hiển thị ảo môi trường và họ có thể tương tác với nó bằng bộ điều khiển hoặc cơ thể của chính họ. Thực tế tăng cường phủ các hình ảnh computer generated lên thế giới thực. Người dùng nhìn thế giới thực thông qua một thiết bị như điện thoại thông minh hoặc tai nghe và họ có thể tương tác với hình ảnh computer generated bằng cách chạm vào chúng hoặc di chuyển đầu. Một khái niệm thú vị hơn nữa là Metaverse vượt ra ngoài lĩnh vực Individual. Tại đây nhiều người có thể giao lưu và tham gia vào hoạt động trong vũ trụ kỹ thuật số. AR, VR đóng vai trò là các khối xây dựng. Metaverse cần nhiều công nghệ hơn như chuỗi khối, điện toán đám mây, vân vân. Xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP, là một trường con của trí tuệ nhân tạo xử lý sự tương tác giữa máy tính và con người, tự nhiên, bằng điều đó. Đơn giản hơn, trường con này của AI tập trung vào việc phát triển khả năng của máy móc để diễn giải ngôn ngữ tự nhiên giống như con người. Trước khi chúng ta thảo luận về một số ứng dụng quan trọng, sau này chúng ta sẽ thấy rằng các thuật toán mong đợi một số loại dữ liệu có kỷ luật. Dữ liệu có cấu trúc IE, có một tập hợp các cột và hàng xác định với ý nghĩa rõ ràng. Văn bản có thể chứa nhiều thông tin nhưng lại thiếu cấu trúc. Test Represents đến giải cứu chúng tôi tại đây. Test Represents là một bước thiết yếu trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP, bao gồm việc làm sạch và chuẩn bị dữ liệu văn bản để phân tích và lập mô hình. Một số kỹ thuật Represents phổ biến trong văn bản bao gồm viết thường, chuyển đổi tất cả văn bản thành chữ thường để đảm bảo tính nhất quán và ngăn chặn sự trùng lập Keysillate, EG, Word và Word. Mã thông báo, việc chia văn bản thành các từ hoặc mã điều đó riêng lẻ giúp phân tích dễ dàng hơn. Dừng xóa từ, loại bỏ những từ phổ biến, không mang tính thông tin, EG, và the IS, không đóng góp đáng kể cho việc phân tích. Xóa dấu câu, loại bỏ văn bản của các dấu chấm câu, thường không liên quan đến nhiều tác vụ NLP. Loại bỏ ký tự số và ký tự đặc biệt, xóa số và các ký tự non-alphabet khác, tùy thuộc vào phân tích. Cắt bớt khoảng trắng, loại bỏ các điều đó, tab hoặc ngắt dòng không cần thiết. Lemmatyan và bắt nguồn, rút gọn các từ về dạng cơ sở hoặc dạng gốc để chuẩn hóa và hợp nhất các từ liên quan, EG, running thành rung. Kiểm tra và sửa lỗi chính tả, phát hiện và điều đó chính tả trong văn bản. Xử lý các từ viết tắt và điều đó, mở rộng các từ việc này, EG, không thể thành không thể, và tiêu chuẩn hóa các chữ điều này. Xử lý thẻ HTML, tước hoặc chuyển đổi thẻ HTML trong dữ liệu văn bản. Chuẩn hóa văn bản,
Chuẩn hóa dữ liệu điều đó để đảm bảo tính nhất quán, ví dụ, chuyển đổi các định dạng ngày khác nhau thành một tiêu chuẩn chung. Xóa hoặc che giấu thông tin nhận dạng cá nhân, TI thay thế hoặc xóa điều đó nhạy cảm như tên, địa chỉ hoặc số an sinh xã hội để đảm bảo quyền riêng tư và tuân thủ. Xóa URL và địa chỉ email, loại bỏ các URL và địa chỉ email có thể không liên quan đến việc phân tích. Phân đoạn văn bản, tách điều đó thành các đoạn tùy theo yêu cầu phân tích. Chuẩn hóa độ dài câu và tài liệu, đảm bảo rằng các câu hoặc điều đó có độ dài nhất quán cho các nhiệm vụ như phân loại văn bản. Mã hóa và giải mã, chuyển đổi văn bản giữa các bản mã ký tự khác nhau nếu cần. Một số nhiệm vụ quan trọng trong lĩnh vực xử lý ngôn ngữ tự nhiên như sau. Phân loại văn bản bao gồm việc điều đó hoặc gán các nhãn được xác định trước cho một đoạn việc này. Ví dụ, phân tích cảm xúc, trong đó văn bản được phân loại là tích cực, tiêu cực hoặc trung lập dựa trên điều đó được thể hiện hoặc việc này chủ đề, trong đó điều này được nói thành các chủ đề hoặc lĩnh vực cụ thể. Một mô hình AI phân tích tình cảm điển hình sẽ lấy một đoạn văn bản làm đầu vào và phân loại chúng là tích cực, tiêu cực hoặc trung tính. Chà, đây là cách hiểu đơn giản, tất nhiên có thể có nhiều biến thể và độ phức tạp. Sau đây là một số ví dụ về phân tích tình cảm. Tốt, chắc chắn, cân bằng tốt, thoải mái, thích, tích cực. Các bộ phận bị thiếu và tôi đã tặng nó như một món quà và bây giờ cửa sổ trả lại đã đóng. Phân loại chủ đề có thể được sử dụng để điều đó một tin tức hoặc một bài viết theo một chủ đề nhất định. Điều này có thể giúp tổ chức các chủ đề. NR tập trung vào việc xác định và trích xuất các thực thể được đặt tên cụ thể từ văn bản, chẳng hạn như tên của người, tổ chức, địa điểm, ngày tháng hoặc các điều đó được việc này trước khác. Nó giúp khai thác thông tin và hiểu ngữ cảnh của văn bản. Khi một máy đang đọc một đoạn văn bản, NR có thể hiểu được điều đó nhiều. Một số ví dụ về NR như sau. Tổng thống Hoa Kỳ là Joe Biden. Hệ thống NR sẽ xác định điều đó là chức danh, Hoa Kỳ là địa điểm và Joe Biden là một con người. Công ty TCS được thành lập vào năm 1968. Hệ thống NR sẽ xác định TCS là một tổ chức và 1968 là một ngày. Cuộc họp sẽ được tổ chức vào lúc 10 giờ 00 AM hôm nay. Hệ thống NR sẽ xác định 10 giờ sáng là thời gian và điều đó là ngày. NR là thành phần quan trọng của nhiều hệ thống NLP, chẳng hạn như chatbot, công cụ phân tích tình cảm và công cụ tìm kiếm. Nó cũng được sử dụng trong nhiều ứng dụng khác, chẳng hạn như khai thác thông tin. NR có thể được sử dụng để trích xuất điều đó từ văn bản, chẳng hạn như tên người, tổ chức và địa điểm. Thông tin này sau đó có thể được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau, chẳng hạn như xây dựng cơ sở kiến thức hoặc tạo báo cáo. Dịch máy, nó có thể được sử dụng để cải thiện độ chính xác của điều đó bằng cách xác định các thực thể được đặt tên trong văn bản nguồn và dịch chúng một cách việc này. Tóm tắt văn bản, NR có thể được sử dụng để cải thiện độ chính xác của việc này bằng cách xác định các thực thể được đặt tên trong điều này và nói chúng một cách điều đó. Hệ thống trả lời câu hỏi, K, nhằm mục đích tự động trả lời các điều đó được đặt ra bằng ngôn ngữ tự nhiên. Các hệ thống này phân tích câu hỏi, tìm kiếm thông tin liên quan và đưa ra câu trả lời thích hợp. Hệ thống K có thể dựa trên việc truy xuất câu trả lời từ cơ sở dữ liệu hoặc sử dụng phương pháp hiểu máy để hiểu và tạo điều đó lời. Có hai loại nhiệm vụ K chính. Chiết xuất K, trong K trích xuất, hệ thống điều đó câu trả lời cho câu hỏi trực tiếp từ văn bản. Ví dụ, nếu câu hỏi lại thủ đô của Pháp là gì, hệ thống sẽ trích xuất câu trả lời về Paris từ văn bản. K trừu tượng, trong K điều đó, hệ thống tạo ra câu trả lời cho câu hỏi không được trích xuất trực tiếp từ văn bản. Ví dụ, nếu câu hỏi là ý nghĩa của cuộc sống là gì, hệ thống có thể tạo ra câu trả lời phản ánh triết học hoặc tôn giáo về ý nghĩa điều đó. Dựa trên chuyên môn của hệ thống K, có thể có một nhóm phân loại khác. Clodomai K, các hệ thống này tập trung vào việc trả lời các câu hỏi trong một miền cụ thể, chẳng hạn như K y tế hoặc K hợp pháp. Open Domain K, các hệ thống này nhằm mục đích trả lời các câu hỏi về nhiều chủ đề mà không hạn chế tên miền cụ thể. Cơ sở kiến thức K,
Một số hệ thống ca được xây dựng dựa trên cơ sở điều đó có cấu trúc như BPDA hoặc VBC, cho phép chúng trả lời các câu hỏi phát ba set hiệu quả hơn. Hệ thống ca được triển khai trong nhiều ứng dụng khác nhau, bao gồm công cụ tìm kiếm. Hệ thống ca có thể được sử dụng để trả lời các câu hỏi mà người dùng hỏi trong các truy vấn điều đó. Trợ lý ảo. Hệ thống ca có thể được sử dụng để trả lời các câu hỏi mà người dùng hỏi trợ lý ảo, chẳng hạn như Amazon Alexa hoặc Google Assistant. Cơ sở kiến thức. Hệ thống ca có thể được sử dụng để trả lời các câu hỏi mà người dùng hỏi về cơ sở điều đó, chẳng hạn như cơ sở dữ liệu về thông tin sản phẩm hoặc cơ sở dữ liệu về việc này y tế. Hệ thống ca có thể được sử dụng tự nhiên trong Quora. Độc giả có thể quan tâm đến cuộc thi KG, https://www.kg.com/c/quora-question-p, được ra mắt vào khoảng năm 2017. Ở đây, nhiệm vụ được giao để giải quyết là xác định các cặp câu hỏi tương tự nhau. Trên thực tế, chat được mọi người yêu thích mới nhất cũng là một ví dụ về hệ thống ca. Dịch máy tập trung vào việc tự động dịch văn bản hoặc lời nói từ ngôn ngữ này sang điều đó khác. Nó liên quan đến việc hiểu ngôn ngữ nguồn, tạo ra cách trình bày trung gian và tạo ra bản dịch đầu ra bằng điều đó đích. Bản dịch máy được thực hiện chủ yếu theo 3 cách tiếp cận. Rule-Based-MT. Hệ thống Rule-Based-MT sử dụng một bộ quy tắc để dịch văn bản. Các quy tắc thường dựa trên ngữ pháp của hai ngôn ngữ cảnh của các từ trong văn bản. Thống kê MT. Hệ thống MT điều đó kê sử dụng các phương pháp việc này kê để dịch văn bản. Các hệ thống học cách dịch văn bản bằng cách phân tích một tập dữ liệu lớn gồm điều đó xong. Neural MT, AI Based MT, Neural MT, AI. Các hệ thống MT dựa trên sử dụng mạng thần kinh nhân tạo để dịch văn bản. Mạng neuron nhân tạo là một loại mô hình học máy có thể đặc biệt để học các mẫu phức tạp trong dữ liệu. Chính phủ Trung ương tập trung nhiều vào dịch máy từ ngôn ngữ Ấn Độ này sang điều đó Ấn Độ khác. Bạn đọc quan tâm có thể truy cập www.basini.gov.in để biết thêm chi tiết. Mục tiêu là trao quyền kỹ thuật số và hòa nhập kỹ thuật số bằng cách cung cấp hệ sinh thái bằng hầu hết các ngôn ngữ Ấn Độ. Một sáng kiến đáng chú ý về vấn đề này được đặt tên là Bhasha Đan. Tại đây, mọi công dân đều có thể đóng góp xây dựng bộ dữ liệu open source. Google Dịch đã có từ lâu và đang hỗ trợ hơn 120 ngôn ngữ trên toàn thế giới. Vâng, ví dụ trên ở quy mô đồ chơi. Google Translator đang thực hiện bản dịch đó cho 24/7 qua nhiều ví dụ và đang thu thập phản hồi tích cực cũng như cải thiện bản thân hơn nữa. Nhưng thực sự ngôn ngữ là một thứ phức tạp và tình trạng nghệ thuật hiện tại quả thực là tốt nhưng còn lâu mới hoàn hảo. Tạo văn bản liên quan đến việc điều đó bản mạch lạc và có ý nghĩa bằng ngôn ngữ tự nhiên. Điều này có thể bao gồm từ các nhiệm vụ đơn giản như tạo mô tả sản phẩm đến các ứng dụng phức tạp hơn như tạo câu chuyện hoặc mô hình hóa ngôn ngữ. Tương tự, với các tác vụ NLP khác, 3 cách tiếp cận chính của tạo văn bản là Y. Phương pháp dựa trên quy tắc, 2. Điều đó thống kê và 3. Việc này thần kinh hoặc AI Based. Việc tạo văn bản có nhiều trường hợp sử dụng khác nhau. Một số điều quan trọng được đề cập dưới đây. Chatbot. Chatbot là chương trình AI Based có thể mô phỏng các cuộc trò chuyện với con người. Chatbot thường được sử dụng trong các ứng dụng dịch vụ khách hàng, nơi chúng có thể trả lời các câu hỏi và cung cấp hỗ trợ cho điều đó. Sáng tạo nội dung. Khả năng tạo văn bản có thể được tận dụng để điều đó dung, chẳng hạn như bài viết, bài đăng trên blog và việc này trên mạng xã hội. Điều này có thể hữu ích cho các doanh nghiệp muốn tạo nội dung hấp dẫn và giàu thông tin. Hiển thị trong là cuộc trò chuyện với chat, nơi công cụ ngôn ngữ Transform Based tạo ra thơ như một người chuyên nghiệp. Tóm tắt văn bản nhằm mục đích tạo ra các bản điều đó ngắn gọn cho các việc này dài hơn, cô đọng những điểm chính hoặc thông tin chính. Kỹ thuật tóm tắt có thể là trích rút, chọn lọc và sắp xếp lại các câu quan trọng, hoặc trừu tượng, tạo câu mới để nắm bắt được bản chất của văn bản. Có 2 cách tiếp cận chính để tóm tắt văn bản được thảo luận dưới đây. Tóm tắt trích xuất bao gồm việc lựa chọn và điều đó các câu hoặc cụm từ trực tiếp từ văn bản gốc để tạo thành bản việc này. Việc trích xuất thường dựa trên nhiều tiêu chí khác nhau, chẳng hạn như tầm quan trọng của câu, mức độ liên quan đến chủ đề chính và sự mạch lạc với các câu đã chọn khác.
Ưu điểm của tóm tắt trích xuất là nó duy trì cách diễn đạt và ngữ cảnh chính xác từ văn bản gốc, nhưng đôi khi nó có thể dẫn đến bản điều đó kém trôi chảy và mạch lạc hơn. Mặt khác, tóm tắt trừu tượng liên quan đến việc tạo ra các câu mới có thể không xuất hiện trong văn bản gốc để tạo thành bản điều đó. Ở cách tiếp cận này, mô hình hiểu nội dung của văn bản đầu vào và diễn đạt lại hoặc viết lại thông tin một cách ngắn gọn, mạch lạc để tạo ra một bản tóm tắt. Tóm tắt trừu tượng có thể tạo ra các bản điều đó human-like trôi chảy hơn, nhưng nhìn chung nó khó khăn hơn do nhu cầu tạo ngôn ngữ và duy trì ý nghĩa dự định. Các phương pháp tóm tắt văn bản có thể sử dụng nhiều kỹ thuật khác nhau, bao gồm các điều đó thống kê, việc này Roulet-Bassett và học máy, tương tự như trường hợp dịch máy. Các ứng dụng của tóm tắt văn bản bao gồm tóm tắt tin tức, tự động tạo các bản điều đó ngắn gọn về các bài báo để cung cấp cho người dùng cái nhìn tổng quan nhanh chóng và đầy đủ thông tin. Tóm tắt tài liệu, cô đọng các điều đó nghiên cứu hoặc báo cáo dài dòng thành những bản việc này ngắn hơn để dễ hiểu và tham khảo. Tóm tắt phương tiện truyền thông xã hội, tóm tắt các bài đăng hoặc cuộc thảo luận dài trên mạng xã hội để làm nổi bật những điểm hoặc cảm xúc chính. Biên tập nội dung, tóm tắt nhiều phần điều đó để cung cấp cho người dùng thông tin có liên quan và được tuyển chọn. Tóm tắt văn bản đóng một vai trò quan trọng trong việc giúp người dùng điều hướng qua lượng lớn dữ liệu điều đó một cách hiệu quả và có thể tiết kiệm đáng kể thời gian và công sức trong việc truy xuất và hiểu thông tin. Học máy là subdiscipline của trí tuệ nhân tạo, phụ thuộc nhiều vào dữ liệu. Trong một tình huống điển hình, khi chúng ta viết một chương trình máy tính để giả sử tìm xem một số có phải là số nguyên tố hay không, chúng ta sẽ cung cấp đầu vào, một số nguyên trong trường hợp này cho điều đó việc này và điều này sẽ đưa ra kết quả đầu ra là đúng hoặc sai. Vì vậy, nếu chương trình đưa đầu vào 7 vào, đầu ra sẽ đúng và đối với bất kỳ số tổng hợp nào, giả sử là 20, đầu ra sẽ sai. Logic kiểm tra tính nguyên tố cần được mã hóa bằng một số ngôn ngữ lập trình. Logic cơ bản có thể giống như thế này, đối với số chúng tôi đang kiểm tra, chúng tôi sẽ cố gắng chia nó cho tất cả các số từ 1 đến 9 số đó. Nếu nó chia hết cho bất kỳ ai trong số họ thì đó không phải là số nguyên tố. Logic chúng tôi viết một cách tự nhiên ngữ vừa rồi, có thể được viết chính xác hơn. Việc biểu diễn logic như vậy mà con người có thể đọc được gọi là thuật toán, thường là bước đầu tiên trong quá trình viết chương trình. Một điều nữa cần được thảo luận trong bối cảnh này là máy móc không hiểu ngôn ngữ của con người, chúng chỉ có thể hiểu được các chuỗi 0 và 1. Chúng được gọi là chuỗi nhị phân. Tuy nhiên, con người không thể diễn đạt logic dưới dạng 0 và 1. Có một số ngôn ngữ lập trình có ngữ pháp riêng. Nếu gần với ngôn ngữ máy thì đó là điều đó low level và nếu gần với việc này tự nhiên thì đó là điều này high level. Một chương trình như Augmentation có thể dễ dàng được viết bằng ngôn ngữ high level. Hãy xem xét báo cáo vấn đề một cách phân tích hơn một chút. Ở đây mục tiêu của chương trình đã rõ ràng và các bước để đạt được điều đó cũng rõ ràng. Có một số vấn đề về đồ chơi như thế này. Tìm xem một năm cụ thể có phải là năm nhuận hay không. Mô hình lập trình mà chúng ta đã thảo luận có thể giải quyết tốt cả 5 vấn đề. Tuy nhiên, chúng ta hãy xem xét một số loại vấn đề khác. Một khách hàng đang đến ngân hàng để vay tiền, nhìn vào thông tin nhân khẩu học và hồ sơ tài chính trong quá khứ của anh ta, chúng ta có thể biết liệu anh ta có vỡ nợ hay không. Phân loại email là email bình thường hoặc điều đó spam. Có sự khác biệt rõ ràng ở đây. Định nghĩa vấn đề rõ ràng nhưng các bước chính xác để tìm ra vấn đề tương tự lại không rõ ràng. Đây là những vấn đề được cố gắng giải quyết bằng cách sử dụng học máy. Thông thường, điều này được học từ các ví dụ trong quá khứ. Đối với vấn đề đầu tiên, dữ liệu khách hàng trước đây sẽ được xem xét. Giới tính, tuổi tác, tình trạng hôn nhân và mức lương hàng tháng được gọi là đặc điểm hoặc thuộc tính đầu vào. Mặc định khoản vay được gọi là thuộc tính đầu ra hoặc điều đó đích, còn được gọi là nhãn. Một chương trình học máy xem xét dữ liệu và tự học các mẫu để liên kết đầu vào với đầu ra. Những ví dụ trước đây đóng vai trò là tập huấn luyện cho chương trình máy học, hiện đang phát triển một khả năng, dựa trên các thuộc tính của khách hàng, nó có thể dự đoán liệu điều đó có vỡ nợ hay không. Kiểu học tập thông qua các ví dụ như vậy được gọi là điều đó quy nạp. Nếu chúng ta cố gắng phân loại các nhiệm vụ học máy, nó sẽ trông giống 6. Đây là một đại diện đơn giản.
Nhiều danh mục khác có thể được thêm vào như một sự sàng lọc cho phân loại trên. Tuy nhiên, nó phục vụ như là một đường cơ sở. Phân loại là nhiệm vụ điều đó dữ liệu đầu vào thành các lớp hoặc danh mục được xác định trước. Mô hình được huấn luyện trên dữ liệu được gắn nhãn, trong đó mỗi điểm dữ liệu được liên kết với một nhãn lớp cụ thể. Ví dụ về nhiệm vụ phân loại bao gồm phát hiện thư rác, phân tích cảm xúc, điều đó hình ảnh và việc này văn bản. Đây là một tập dữ liệu chơi gôn phổ biến. Triển vọng, nhiệt độ ẩm và gió là các thuộc tính đầu vào và chơi gôn là điều đó mục tiêu. Vì vậy, nhiệm vụ cần làm là phát triển một mô hình, dựa trên dữ liệu đã cho về một ngày cụ thể, để xem liệu ngày đó có tốt cho việc chơi gôn hay không. Có một số thuật toán phân loại. Một thuật toán như vậy còn được gọi là cây quyết định. Điều này được thể hiện trong. Vì vậy, nếu vào một ngày cụ thể, trời nắng và độ ẩm bình thường, bất kể các thuộc tính khác, quyết định là chơi, yes. Bạn có thể nhận thấy rằng hình biểu diễn trên trông không giống một cái cây, mà nó là một cái cây đảo ngược. Nút trên cùng được gọi là nút gốc và các nút quyết định IE, cấp độ cuối cùng của các nút được gọi là nút lá. Những cây quyết định này được sử dụng trong hai giai đoạn. Ở giai đoạn 1, họ học hỏi từ dữ liệu trước đó và ở điều đó 2, họ có thể dự đoán. Hãy lấy một số ví dụ khác. Giả sử chúng ta đang giải quyết một vấn đề dự đoán liệu một nhân viên cụ thể sẽ ở lại tổ chức hay rời bỏ tổ chức. Vì vậy, trong giai đoạn 1, cây quyết định sẽ được xây dựng từ dữ liệu trong quá khứ, nhân viên trước ghi lại dữ liệu nhân khẩu học và hành vi của họ cũng như trường mục tiêu, cho dù họ ở lại hay rời đi, và sau đó trong điều đó 2, khi hồ sơ của việc này mới được cung cấp, sử dụng điều này định, có thể dự đoán nó viên sẽ ở lại hay rời đi. Do đó, cây quyết định có thể hoạt động như một mô hình phân loại. Mô hình này được gọi là mô hình hộp trắng vì lý do đưa ra quyết định cuối cùng rõ ràng. Khi chúng ta chuyển sang một mô hình phức tạp hơn, mô hình này trở nên mờ đục và những mô điều đó như vậy được gọi là mô việc này hộp đen. Có một số mô hình khác để phân loại là ca lân cận gần nhất, KNN, Neighbor S, dựa trên xác suất có điều kiện, hồi quy logistic, máy vét hỗ trợ, vân vân. Ngoài ra còn có mô hình Network Based thần kinh có tên là Perceptron Multilayer mà chúng ta sẽ thảo luận sau. Hồi quy là nhiệm vụ dự đoán các giá trị số liên tục dựa trên dữ liệu đầu vào. Mô hình tìm hiểu mối quan hệ giữa các tính năng đầu vào và giá trị số mục tiêu trong quá trình đào tạo. Hồi quy thường được sử dụng cho các nhiệm vụ như dự đoán giá nhà, dự báo doanh số bán hàng và phân tích chuỗi thời gian. Biến thể hồi quy dễ dàng nhất là khi chúng ta có một biến đầu vào và một điều đó ra. Biến đầu vào thường được gọi là biến hồi quy hoặc điều đó dự đoán. Mô hình đơn giản nhất được gọi là hồi quy tuyến tính. Giả sử, chúng tôi đang cố gắng tìm hiểu rằng đối với một sinh viên tốt nghiệp ngành khoa học, dựa trên CGPA của họ, mức lương in-hand của họ sẽ là bao nhiêu? Giống như bài toán phân loại, sẽ có dữ liệu trong quá khứ về học sinh. Trong CPRA, biến đầu vào thường được gọi là biến độc lập được vẽ dọc theo axis và lương điều đó phụ thuộc được vẽ dọc theo y-axis. Mỗi vòng tròn phía trên thể hiện dữ liệu về một học sinh trước đây. Dựa trên những vòng tròn này, một đường thẳng đã được vẽ sao cho gọi chung là các điều đó càng gần việc này càng tốt. Câu trước đáng được chú ý. Chúng ta có thể vẽ một số đường thay thế gần với các vòng tròn, tuy nhiên, chúng ta quan tâm đến đường gần nhất với tất cả các điều đó tròn. Một số độc giả tò mò có thể muốn định lượng sự gần gũi. Chà, nếu bạn nhìn kỹ một trong các vòng tròn ở ngoài cùng bên phải, phép chiếu Styliner được hiển thị từ điều đó đến đường hồi quy. Giá trị trên dòng là điều đó dự đoán và vòng tròn là việc này thực tế. Lỗi được đưa ra dưới dạng giá trị thực, giá trị dự đoán. Khi chỉ có một biến đầu vào, nó được gọi là hồi quy tuyến tính đơn giản và nếu có nhiều hơn một điều đó vào, chúng tôi gọi phương pháp này là việc này điều này bội. Đây là những mô hình tuyến tính vì mối quan hệ giữa yếu tố phụ thuộc và độc lập được giả định là điều đó, mô hình là một đường thẳng. Thay vì một đường thẳng, nó có thể là một đường phức tạp hơn như đa thức. Có thể lưu ý rằng cả phân loại và hồi quy đều là ví dụ về học có giám sát. Ai giao quyền giám sát? Kinh nghiệm trong quá khứ được thể hiện dưới dạng dữ liệu được dán nhãn mang lại sự giám sát.
Phân cụm là một nhiệm vụ học tập không giám sát, trong đó mục tiêu là nhóm các điểm dữ liệu tương tự lại với nhau dựa trên sự giống nhau của chúng. Các điểm dữ liệu trong cùng một cụm giống nhau hơn so với tí các điểm dữ liệu đó trong các cụm khác. Phân cụm là một nhiệm vụ khó khăn hơn so với học có giám sát vì không có dữ liệu nào trong quá khứ được gắn nhãn. Do đó, các thuật toán phải tự học. Nếu ai đó yêu cầu chúng ta nhóm các khối xây dựng lại, chúng có thể được nhóm ạng, kích thước hoặc thậm chí theo màu sắc. Các thuật toán phân cụm có thể được phân loại thêm. Một cách phân loại là các phương pháp phân cụm độc quyền và không điều đó. Trong thuật toán độc quyền, một điểm duy nhất chỉ có thể thuộc về một cụm và trong trường hợp điều đó non-exclusive, một điểm hoặc quan sát cụ thể có việc này nhiều cụm. Ví dụ, nếu một cụm là viết tắt của động vật sống dưới nước và cụm khác là điều đó của việc này sống trên cạn, một con rùa hoặc một con ếch sẽ thuộc cả hai cụm. Một thuật toán phân cụm quan trọng được gọi là có nghĩa. Khi áp dụng cho tập dữ liệu, thuật toán này có thể tìm thấy cơ cụm. Công việc chi tiết nằm ngoài phạm vi của cuốn sách hiện tại. Giảm kích thước là quá trình giảm số lượng tính năng hoặc biến trong dữ liệu trong khi vẫn giữ được cấu trúc quan trọng của nó. Điều này giúp trực quan hóa và hiểu dữ liệu hai-dimensional, đồng thời có thể cải thiện hiệu suất của các mô hình học máy. Hãy tưởng tượng bạn có một loạt dữ liệu, chẳng hạn như danh sách chiều cao, cân nặng và độ tuổi của mọi người. Bây giờ, hãy coi dữ liệu này như các điểm trong không gian three-dimensional, trong đó mỗi trục đại diện cho một trong các phép đo này. Nó giống như một biểu đồ 3D, trong đó mỗi điểm đại diện cho một người. Kỹ thuật giảm kích thước là một cách để xem xét dữ liệu này và tìm ra điều gì quan trọng nhất. Hãy tưởng tượng bạn muốn đơn giản hóa biểu đồ 3D này thành biểu đồ 2D nhưng giữ được càng nhiều thông tin càng tốt. Động lực cho các kỹ thuật giảm kích thước là như vậy. Phân tích thành phần chính, PCA, và District nhúng hàng xóm ngẫu nhiên, SNE, là các kỹ thuật phổ biến được sử dụng để giảm kích thước. Có nhiều lợi ích của việc giảm kích thước. Thứ nhất, với kích thước giảm đi, nhu cầu lưu trữ sẽ ít hơn. Sau đó, các mô hình học máy đang được xây dựng cũng cần ít thời gian hơn để điều đó và cuối cùng, với số lượng tính năng nhỏ hơn, nó trở nên dễ giải thích hơn nhiều. Khi chúng ta sống cuộc sống của mình, chúng ta tiêu dùng, sử dụng hoặc làm nhiều việc khác nhau. Đó có thể là các thiết bị gia dụng như TV, tủ lạnh, máy giặt, vân vân, có thể là mua hàng tạp hóa, có thể lên kế hoạch cho một chuyến đi ăn tối cùng gia đình, đọc sách, xem phim hoặc xin việc. Bạn chỉ cần đặt tên cho nó. Đối với tất cả những hành động này, có nhiều lựa chọn có sẵn và đó là lúc hệ thống đề xuất hiện. Nó theo dõi việc sử dụng, lựa chọn của bạn và đưa ra đề xuất cho bạn. Có thể bạn đặt đồ ăn Trung Quốc vào cuối tuần, dựa vào đó sẽ có đề xuất đến từ ứng dụng giao đồ ăn, khi một quán ăn Trung Quốc mới khai trương và đưa ra nhiều chương trình giảm giá. Có một câu chuyện thú vị về việc mọi chuyện bắt đầu như thế nào. Netflix, một trong những nhà cung cấp dịch vụ phát trực tuyến dựa trên đăng ký lớn nhất, vào năm 2006, đã công bố giải thưởng trị giá $1 triệu cho bất kỳ nhà nghiên cứu ML nào, nhóm các điều đó cứu có thể đề xuất tốt hơn của họ. Loại tiền này tạo ra nhiều sự quan tâm và trên thực tế, nhiều thuật toán đã được phát minh ra cho mục đích tương tự. Cuộc thi kéo dài trong 3 năm dài. Chính thức hơn, hệ thống đề xuất nhằm mục đích dự đoán và đề xuất các mục hoặc nội dung mà người dùng có thể quan tâm. Hai loại đề xuất chính là A. Đề xuất dựa trên nội dung, B. Đề điều đó hoặc lọc cộng tác. Đề xuất Content Based dựa trên các đặc tính tĩnh của vật phẩm. Lấy cảm hứng từ Netflix, tiếp tục chọn lọc các ví dụ về phim. Đề xuất của Content Based sẽ so sánh hai bộ phim dựa trên thông tin mô tả ngắn gọn, thể loại, đạo diễn viên, vân vân. Lọc cộng tác dựa nhiều hơn vào các đặc điểm động của một thực thể. Giả sử bạn thích phim hành động, yêu điều đó kinh dị và không việc này hài lãng mạn. Kỹ thuật này sẽ nhanh chóng xác định những người dùng tương tự như bạn và nếu nhóm người dùng này đánh giá cao một bộ phim, được xếp hạng cao, và bộ phim này chưa được bạn xem thì nó sẽ được đề xuất cho bạn. Kiểu lọc dựa trên những kiểu người dùng tương tự này được gọi là lọc cộng tác user based. Có một loại khác. Giả sử bạn thích phim 1, vì vậy những phim tương tự sẽ được tìm thấy. Sự giống nhau này sẽ được xác định như thế nào?
Nếu cùng một nhóm người dùng đưa ra cùng loại xếp hạng cho hai bộ phim thì chúng tương tự nhau, giả sử phim 1 và điều đó 2 là hai việc này như vậy. Bây giờ, nếu bạn chưa xem phim 2 thì nó sẽ được giới thiệu cho bạn. Kiểu lọc cộng tác như vậy được gọi là lọc I83 set. Có một số vấn đề thú vị liên quan đến hệ thống gợi ý. Hãy thảo luận về một vài trong số họ ở đây. Trong bất kỳ thị trường kỹ thuật số nào cũng có nhiều hàng hóa. Số lượng sản phẩm như vậy có thể dễ dàng lên tới hàng ngàn. Trong khi một số mặt hàng được nhiều người ưa chuộng và đánh giá cao thì một số điều đó lại được tiêu thụ và việc này ít hơn. Những món đồ được đánh giá thấp hơn sẽ xuất hiện ở phần đuôi của bảng phân phối và điều đó này khá dài. Phân phối đuôi dài của xếp hạng sản phẩm được hiển thị trong. Đề xuất những mặt hàng này trở nên khá khó khăn. Đây là một vấn đề khi một mặt hàng mới được giới thiệu. Không có xếp hạng có sẵn cho mặt hàng này. Do đó, việc giới thiệu một mặt hàng như vậy cũng trở nên khó khăn. Phát hiện bất thường liên quan đến việc xác định các điểm dữ liệu điều đó hoặc sai lệch đáng kể so với mẫu thông thường. Nó được sử dụng trong phát hiện gian lận, điều đó lỗi và an ninh mạng. Điều này còn được gọi là phát hiện ngoại lệ, điều đó tính mới, vân vân. Một số trường hợp sử dụng quan trọng của phát hiện bất thường là điều đó gian lận, việc này xâm nhập, điều này tin tức giả, vân vân. Hãy giải thích thêm về điều này bằng một ví dụ. Nhìn chung, mỗi người đều có cách chi tiêu đều đặn của mình. Ví dụ, đối với ANAP, có thể là rút ATM vào thứ Hai, mua sắm hàng tạp hóa vào cuối tuần, xem phim hoặc ăn uống ngon có thể mỗi tháng một lần, một số chi phí y tế, phí trường học, vân vân. Bất kỳ giao dịch nào có giá trị cao và không phù hợp với mô hình thông thường, bất thường, này đều có thể bị coi là đáng ngờ hoặc gian lận. Như đã đề cập trước đó, mục đích chính của AI là tạo ra bộ não con người nhân tạo. Đơn vị cơ bản của bộ não con người là sinh học. Do đó, bước khởi đầu của AI sẽ là tạo ra các neuron nhân tạo. Cuối những năm 1950, mô hình Perceptron đã được phổ biến rộng rãi, có thể decision making đơn giản. Một neuron sinh học nhận đầu vào thông qua các khớp thần kinh từ các neuron khác. Chúng được tổng hợp và đầu vào điều đó có thể kích hoạt neuron, trong trường hợp đó neuron việc này và tín hiệu truyền qua sợi trục đến đuôi gai. Mạng lưới thần kinh nhân tạo đơn giản này còn được gọi là perceptron. Rõ ràng, những thứ này có thể được sử dụng để mô phỏng quy trình decision making đơn giản, lựa chọn nhị phân. Bản dưới đây cung cấp sự khác biệt giữa neuron nhân tạo và neuron sinh học. Chúng ta hãy xem một ví dụ ở đây để hiểu quá trình decision making của một neuron. Giả sử bạn muốn quyết định có nên xem phim hay không. Để đơn giản hóa cuộc sống, giả định của chúng tôi ở đây là bạn sẽ quyết định xem bộ phim, dựa trên hai ý kiến của bạn bè bạn được thể hiện dưới dạng xếp hạng, theo thang điểm 5. Bạn chỉ định xếp hạng của họ theo các trọng số khác nhau, bạn có thể dựa vào ý kiến của một người bạn nhiều hơn người kia, và đi đến điều đó cuối cùng, tổng hợp. Nếu xếp hạng tổng hợp này lớn hơn 3 thì bạn sẽ xem phim, tế bào thần kinh sẽ hoạt động. Quá trình này được minh họa bằng sơ đồ dưới đây. Giả sử Amit xếp hạng bộ phim và Arup điều đó bộ phim. Vì lý do nào đó, chúng tôi đưa ra trọng số là 0,6 cho Amit và sau đó là 0,4 cho Arup. Khi đó xếp hạng tổng hợp là 6/4U1. Ngưỡng như đã đề cập là 3, do đó bạn quyết định xem phim. Chà, không làm mọi thứ trở nên phức tạp, chúng ta hãy thử diễn đạt điều này một cách toán học. Giả sử, xếp hạng của Amit được biểu thị bằng R1 và trọng số đánh giá của anh ta được thể hiện bằng V1. Một lưu ý tương tự, R2 và V2 tương ứng là xếp hạng và trọng số điều đó của Arup. Giá trị hoặc ngưỡng là 3 trong trường hợp này được trình bày bởi V3. Do đó, nếu phương trình sau cho giá trị dương thì bạn xem phim, nếu không thì không. Chà, nếu bạn nhìn kỹ phần bình đẳng và tập trung vào V1x1 và V2x2, V3 không. Điều này thực sự đại diện cho phương trình của một đường thẳng. Bất đẳng thức cũng đóng vai trò như một hàm kích hoạt. Nếu chúng ta nhìn vào, các vòng tròn và biểu tượng dấu cộng biểu thị từng phim riêng lẻ. Nếu xếp hạng của phim nằm ở bên phải đường chấm thì bạn sẽ xem phim, nếu không thì bạn sẽ không xem.
Đường chấm trong trường hợp này được gọi là ranh giới quyết định. Thuật toán Perceptron đã nâng cao hơn nữa khả năng của Perceptron. Đưa ra một vấn đề và một vài bộ phim trước đây, xếp hạng của Amit và Arup cho những bộ phim đó và lựa chọn xem điều đó của bạn hoặc cách khác sau khi biết điều đó của bạn bè bạn có sẵn. Sau đó từ chính dữ liệu đó, thuật toán có thể tìm hiểu các giá trị của V1, V2 và V3. Điều này làm cho Perceptron trở thành một công cụ decision making chung. Sau khi cảm giác hưng phấn ban đầu kết thúc, cộng đồng Perceptron đã hoài nghi rằng nó sẽ không phù hợp với các vấn đề phức tạp. Họ quan sát thấy rằng Perceptron chỉ có thể hoạt động khi hai lớp này, phim tôi sẽ xem và phim tôi sẽ không xem, được phân tách bằng một đường thẳng. Ví dụ, trong phim được khoanh tròn và phim có dấu cộng không thể cách nhau bằng một đường thẳng. Vấn đề được mô tả có thể trông thực sự tầm thường, tuy nhiên, câu trả lời vẫn khó nắm bắt trong một thời gian khá lâu, mở ra một trong những mùa đông AI, một giai đoạn thiếu sự lạc quan, nghiên cứu và tài trợ cho bất kỳ thứ gì được liên kết trực tiếp hoặc thậm chí từ xa với AI. Khi tiếp tục nghiên cứu nhiều hơn, các nhà khoa học nhận ra rằng mặc dù điều này có thể không đạt được bằng một đường duy nhất, nhưng nếu có thể sử dụng nhiều đường thì có thể đạt được ranh giới quyết định phức tạp. Một giải pháp có thể xảy ra như vậy được mô tả dưới đây trong sơ đồ. Do đó, hai Perceptron có thể được sử dụng để vẽ hai đường và sau đó một đơn vị khác có thể kiểm tra xem phim hoặc các quan sát đang nằm trong điều đó hay nằm ngoài bất kỳ đường nào. Điều này dẫn đến lý thuyết về Perceptron multilayer. Thông thường, có 3 loại lớp. Đầu tiên là lớp đầu vào, nơi nó nhận đầu vào. Sau đó là lớp đầu ra và cuối cùng là lớp ẩn ở giữa. Hóa ra, có thể có nhiều lớp ẩn và với nhiều lớp ẩn hơn, mạng lưới thần kinh tổng hợp sẽ trở nên có thể hoạt động cao hơn. Có một thuật toán quan trọng hơn cần được đề cập. Năm 1989, George Sibenko đã đề xuất một định lý gần đúng phổ quát cho thấy mạng lưới thần kinh tiến tiếp với một lớp ẩn duy nhất và hàm kích hoạt liên tục có thể điều đó với bất kỳ hàm việc này nào, với đủ đơn vị ẩn. Ngay sau công trình của Sibenko, Kurt Hornick, Maxwell Stinchom và Humbert White đã chỉ ra rằng kết quả tương tự cũng đúng đối với các mạng neuron tiến thẳng có nhiều lớp ẩn. Họ cũng chỉ ra rằng việc lựa chọn cụ thể hàm kích hoạt là không quan trọng, miễn là nó liên tục. Định lý xấp xỉ phổ quát là một trong những kết quả quan trọng nhất trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo. Nó cho thấy rằng mạng lưới thần kinh có thể học bất kỳ mẫu phức tạp nào trong dữ liệu, miễn là mẫu đó liên tục. Mạng có hai lớp ẩn trở lên được gọi là mạng neuron sâu. Mặc dù khái niệm về Perceptron multilayer xuất hiện vào khoảng những năm 1980 nhưng phải mất khoảng 25-30 năm nghiên cứu nghiêm ngặt mới bắt đầu phát huy được tiềm năng của các mạng này. Có ba quý ông là Gifford Hinton, Joshua Bengio và Yang LeCun, những người đã tiếp tục nghiên cứu. Họ được mệnh danh là cha đẻ của Deep Learning. Năm 2018, họ đã được trao giải thưởng Turing, danh dự cao nhất về khoa học máy tính. Một câu hỏi chắc chắn sẽ xuất hiện trong đầu bạn là điều gì đã thay đổi theo thời gian để giúp các mô hình Deep Learning thành công. Dưới đây là một bản tóm tắt tương tự. Sự sẵn có của các bộ xử lý đồ họa, GPU, mạnh mẽ đã đẩy nhanh đáng kể việc đào tạo các mạng thần kinh sâu, giúp việc hoạt động với các mô hình và bộ dữ liệu large scale trở nên khả thi. Không có quá nhiều kỹ thuật nitty-gritty, GPU có thể được coi giống như một con chip máy tính chuyên dụng, siêu nạp bên trong điều đó của bạn, thực sự xử lý tốt các tác vụ liên quan đến đồ họa và tính toán. Nó giống như có một bộ não riêng biệt, mạnh mẽ chỉ để xử lý hình ảnh, video và các bài toán phức tạp. Sự phổ biến của dữ liệu số và Internet đã cung cấp vô số bộ dữ liệu được dán nhãn và không nhãn. Điều này cần thiết để đào tạo các mô hình Deep Learning một cách hiệu quả. So với các mô hình Machine Learning, mô hình Deep Learning có nhiều tham số hơn. Càng nhiều thông số, yêu cầu về dữ liệu càng nhiều. Những đột phá trong kiến trúc mạng neuron, EG, điều đó tích chập và máy biến áp, và các kỹ thuật tối ưu hóa, EG, giảm độ dốc ngẫu nhiên, đã cải thiện đáng kể hiệu suất của các mô hình học sâu, cho phép chúng giải quyết các tác vụ phức tạp. Học sâu đã đạt được thành công đáng kể trong nhiều lĩnh vực khác nhau, bao gồm thị giác máy tính, xử lý ngôn ngữ tự nhiên và nhận dạng giọng nói. Mạng thần kinh chuyển đổi, CNN, vượt trội trong các nhiệm vụ image relate, chẳng hạn như phát hiện đối tượng và phân loại hình ảnh.
CNN chuyên dùng cho hình ảnh. Hóa ra một hình ảnh được hình thành trong vỏ não thị giác của chúng ta theo cách khá phân tầng. Năm 1981, Abel và Wiesel đã nhận được giải Nobel vì giải thích được quá trình xử lý hình ảnh của não. Mạng thần kinh tái phát, RNN, là website test để phân tích dữ liệu tuần tự và chuỗi thời gian. Một số ví dụ về dữ liệu tuần tự là ngôn ngữ, dữ liệu thời tiết, giữ điều đó thị trường chứng khoán, giữ việc này từ các cảm biến khác nhau, vân vân. Mạng long sort tem bộ nhớ, LSTM, là một dạng RNN chuyên dụng được thiết kế để nắm bắt các phần phụ thuộc long gen theo trình tự. Transformer đã cách mạng hóa việc xử lý ngôn ngữ tự nhiên và là nền tảng cho nhiều mô hình điều đó state of the art. Các cảm giác hiện tại như chat, bát, vân vân, đều dựa trên kiến trúc máy biến áp. Học chuyển giao và các mô hình pre-train đã trở thành các kỹ thuật phổ biến để tận dụng kiến thức học sâu hiện có. Điều này cần giải thích thêm. Kiến thức thu được từ một nhiệm vụ này sẽ được con người sử dụng thuận tiện trong một nhiệm vụ khác. Kiến thức về đi bộ có thể được áp dụng trong việc chạy hoặc leo cầu thang. Kiến thức về từ vựng có thể được sử dụng để chơi trò chơi ghép chữ hoặc viết một bài luận. Kiến thức chơi cầu lông có thể được áp dụng vào việc chơi bóng bàn. Thông thường, điều này cũng xảy ra do bạn đã có kiến thức về cầu lông, retraining, nó có thể được chuyển sang chơi bóng bàn, với một số điều chỉnh, được gọi là fine tuning. Điều này cũng có thể thực hiện được đối với việc học sâu. Một mô hình được đào tạo cho một nhiệm vụ phân loại hình ảnh có thể được sử dụng cho một nhiệm vụ điều đó việc này khác với những điều chỉnh nhỏ. Có thể lưu ý rằng học chuyển giao không khả thi trong các mô hình học máy. Hãy cùng xem xét một số kiến trúc Deep Learning quan trọng. Học tăng cường là một loại học máy trong đó một tác nhân học cách hành xử trong môi trường bằng cách thử và sai. Tác nhân nhận được phần thưởng khi thực hiện các hành động dẫn đến kết quả mong muốn và hình phạt khi điều đó các việc này dẫn đến điều này không nó. Theo thời gian, người đại diện học cách thực hiện các hành động nhằm tối đa hóa phần thưởng mong đợi. Học tăng cường là một kỹ thuật mạnh mẽ có thể được sử dụng để giải quyết nhiều vấn đề khác nhau, chẳng hạn như chơi trò chơi, điều khiển robot và đưa ra quyết định tài chính. Một số khái niệm chính của học tăng cường như sau. Đại lý, chương trình phần mềm đặc biệt Thearen, A là thực thể học cách cư xử trong môi trường. Môi trường là thế giới trong đó tác nhân hành động. Tình trạng, trạng thái là điều đó hiện tại của môi trường. Hoạt động, hành động là điều gì đó mà tác nhân có thể thực hiện. Phần thưởng là tín hiệu mà tác nhân nhận được khi thực hiện một hành động dẫn đến kết quả mong muốn. Hình phạt là tín hiệu mà tác nhân nhận được khi thực hiện một hành động dẫn đến kết quả không mong muốn. Chính sách là một quy tắc mà tác nhân sử dụng để chọn hành động. Hàm giá trị, điều đó là hàm ước tính phần thưởng mong đợi khi thực hiện một hành động trong một trạng thái nhất định. Dưới đây là một ví dụ đơn giản về cách học tăng cường có thể được sử dụng để huấn luyện robot đi bộ. Robot khởi động ở một vị trí ngẫu nhiên. Robot thực hiện một hành động, chẳng hạn như di chuyển chân trái về phía trước. Môi trường cung cấp cho robot phần thưởng hoặc hình phạt, tùy thuộc vào kết quả của hành động. Nếu robot tiến một bước mà không bị ngã thì nó sẽ nhận được phần thưởng. Nếu robot rơi xuống, nó sẽ bị phạt. Robot lặp lại bước 2 và 3 cho đến khi đạt được mục tiêu hoặc cho đến khi hết thời gian. Multi-armed bandit là một vấn đề cơ bản khi có liên quan đến việc học tăng cường. Máy đánh bạc multi-arm được hiển thị trong. Hãy nhanh chóng hiểu một tên cướp có vũ trang là gì. Nó là một máy đánh bạc với một đòn bẩy duy nhất được triển khai tại các sòng bạc hoặc thường là tại các hội chợ. Việc thiết lập đơn giản, có một đòn bẩy, cần phải kéo ra sau khi nhét xu hoặc tiền vào. Khi kéo cần gạt, một số hoặc ký hiệu sẽ hiển thị. Một số kết hợp các biểu tượng là điều đó chiến thắng, khi người chơi nhận được một số phần thưởng dưới dạng tiền hoặc mã thông báo. Tuy nhiên, trong hầu hết các trường hợp, người chơi thua và máy sẽ cướp tiền của người chơi, do đó có tên là kẻ cướp. Khi có nhiều máy đánh bạc, điều này được gọi là vấn đề về tên cướp multi-armed. Các máy đánh bạc khác nhau sẽ có xác suất khác nhau và chắc chắn người chơi sẽ muốn chơi trên máy có cơ hội hoặc điều đó chiến thắng cao nhất. Dưới đây là mô tả ngắn gọn về step by step về cách hoạt động của vấn đề kẻ cướp multi-armed.
Hãy tưởng tượng bạn đang ở trong một sòng bạc, đứng trước một số máy đánh bạc, kẻ cướp quăng amet. Mỗi máy đánh bạc đều có xác suất không xác định riêng để mang lại cho bạn phần thưởng khi bạn kéo cần gạt của nó. Mục tiêu của bạn là tối đa hóa tổng phần thưởng bằng cách chọn máy đánh bạc nào để chơi và tần suất chơi chúng. Ban đầu bạn không biết máy đánh bạc nào đáng thưởng nhất. Vì vậy, bạn phải đối mặt với trade-off giữa việc khám phá, thử các máy khác nhau để tìm hiểu cơ hội chiến thắng của chúng, và khai thác, chọn máy có vẻ tốt nhất dựa trên kiến thức hiện tại của bạn. Bạn bắt đầu với một chiến lược hoặc chính sách. Chiến lược này chỉ ra cách bạn quyết định nên chơi máy nào ở mỗi bước. Có nhiều chiến lược khác nhau mà bạn có thể sử dụng, chẳng hạn như chiến lược tham lam, luôn chơi máy có phần thưởng ước tính cao nhất từ trước đến nay. Chiến lược Epsilon Greedy, most of the time, play the machine with the high estimate reward, book occasinola Espeler author machine randomly, with probability. ISA value Buen không to 1. Value of 1 means 10% exploration 2 means 20% exploration. Đây là những giá trị điển hình của However, the value of may be changed based on the type of the problem. UCB, Upper Confidence bao chọn máy dựa trên mức độ không chắc chắn về phần thưởng ước tính của chúng. Khi chúng ta kéo các đòn bẩy khác nhau, chúng ta sẽ giành chiến thắng với tỷ lệ khác nhau. Phần thưởng trung bình nhận được cho mỗi máy đánh bạc có thể được tính toán dễ dàng. UCB cũng xem xét số lượng thử nghiệm đã được điều đó trong khi tính toán lợi nhuận trung bình. Nếu lợi nhuận trung bình được tính toán trên cơ sở Liknor của các thử nghiệm thì độ không chắc chắn sẽ lớn hơn. Máy có độ không chắc chắn cao được khám phá nhiều hơn. Lấy mẫu Thomson, lấy mẫu từ phân bố xác suất cho từng máy và chơi máy có giá trị điều đó cao nhất. Ở đây, thử nghiệm bắt đầu với các giả định trước đó khác nhau về cơ hội reward, winning liên quan đến máy. Chúng tôi bắt đầu kéo đòn bẩy của các máy đã chọn theo chiến lược của mình. Sau mỗi lần kéo, chúng tôi quan sát xem mình có giành được phần thưởng hay không. Khi chơi nhiều hơn, chúng tôi cập nhật ước tính về xác suất nhận thưởng của từng máy dựa trên kết quả mà chúng tôi đã quan sát được. Mục tiêu là cải thiện độ chính xác của ước tính của bạn để đưa ra quyết định tốt hơn. Chúng tôi lặp lại các bước 3 năm cho một số vòng nhất định hoặc cho đến khi đạt được mức phần thưởng mong muốn. Theo thời gian, chiến lược của chúng tôi sẽ điều chỉnh khi chúng tôi tìm hiểu thêm về xác suất nhận thưởng của máy, thay đổi sự cân bằng giữa việc khám phá và khai thác. Vấn đề tên cướp theo multi-amet là một khái niệm cơ bản trong học tăng cường, decision making trong điều kiện không chắc chắn và tối ưu hóa. Nó có ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau, bao gồm quảng cáo trực tuyến, thử nghiệm lâm sàng và hệ thống khuyến nghị, trong đó bạn cần đưa ra lựa chọn trong một môi trường không chắc chắn. Co-learning là một mô hình quan trọng khác trong học tăng cường. Nhiều tên cướp tay phải xử lý các môi trường không chắc chắn, nhưng có một số nhiệm vụ mang tính chất liên tục. Trong Co-learning, tác nhân tìm hiểu chính sách để tối đa hóa phần thưởng tích lũy bằng cách tương tác với môi trường có nhiều trạng thái, hành động và điều đó. Tác nhân tương tác với một môi trường được đặc trưng bởi các trạng thái và hành động. Nó học Q-value cho mỗi cặp state action, cho phép nó đưa ra các quyết định tuần tự dựa trên trạng thái hiện tại và kiến thức về Q-value có sẵn động. Quá trình học hỏi thường phức tạp hơn vì tác nhân phải khám phá điều đó và khai thác để tối ưu hóa các quyết định của mình theo thời gian. Co-learning là well-suited dành cho các vấn đề liên quan đến decision making tuần tự, chẳng hạn như chơi trò chơi, robot và hệ thống điều khiển. Nó có thể xử lý các môi trường phức tạp hơn với sự chuyển đổi trạng thái. Quy trình quyết định Markov, MRP, được liên kết với Q-learning. Quá trình quyết định Markov, MRP, là một khung toán học được sử dụng để mô hình hóa cố decision making trong môi trường ngẫu nhiên. Dưới đây là giải thích ngắn gọn về MRP. Kỳ, FMRP đại diện cho một hệ thống hoặc môi trường có thể ở nhiều trạng thái khác nhau. Các trạng thái này có thể rời rạc, EG, ô lưới trong trò chơi, hoặc liên tục, EG, số thực trong hệ thống điều khiển. Hành động, A tại mỗi trạng thái, một tác tử có thể thực hiện một tập hợp các điều đó có việc này hiện được. Những hành động này là những lựa chọn có sẵn cho tác nhân để tác động đến môi trường. Chuyển tiếp, T khi tác nhân thực hiện một hành động ở một trạng thái cụ thể,
hệ thống sẽ chuyển sang điều đó mới. Hàm chuyển tiếp T mô tả xác suất chuyển từ trạng thái này sang điều đó khác dựa trên hành động đã chọn. Phần thưởng, R tại mỗi trạng thái, người đại diện nhận được điều đó bằng số, việc này cho lợi ích hoặc chi phí trước mắt khi ở điều này đó. Hàm phần thưởng R xác định những điều đó này. Chính sách là một chiến lược hoặc kế hoạch hướng dẫn decision making của đại lý. Nó chỉ định hành động nào cần thực hiện ở mỗi trạng thái. Mục tiêu trong MRP thường là tìm ra chính sách tối ưu giúp tối đa hóa phần thưởng tích lũy theo thời gian. Robotics là lĩnh vực kỹ thuật, khoa học và công nghệ liên ngành liên quan đến thiết kế, xây dựng, vận hành và ứng dụng robot. Robot là những cỗ máy có thể cảm nhận được môi trường xung quanh và thực hiện hành động để đạt được các mục tiêu cụ thể. Chúng có thể được sử dụng cho nhiều nhiệm vụ khác nhau, chẳng hạn như sản xuất, chăm sóc sức khỏe và dịch vụ khách hàng. Lĩnh vực robot không ngừng phát triển khi các công nghệ mới được điều đó để làm cho robot thông minh hơn, tự chủ hơn và có thể thích ứng hơn. Chúng ta hãy xem nhanh các thành phần cơ bản của robot. Khung cung cấp cho robot cấu trúc và hình dạng của nó. Nó thường được làm bằng kim loại hoặc nhựa. Thiết bị truyền động, cơ cấu chấp hành là bộ phận giúp robot di chuyển. Chúng có thể là động cơ, xi lanh khí nén hoặc xi lanh thủy lực. Cảm biến cho phép robot tương tác với môi trường của nó. Họ có thể phát hiện những thứ như ánh sáng, nhiệt độ, cảm ứng và âm thanh. Các loại cảm biến phổ biến bao gồm cảm biến tiệm cận, phát hiện sự hiện diện của vật thể hoặc chướng ngại vật ở gần. Cảm biến ánh sáng, đo mức điều đó xung quanh. Cảm biến nhiệt độ, đo nhiệt độ môi trường. Cảm biến IR, hồng ngoại phát hiện bức xạ điều đó và có thể sử dụng để đo khoảng cách. Bộ điều khiển là bộ não của robot. Hệ thống điều khiển của robot bao gồm phần cứng và phần mềm xử lý dữ liệu cảm biến và đưa ra quyết định về cách robot sẽ phản ứng. Nó có thể bao gồm từ các bộ vi điều khiển đơn giản đến các hệ thống máy tính phức tạp. Hệ thống điều khiển xác định cách các bộ truyền động phản ứng với những thay đổi của môi trường được phát hiện bởi các cảm biến. Nguồn điện cung cấp cho robot điều đó cần thiết để hoạt động. Giao diện truyền thông, robot có thể cần giao tiếp với các thiết bị hoặc hệ thống bên ngoài. Các giao diện giao tiếp như cổng Wi-Fi, Bluetooth, USB và kết nối tiếp cho phép trao đổi dữ liệu giữa robot và các thiết bị khác. Tác nhân cuối cùng, nếu robot được thiết kế để tương tác với các vật thể hoặc thực hiện nhiệm vụ, thì nó có thể có bộ phận tác động cuối hoặc bộ kẹp chuyên dụng. Đây là những thiết bị được gắn vào bộ điều khiển của robot cho phép nó nắm bắt, thao tác hoặc tương tác với các vật thể. Các robot có thể được phân loại dựa trên nơi chúng được sử dụng. Robot công nghiệp, những robot này được sử dụng trong các nhà máy để thực hiện các nhiệm vụ lặp đi lặp lại, chẳng hạn như hàn, sơn và lắp ráp. Chúng thường to lớn và khỏe mạnh và có thể được lập trình để thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau. Robot dịch vụ, những loại robot này được sử dụng để thực hiện các nhiệm vụ có ích cho con người, chẳng hạn như dọn dẹp, giao đồ ăn và cung cấp dịch vụ khách hàng. Chúng thường nhỏ hơn và nhanh nhẹn hơn robot công nghiệp và có thể được lập trình để tương tác với con người một cách an toàn và hiệu quả. Robot y tế, những robot này được sử dụng trong phẫu thuật và các thủ tục y tế khác. Chúng có thể được sử dụng để thực hiện các nhiệm vụ tế nhị với độ chính xác cao hơn các bác sĩ phẫu thuật. Robot quân sự, những robot này được sử dụng trong chiến tranh để thực hiện các hoạt động được coi là nguy hiểm hoặc khó khăn đối với con người, chẳng hạn như xử lý bom và giám sát. Robot nghiên cứu, những robot này được sử dụng để tiến hành điều đó trong nhiều lĩnh vực khác nhau, như điều đó, trí tuệ nhân tạo và khoa học vật liệu. Robot giáo dục, những robot này được sử dụng để dạy mọi người về điều đó và các môn học STEM. Chúng thường nhỏ, dễ sử dụng và có thể được lập trình để thực hiện nhiều nhiệm vụ khác nhau. Robot giải trí, những robot này được sử dụng cho mục đích điều đó, chẳng hạn như khiêu vũ, biểu diễn và đồng hành. Chúng thường được thiết kế để tương tác và hấp dẫn. Chế tạo, robot được sử dụng trong sản xuất để thực hiện các nhiệm vụ như hàn, sơn và lắp ráp. Chúng có thể giúp nâng cao hiệu quả và độ chính xác, đồng thời cũng có thể giảm nguy cơ gây thương tích cho người lao động. Chăm sóc sức khỏe, robot được sử dụng trong điều đó việc này để thực hiện các nhiệm vụ như phẫu thuật,
phục hồi chức năng và điều này bệnh nhân. Họ có thể giúp cải thiện chất lượng chăm sóc và giảm chi phí điều đó sức khỏe. Dịch vụ khách hàng. Robot được sử dụng trong dịch vụ điều đó để trả lời các câu hỏi, cung cấp hỗ trợ và hoàn tất giao điều đó. Chúng có thể giúp cải thiện sự hài lòng của khách hàng và giảm khối lượng công việc của con người. Quân đội. Robot được sử dụng trong điều đó để thực hiện các nhiệm vụ như giám sát, xử lý bom và chiến đấu. Chúng có thể giúp bảo vệ binh lính và dân thường, đồng thời cũng có thể nâng cao hiệu quả của các hoạt động quân sự. Khám phá không gian. Robot được sử dụng để điều đó không gian và thực hiện các nhiệm vụ quá nguy hiểm hoặc khó khăn đối với con người. Họ có thể giúp thu thập dữ liệu, tiến hành thí nghiệm và xây dựng các công trình trên các hành tinh khác. Sophia là một robot hình người được phát triển bởi Hong Kong Basset Hanson Robotics. Nó thu hút được sự chú ý của quốc tế nhờ vẻ ngoài sống động như thật và khả năng trí tuệ nhân tạo tiên tiến. Sophia được thiết kế trông giống con người và có thể mô phỏng nét mặt cũng như trò chuyện với mọi người. Các tính năng chính của Sophia bao gồm: vẻ bề ngoài. Sophia được thiết kế để bắt chước các đặc điểm của con người, với khuôn mặt có thể cử động mắt, môi và lông mày, tạo ra nhiều biểu cảm trên điều đó. Tương tác AI. Hệ thống trí tuệ nhân tạo của Sophia cho phép nó tham gia vào các cuộc trò chuyện với con người. Nó sử dụng xử lý ngôn ngữ tự nhiên để hiểu và trả lời các câu hỏi và câu phát biểu. Nhận dạng giọng nói. Sophia có thể nhận biết và xử lý lời nói, cho phép nó trả lời các mệnh lệnh và câu hỏi bằng điều đó. Khả năng học tập. Mặc dù không phải là một cỗ máy điều đó tự chủ nhưng Sophia có thể học hỏi và thích nghi ở một mức độ nào đó thông qua các tương tác. Nó có thể ghi nhớ từng người dùng và các cuộc hội thoại trước đó. Xuất hiện trước công chúng. Sophia đã được giới thiệu tại nhiều sự kiện quốc tế, hội nghị và điều đó trên các phương tiện truyền thông. Nó thậm chí còn được cấp quyền công dân ở một số quốc gia, mặc dù cử chỉ mang tính biểu tượng này đã tạo ra các cuộc thảo luận điều đó đạo đức về quyền và trách nhiệm của robot. Biểu hiện cảm xúc. Sophia có thể hiện một số biểu điều đó nhất định bằng cách sử dụng các đặc điểm trên khuôn mặt, cho phép nó truyền tải niềm vui, sự ngạc nhiên, nỗi buồn và những việc này khác. Imagen là cơ sở dữ liệu hình ảnh large scale được công nhận rộng rãi vì vai trò của nó trong việc thúc đẩy thị giác máy tính và học máy. Được thành lập bởi Fei Fei Li vào năm 2007, Imagen chứa hàng triệu hình ảnh được gắn nhãn thuộc nhiều danh mục khác nhau. Nó đã trở nên nổi tiếng thông qua thử thách nhận dạng hình ảnh quy mô lớn Imagen, ILFVRC, một cuộc thi thường niên nhằm thúc đẩy sự phát triển của các thuật toán học sâu, đặc biệt là mạng thần kinh tích chập, CNN. Vào năm 2012, bước đột phá đã đến khi phương pháp CNN Basset đã giảm đáng kể lỗi phân loại. Điều này đánh dấu một thời điểm quan trọng trong lịch sử của AI, mở đường cho việc cải thiện khả năng nhận dạng đối tượng, phân loại hình ảnh và phân tích điều đó. Imagen vẫn là nguồn tài nguyên quý giá cho các nhà nghiên cứu và đã đóng góp đáng kể vào sự tiến bộ của công nghệ thị giác máy tính. Kỹ thuật tri thức là một môn học trong trí tuệ nhân tạo, AI, và khoa học máy tính tập trung vào thiết kế, xây dựng và bảo trì các hệ thống Knowledge Base. Mục tiêu của kỹ thuật tri thức là nắm bắt, biểu diễn, tổ chức và sử dụng kiến thức chuyên môn của con người và điều đó domain specific ở định dạng có thể được xử lý và thao tác bằng máy tính. Kiến thức này sau đó được sử dụng để tạo ra các hệ thống thông minh có thể suy luận, đưa ra quyết định và giải quyết các vấn đề phức tạp trong các lĩnh vực cụ thể. Tiếp thu kiến thức. Điều này liên quan đến việc thu thập điều đó từ các chuyên gia trong lĩnh vực và chuyển đổi nó thành định dạng mà máy tính có thể hiểu được. Các kỹ thuật khác nhau, chẳng hạn như phỏng vấn, khảo sát và phân tích các tài liệu hiện có, được sử dụng để nắm bắt kiến thức chuyên môn của các chuyên gia về con người. Biểu diễn tri thức. Một khi kiến thức được tiếp thu, nó cần được tổ chức và cấu trúc theo cách mà máy móc có thể dễ dàng giải thích được. Các hình thức khác nhau, chẳng hạn như bản thể luận, mạng ngữ nghĩa, quy tắc, khung, vân vân, được sử dụng để biểu diễn kiến thức theo định dạng phù hợp với hệ thống AI. Tích hợp kiến thức. Thông thường, kỹ thuật tri thức bao gồm việc điều đó nhiều nguồn việc này khác nhau để tạo ra một biểu diễn toàn diện. Điều này có thể bao gồm việc kết hợp dữ liệu có cấu trúc, văn bản phi điều đó và các quy tắc chuyên môn để xây dựng nền tảng kiến thức gắn kết. Suy luận và lý luận. Kỹ thuật tri thức bao gồm việc phát triển các cơ chế và thuật toán để đưa ra kết điều đó và lập việc này với kiến thức được mã hóa.
Điều này cho phép hệ thống AI trả lời các câu hỏi, giải quyết vấn đề và mô phỏng Human-like Decision Making. Bảo trì và sàng lọc. Khi các miền phát triển, hệ thống Knowledge Base cần được cập nhật và cải tiến để duy trì tính chính xác và phù hợp. Các kỹ sư tri thức chịu trách nhiệm duy trì và cải thiện cơ sở điều đó theo thời gian. Xác minh và xác nhận. Việc đảm bảo tính chính xác và độ tin cậy của cơ sở tri thức là quan trọng. Việc xác minh bao gồm việc kiểm tra xem kiến thức đã được nắm bắt và trình bày chính xác hay chưa, trong khi xác nhận điều đó việc này rằng đầu ra của hệ thống phù hợp với kết quả mong đợi. Triển khai và tương tác. Kỹ thuật tri thức bao gồm việc tích hợp hệ thống Knowledge Base vào các ứng dụng RAW và cho phép điều đó giữa hệ thống và người dùng. Điều này thường liên quan đến việc tạo giao diện người dùng cho phép người dùng truy vấn hệ thống và nhận được phản hồi có ý nghĩa. Trong số các bước trên, trong khi một số bước là điều đó kỹ thuật, một số việc này cần được thảo luận thêm như biểu diễn tri thức. Có một số sơ đồ biểu diễn tri thức khác nhau được sử dụng trong trí tuệ nhân tạo, AI, để nắm bắt và thể hiện thông tin cũng như kiến thức ở định dạng mà máy tính có thể hiểu và thao tác. Mỗi sơ đồ đều có điểm mạnh và điểm yếu riêng, khiến chúng phù hợp với các loại vấn đề và lĩnh vực khác nhau. Dưới đây là một số sơ đồ biểu diễn tri thức phổ biến. Mạng ngữ nghĩa biểu diễn kiến thức bằng cách sử dụng các nút, khái niệm, và các liên kết, mối quan hệ giữa chúng. Biểu diễn đồ họa này đặc biệt hữu ích để minh họa các mối quan hệ và hệ thống phân cấp trong một miền. Trong sơ đồ trên, một khái niệm đơn giản được trình bày. Hyundai i20 là xe hatchback, vừa là ô tô vừa là phương tiện di chuyển. Nó có bánh xe và thuộc sở hữu của sao Ráp. Mặc dù mạng ngữ nghĩa là cách trình bày bằng đồ họa với các lợi ích liên quan nhưng điều này lại thiếu tính hình thức. Không có hướng dẫn rõ ràng về các loại mối quan hệ. Các khung tổ chức kiến thức thành các đơn vị có cấu trúc gọi là khung, chứa các thuộc tính, vị trí và giá trị mô tả một đối tượng hoặc khái niệm. Khung hữu ích trong việc biểu diễn thông tin có cấu trúc và nắm bắt các mối quan hệ kế thừa. Nếu chúng ta lấy ví dụ tương tự, chiếc ô tô sẽ được gọi là khung và các thuộc tính khác nhau của khung như nhãn hiệu, kiểu dáng, năm và màu sắc sẽ được gọi là slot. Màu sắc, màu đỏ. Để biểu diễn khái niệm phân cấp, có thể sử dụng các điều đó như siêu khung con. Ví dụ, ở đây ô tô có thể là một siêu khung. FOL mở rộng logic mệnh đề bằng cách đưa vào các biến, định lượng và vị từ. Nó cung cấp sự trình bày chính thức và mang tính biểu cảm cho các mối quan hệ, quy tắc và sự kiện. Biến, các biến được sử dụng để đại diện cho các đối tượng trên thế giới. Chúng được biểu thị bằng các chữ cái viết thường, chẳng hạn như X, Y và Z. Hằng số, các hằng số được sử dụng để đại diện cho các đối tượng cụ thể trên thế giới. Chúng được biểu thị bằng chữ in hoa, chẳng hạn như A, B và C. Vị ngữ được sử dụng để thể hiện mối quan hệ giữa các đối tượng. Chúng được ký hiệu bằng chữ in hoa, chẳng hạn như P, Q và R. Kết nối, từ nối được sử dụng để kết hợp các câu lệnh lại với nhau. Chúng bao gồm các toán tử logic như và, hoặc, ngụ ý, và mũi tên trái phải, nếu. Các câu lệnh FOL được xây dựng bằng cách kết hợp các ký hiệu này theo các quy tắc sau. Một vị từ có thể được áp dụng cho một biến hoặc một hằng để tạo thành một câu lệnh. Ví dụ, câu lệnh P, X, có nghĩa là đối tượng được ký hiệu là X có thuộc tính được ký hiệu là P. Các câu lệnh có thể được kết hợp bằng cách sử dụng các từ nối. Ví dụ, câu lệnh P, X, Q, Y, có nghĩa là đối tượng được biểu thị bằng X có tính chất được ký hiệu là P và điều đó được ký hiệu là Y có việc này được ký điều đó là Q. Ví dụ về các đối tượng và vị ngữ. Vị ngữ, L, X, Y, nghĩa là X thích ăn Y. Tuyên bố, Soham thích pizza. Đại diện FOL, L, Soham, pizza. Tuyên bố với bộ định lượng. Định lượng phổ quát, tất cả đàn ông đều là phàm nhân. Đại diện FOL, S, người đàn ông, X, tử thần, X. Ở đâu có nghĩa là với mọi X mang, X, đại diện cho X là người và mortal, X, điều đó cho X là người phàm. Định lượng hiện sinh, có một chiếc ô tô màu đỏ. Đại diện FOL, S, ô tô, X, đỏ, X,
Ở đâu có nghĩa là tồn tại một ít xe, X, đại diện cho là một chiếc ô tô và red, X, điều đó cho có màu đỏ. Có nhiều ký hiệu khác, như Sunny, X, viết tắt của phủ định. Về cơ bản, điều này có nghĩa là X, biểu thị ngày X không có nắng. Hệ thống Rule Bassett sử dụng một bộ quy tắc Ipten để biểu diễn tri thức. Quy tắc sản xuất hay còn gọi là hệ thống điều đó là một khái niệm cơ bản trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo, AI, và hệ thống chuyên gia. Chúng được sử dụng để biểu diễn kiến thức và đưa ra quyết định dựa trên tập hợp các cặp conditional action. Quy tắc sản xuất bao gồm hai thành phần chính. Đây là những tuyên bố hoặc bài kiểm tra logic mô tả các trường hợp hoặc tiêu chí phải đáp ứng để áp dụng quy tắc. Các điều kiện thường được thể hiện dưới dạng sự kiện, dữ liệu hoặc biến. Chúng xác định khi nào một quy tắc cụ thể sẽ được kích hoạt. Đây là những câu lệnh hoặc hướng dẫn xác định những gì nên được thực hiện khi các điều kiện liên quan đến quy tắc được thỏa mãn. Các hành động có thể bao gồm đưa ra kết luận, cập nhật dữ kiện, thực hiện quy trình hoặc kích hoạt các quy tắc khác. Quy tắc sản xuất thường được viết theo định dạng sau. Dưới đây là một số ví dụ về quy tắc sản xuất. Chẩn đoán y tế. Then chẩn đoán bệnh nhân bị cúm èn kê đơn thuốc kháng virus. Quản lý hàng tồn kho. Quy tắc sản xuất là một công cụ biểu diễn kiến thức mạnh mẽ vì chúng cho phép hệ thống AI mã hóa điều đó và việc này chuyên môn của domain specific theo cách có cấu trúc và dễ hiểu. Các hệ thống chuyên gia là hệ thống AI được thiết kế để giải quyết các vấn đề cụ thể hoặc đưa ra quyết định trong các lĩnh vực chuyên biệt, thường sử dụng các quy tắc sản xuất để mô hình hóa quy trình decision making. Khi được áp dụng tuần tự hoặc song, các quy tắc sản xuất cho phép các hệ thống chuyên gia suy luận và đưa ra giải pháp dựa trên dữ liệu và kiến thức có sẵn. Một số chủ đề quan trọng khác liên quan đến kỹ thuật tri thức là logic M. Tập M là một khái niệm trong toán học và lý thuyết tập hợp mở rộng ý tưởng về tập rõ nét. Để hiểu một tập M, trước hết cần định nghĩa một tập rõ nét. Tập hợp sắc nét là lý thuyết điều đó truyền thống well-defined setting. Nó chứa các phần tử thuộc về tập hợp hoặc không thuộc về điều đó. Ví dụ, trong một tập hợp rõ ràng gồm số chẵn, 2, 4 và 6 là một phần của điều đó, trong khi 3, 5 và 7 nằm ngoài việc này đó. Tập M là một khái niệm linh hoạt và có nhiều sắc thái hơn. Ngược lại với tập rõ nét, tập M cho phép các phần tử có mức độ thành viên. Điều này có nghĩa là các phần tử có thể một phần thuộc về tập hợp ở các mức độ khác nhau. Thay vì chỉ trong hoặc ngoài tập hợp, bạn có thể nói một phần tử là thành viên của điều đó có giá trị việc này là, biểu thị mức độ điều này cao. Hãy xem xét một tập hợp M gồm người cao dựa trên chiều cao. Trong một bộ rõ nét, bạn sẽ nói ai đó ở trong bộ, cao, hoặc ngoài bộ, không cao. Tuy nhiên, trong một tập hợp M, bạn có thể biểu thị độ cao. Ví dụ, một người cao 6 feet có thể có cấp độ thành viên là, cho thấy mức độ cao cao, trong khi một người cao 5 feet có thể có mức độ điều đó là, cho việc này độ chiều cao thấp hơn. Logic M là một loại logic sử dụng tập hợp M để thể hiện kiến thức và đưa ra quyết định. Logic M dựa trên ý tưởng rằng có nhiều mức độ đúng khác nhau, thay vì chỉ đúng và sai. Logic M được sử dụng cho nhiều ứng dụng khác nhau, chẳng hạn như robot. Logic M được sử dụng để điều khiển robot trong môi trường phức tạp và không chắc chắn. Học máy. Logic M đặc biệt hữu ích cho các thuật toán điều đó phải xử lý dữ liệu nhiễu hoặc không đầy đủ. Xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Logic M được sử dụng để xây dựng các hệ thống xử lý điều đó tự nhiên có thể hiểu và tạo ra việc này của con người một cách tự điều đó hơn. Dưới đây là một ví dụ về cách logic M có thể được sử dụng để đưa ra quyết định. Giả sử bạn đang thiết kế một robot cần có thể điều hướng trong môi trường đông đúc. Bạn có thể sử dụng logic M để thể hiện kiến thức của robot về môi trường, chẳng hạn như khoảng cách đến các vật thể khác và tốc độ của các điều đó khác. Sau đó, bạn có thể sử dụng logic M để đưa ra quyết định về cách robot sẽ di chuyển. Ví dụ, robot có thể sử dụng logic M để quyết định rẽ trái, rẽ phải hay đi thẳng. Logic M là một công cụ hiệu quả có thể được sử dụng để mô hình hóa và suy luận về sự không chắc chắn. Nó được sử dụng trong nhiều ứng dụng để đưa ra quyết định trong môi trường phức tạp và không chắc chắn. Khớp chuỗi M là một khái niệm phổ biến, trong đó khi tìm kiếm một chuỗi,
Thay vì khớp chính xác, sắc nét, điểm tương tự sẽ được tính và các điều đó tương tự được trả về. Điều này được gọi là khớp một phần. Giả sử bạn đang tìm kiếm từ các trên một trang web. Công cụ tìm kiếm của trang web sử dụng kết hợp chuỗi M để tìm tất cả các trang trên điều đó có chứa các từ tương tự như mèo, chẳng hạn như mèo, mèo con và mèo con. Lý thuyết tập thô là một khung toán học được sử dụng để phân tích dữ liệu khi bạn có thông tin không đầy đủ hoặc không chắc chắn. Nó giúp bạn đưa ra quyết định và phân loại dữ liệu thành các danh mục khác nhau, ngay cả khi bạn không chắc chắn. Hãy xem xét một khái niệm quan trọng khác có tên là rút set. Ví dụ 1, hãy tưởng tượng bạn có một bộ sưu tập trái cây và bạn muốn phân loại chúng thành táo hoặc cam dựa trên đặc điểm của chúng. Bạn có thông tin về màu sắc, mùi vị và hình dạng của chúng. Definition Apple, đây là những loại trái cây mà bạn khá chắc chắn là táo dựa trên thông tin bạn có. Ví dụ, nếu một loại trái cây có màu đỏ, ngọt và tròn, bạn có thể tự tin nói đó là quả táo. Possibly Apple, đây là những loại trái cây mà bạn chưa chắc chắn. Chúng có thể là táo hoặc có thể là cam. Ví dụ, một loại trái cây có thể có màu đỏ và tròn, như quả táo, nhưng bạn không chắc về mùi vị của nó. Nó có thể ngọt, như quả táo, hoặc chua, như quả cam. Trong lý thuyết tập thô, chắc chắn là táo đại diện cho xấp xỉ thấp hơn và có thể là táo điều đó cho xấp xỉ trên. Giá trị gần đúng trên bao gồm các loại trái cây có thể thuộc nhóm chắc chắn là táo, nhưng bạn không thể điều đó. Ví dụ 2, bây giờ, giả sử bạn có một tập dữ liệu về ô tô và bạn muốn xác định xem chúng là fuel efficient hay not fuel efficient. Bạn có thông tin về hiệu quả sử dụng nhiên liệu, dặm trên mỗi gallon, kích thước động cơ và trọng lượng. Definition fuel efficient car. Đây là những chiếc xe bạn khá chắc chắn là fuel efficient dựa trên thông tin bạn có. Ví dụ, nếu một chiếc ô tô có hiệu suất sử dụng nhiên liệu cao, động cơ nhỏ và nhẹ, bạn có thể tự tin phân loại nó là fuel efficient. Possibly fuel efficient car. Đây là những chiếc xe mà bạn không chắc chắn về nó. Chúng có thể là fuel efficient hoặc có thể không. Ví dụ, một chiếc ô tô có thể có hiệu suất sử dụng nhiên liệu cao, như ô tô fuel efficient, nhưng có động cơ lớn, điều này không điển hình cho ô tô fuel efficient. Nó rơi vào danh mục Possibly fuel efficient, vì bạn không thể chắc chắn. Lý thuyết tập thô giúp bạn làm việc với những dữ liệu như thế này, nơi bạn có sự không chắc chắn và nó cho phép bạn đưa ra quyết định và phân loại ngay cả khi một số thông tin không đầy đủ hoặc mơ hồ. Bản sau đây thể hiện sự khác biệt giữa tập M và tập thô. Mục tiêu cuối cùng của AI là tạo ra mang, robot nhân tạo. Các hệ thống con tương tự sẽ là thị giác máy tính, xử lý ngôn ngữ tự nhiên, robot, học máy và biểu diễn tri thức. Mục tiêu của thị giác máy tính là cho phép điều đó hiểu được khung cảnh tự nhiên giống như con người. Một số lĩnh vực quan trọng của thị giác máy tính là nhận dạng đối tượng, điều đó khuôn mặt, hình ảnh y tế, vân vân. Tương tự, mục tiêu của NLP là phát triển khả năng hiểu ngôn ngữ của máy tính và tạo ra phản hồi bằng điều đó tự nhiên. Một số nhiệm vụ quan trọng là tóm tắt văn bản, trả lời câu hỏi, phân tích tình cảm, vân vân. Học máy quan tâm đến thuật toán hiệu quả cho việc học. Các loại cơ bản là học có giám sát, trong đó bạn có các ví dụ trong quá khứ, và học không có điều đó không có ví dụ trong quá khứ. Một số thuật toán quan trọng là Cummings, KNN, cây quyết định và hồi quy logistic. Một subfield khác của học máy được gọi là học sâu, có đơn vị cơ bản là neuron nhân tạo, mô phỏng theo neuron sinh học. Học sâu ra mắt với thành công hạn chế nhưng sau đó được thu hút khi có nhiều dữ liệu hơn, có sự cải tiến đáng kể về thuật toán và GPU. Học tăng cường là một trường con phù hợp nhất với môi trường Trial and Error. Chính sách tốt nhất được xác định khi tác nhân tương tác với môi trường thông qua các hành động, đối với các điều đó mong muốn, việc này nhận được phần thưởng và đối với các điều này not so desi, nó nhận được hình phạt. Một số mô hình quan trọng của việc học tăng cường là kẻ cướp multi-amet, Q-learning, vân vân. Một số thành phần quan trọng của robot là cảm biến, bộ truyền động, khung, giao diện truyền thông, nguồn điện, vân vân. Một số lĩnh vực ứng dụng quan trọng mà robot đang được sử dụng là giáo dục, quân sự, y tế, tự động hóa công nghiệp, vân vân.
Knowledge Retention Engineering là một thành phần quan trọng khác. Đối với các kỹ thuật biểu diễn như Semantic Net, có thể sử dụng frame. Logic vị ngữ và first order có thể được sử dụng để suy luận. Để xử lý các khái niệm không chắc chắn như tập M và logic và tập thô có thể được sử dụng. Sự khác biệt cơ bản giữa tư duy thông minh, trí tuệ nhận thức, và hành động điều đó việc này hành vi, trong bối cảnh AI là gì? Cung cấp ví dụ cho mỗi. Một số khả năng quan trọng nhất mà hệ thống AI phải có chức năng đó ở cấp độ con người hoặc siêu phàm là gì? Đưa ra lời giải thích kỹ lưỡng về từng khả năng. Làm thế nào để các trường con khác nhau của AI giao nhau và cộng tác với điều đó để phát triển lĩnh vực trí tuệ nhân tạo? Cho ví dụ về những tiến bộ trong một trường con có thể mang lại lợi ích cho những trường con khác như thế nào? Giải thích khái niệm nhận dạng đối tượng trong thị giác máy tính. Cung cấp các ví dụ về các ứng dụng Rawork trong đó sử dụng nhận dạng đối tượng. Mô tả sự khác biệt giữa nhận diện khuôn mặt và nhận dạng điều đó trong thị giác máy tính. Viết Rawork ví dụ chi tiết về từng kỹ thuật này. Thảo luận tầm quan trọng của việc hiểu cảnh trong thị giác máy tính và cung cấp các ví dụ về cách nó được sử dụng trong các ứng dụng như Auto Shader Driving và thực tế tăng cường. Công nghệ thị giác máy tính được sử dụng như thế nào trong lĩnh vực hình ảnh y tế? Nó mang lại những lợi ích và thách thức gì cho ngành y tế? Khám phá các ứng dụng tiềm năng và thách thức của thị giác máy tính trong quá trình phát triển siêu dữ liệu và tác động của nó đối với các tương tác xã hội và trải nghiệm kỹ thuật số. Giải thích tầm quan trọng của văn bản Pre-process trong xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP. Cung cấp các ví dụ về kỹ thuật Pre-process văn bản phổ biến. Giải thích sự khác biệt chính giữa tế bào thần kinh sinh học và tế điều đó kinh nhân tạo trong bối cảnh học sâu. Làm thế nào để các neuron nhân tạo mô phỏng quá trình decision making của các neuron sinh học? Vai trò của định lý gần đúng phổ quát trong học sâu là gì và nó liên quan như thế nào đến kiến trúc mạng lưới thần kinh? Cho một ví dụ để minh họa ý nghĩa của nó. Mô tả các bước chính trong kỹ thuật tri thức và giải thích tầm quan trọng của từng bước trong quá trình phát triển hệ thống Knowledge Base. Cung cấp một ví dụ để minh họa quá trình. Thảo luận về các sơ đồ biểu diễn tri thức khác nhau được sử dụng trong trí tuệ nhân tạo, bao gồm mạng ngữ nghĩa, khung, logic first order, FOL, và quy tắc sản xuất. So sánh và đối chiếu điểm mạnh và điểm yếu của chúng, đồng thời đưa ra ví dụ Rawork trong đó mỗi sơ đồ biểu diễn có thể phù hợp. Giải thích các khái niệm về tập M và logic trong bối cảnh kỹ thuật tri thức. Các tập M được sử dụng như thế nào để biểu diễn và xử lý thông tin không chắc chắn hoặc mơ hồ. Cung cấp một ứng dụng thực tế của logic M trong một miền cụ thể. Vấn đề về tên cướp multi-amet khác với việc học quy. Giải thích các khái niệm cơ bản của bài toán kẻ cướp multi-amet trong học tăng cường. Mô tả khái niệm học chuyển giao trong học sâu. Làm thế nào nó cho phép chuyển giao kiến thức giữa các nhiệm vụ khác nhau và tại sao việc học sâu lại khả thi hơn so với học máy truyền thống. Mô tả khái niệm giảm kích thước trong học máy. Tại sao nó quan trọng và những kỹ thuật nào thường được sử dụng cho mục đích này? Cung cấp cái nhìn tổng quan về phát hiện bất thường trong học máy. Làm cách nào để áp dụng nó cho các kịch bản Rawork và các trường hợp sử dụng chính là gì? Thảo luận về những thách thức và ứng dụng của nhận dạng thực thể được đặt tên NER trong NLP. Cung cấp các ví dụ về cách NER có thể được áp dụng cho các kịch bản Rawork. Giải thích sự khác biệt cơ bản giữa học có giám sát và học không điều đó trong học máy. Những thách thức liên quan đến việc giải quyết vấn đề đuôi dài trong hệ thống gợi ý là gì? Làm thế nào những thách thức này có thể được giải quyết? Giải thích cách nhận dạng đối tượng được sử dụng trong hình ảnh y tế. Tranh thủ hai điểm khác biệt chính giữa bộ thô và bộ sắc nét. Mô tả sự khác biệt giữa phương pháp tóm tắt văn bản trích xuất và trừu tượng trong NLP. Phân biệt giữa tư duy thông minh và hành động điều đó. Giải thích một ứng dụng quan trọng của thị giác máy tính được áp dụng ở Ấn Độ. Giải thích ngắn gọn cách hoạt động của dịch máy Rule Bassett. Lọc cộng tác trong ngữ cảnh đối với hệ thống đề xuất là gì? Bạn hiểu vấn đề khởi động nguội là gì? Vai trò của ngưỡng trong mạng lưới thần kinh là gì? Chuyên môn của CNN là gì? Hàm giá trị trong học tăng cường là gì?
Bạn hiểu thế nào là khai thác thăm dò đánh đổi? Lấy mẫu Thomson khác với UCB như thế nào? Các cảm biến phổ biến được sử dụng trong robotics là gì? Các vị trí trong ngữ cảnh cho khung là gì? Sự khác biệt chính giữa tư duy thông minh và hành động điều đó trong AI là gì? Tư duy thông minh liên quan đến problem solving, trong khi hành động điều đó việc này đến việc hiểu ngôn ngữ tự nhiên. Tư duy thông minh đề cập đến sự tương tác với thế giới vật chất, trong khi hành động điều đó liên quan đến lý luận. Tư duy thông minh liên quan đến việc mô phỏng quá trình suy nghĩ của con người và hành động điều đó việc này đến việc thao túng thế giới vật chất. Không có sự khác biệt, cả hai thuật ngữ được sử dụng thay thế cho nhau trong AI. Trường con nào của AI chịu trách nhiệm xử lý tín hiệu thị giác và hiểu hình ảnh và video? Khi hệ thống AI có thể self learning và rút ra các quy tắc từ các ví dụ, trường con này đại diện cho trường con nào? Trường con robot chủ yếu tập trung vào điều gì trong AI? Tạo ra những robot thông minh có thể tương tác với thế giới vật chất. Mục tiêu chính của nhận dạng đối tượng trong thị giác máy tính là gì? Sự khác biệt chính giữa nhận diện khuôn mặt và nhận dạng điều đó trong thị giác máy tính là gì? Nhận diện khuôn mặt xác định danh tính của một người dựa trên điều đó của họ, trong khi nhận dạng việc này tập trung vào sự hiện diện của điều này người trong hình ảnh hoặc video. Nhận diện khuôn mặt nâng cao và cụ thể hơn, trong khi nhận dạng điều đó cơ bản và tổng quát hơn. Tính năng nhận diện khuôn mặt được sử dụng trong Auto Shader Reveal, trong khi điều đó nhận dạng việc này được sử dụng trong thực tế tăng cường. Nhận diện khuôn mặt được sử dụng để xác định các vật thể trong môi trường, trong khi nhận dạng điều đó được sử dụng để chụp ảnh y tế. Khái niệm mới nổi nào có liên quan chặt chẽ đến thực tế tăng cường và thực tế ảo và điều đó đến các tương tác xã hội trong vũ trụ kỹ thuật số. Điều nào sau đây không phải là kỹ thuật reprocess văn bản phổ biến trong NLP? Mục tiêu chính của việc phân loại văn bản trong NLP là gì? Xác định và trích xuất các thực thể được đặt tên từ văn bản. Nhiệm vụ học máy nào tập trung vào việc dự đoán các giá trị số liên tục dựa trên dữ liệu đầu vào? Phát hiện bất thường trong học máy được sử dụng để phân loại dữ liệu thành các lớp được xác định trước. Dự đoán các giá trị liên tục. Xác định các điểm dữ liệu bất thường hoặc điều đó. Giảm tính chiều của dữ liệu. Định lý gần đúng phổ quát trong học sâu phát biểu rằng mạng neuron single layer có thể gần đúng với bất kỳ hàm nào. Mạng neuron có nhiều lớp ẩn có thể gần đúng với bất kỳ hàm liên tục nào. Việc lựa chọn hàm kích hoạt là không liên quan trong mạng neuron. Mạng neuron chỉ có thể xấp xỉ các hàm tuyến tính đơn giản. Học chuyển giao khả thi hơn trong học sâu so với học máy truyền thống vì các mô hình Deep Learning có ít tham số hơn. Các mô hình học sâu yêu cầu lượng dữ liệu được dán nhãn lớn hơn. Các mô hình học sâu có kiến trúc phức tạp hơn. Các mô hình học sâu có thể tận dụng kiến thức hiện có cho các nhiệm vụ mới mà không cần điều chỉnh nhiều. Chiến lược nào sau đây trong bài toán kẻ cướp Multiamet liên quan đến việc chơi máy có phần thưởng ước tính cao nhất trong hầu hết thời gian nhưng thỉnh thoảng khám phá các máy khác? Mục tiêu chính của việc học tăng cường là gì? Để phân loại dữ liệu thành các danh mục được xác định trước. Để giảm thiểu sự khác biệt giữa giá trị dự đoán và kết quả thực tế. Học cách ứng xử trong môi trường bằng cách thử và sai để tối đa hóa phần thưởng mong đợi. Để tạo dữ liệu thực tế bằng cách sử dụng mạng đối thủ tổng hợp. Mục tiêu chính của kỹ thuật tri thức là gì? Để nắm bắt, trình bày và sử dụng chuyên môn của con người và kiến thức domain specific cho decision making thông minh. Nếu chỉ giữ một ý từ chương này, thì đó là, hệ thống K có thể được sử dụng rất tự nhiên trong Quora. Chương 3. Tôi trân hai chương trước, chúng ta đã được giới thiệu các khái niệm cơ bản của AI, các thành phần khác nhau, hoặc sub-areas, mà nó có cũng như các điều đó này đã phát triển như thế nào trong vài thập kỷ qua. Chúng tôi cũng đã đề cập ngắn gọn về các ứng dụng công nghiệp của AI, nêu bật một số điểm hỗ trợ nhanh trong các lĩnh vực này. Tuy nhiên, để đánh giá cao thực tế rằng AI có tác động đáng kể trong việc giải quyết các vấn đề phức tạp trong các ngành khác nhau, cần phải đi sâu vào một số ngành. Chỉ khi đó, khi xem xét một số trường hợp sử dụng nổi bật, chúng ta mới có thể đánh giá cao thực tế rằng AI thực sự cần thiết để giải quyết một số vấn đề này. Trong chương này,
chúng ta sẽ đi sâu vào các ứng dụng của AI trong các ngành công nghiệp và xem công nghệ này không chỉ là một khái niệm tương lai mà còn là một thực tế hiện tại đang thay đổi căn bản bối cảnh thương mại, chăm sóc sức khỏe, tài chính, sản xuất và hơn thế nữa. Trên các lĩnh vực công nghiệp đa dạng, một số trong đó được thể hiện trong các ứng dụng AI đang định hình lại cách các doanh nghiệp vận hành, giải quyết vấn đề và tương tác với các bên liên quan của họ. Bằng cách kết hợp khả năng tính toán với thuật toán AI, chúng ta đang chứng kiến một kỷ nguyên mới về hiệu quả, đổi mới và điều đó thích ứng. Cụ thể là trong lĩnh vực e-commerce, AI đã trở thành một công cụ nâng cao trải nghiệm của khách hàng bằng cách hợp lý hóa các hoạt động và dự đoán xu hướng thị trường. Nền tảng e-commerce sử dụng thuật toán AI để phân tích mô hình hành vi của người tiêu dùng và dự đoán các sở thích để đưa ra đề xuất. Trợ lý ảo được trang bị khả năng xử lý ngôn ngữ tự nhiên cung cấp điều đó tương tác cho khách hàng bằng cách xử lý các truy vấn và tạo điều kiện thuận lợi cho việc mua hàng. Hơn nữa, chatbot AI Power đóng vai trò trong dịch vụ khách hàng bằng cách giải quyết kịp thời các yêu cầu và cuối cùng là cải thiện sự hài lòng chung. Việc tích hợp AI vào thương mại không chỉ tối ưu hóa quy trình kinh doanh mà còn tạo ra một môi trường trực quan và đáp ứng cho người tiêu dùng. Ngành chăm sóc sức khỏe luôn đi đầu trong việc kết hợp công nghệ AI, điều đó này đã mang lại những thay đổi trong chẩn đoán, kế hoạch điều trị và việc này bệnh nhân. Các thuật toán AI hiện có thể phân tích một lượng lớn hình ảnh y tế cho phép chẩn đoán nhanh các tình trạng từ ung thư đến rối loạn thần kinh. Trong lĩnh vực này, AI đã trở thành người thay đổi cuộc chơi bằng cách cung cấp thông tin chuyên sâu, đánh giá rủi ro và hiệu quả hoạt động. Khi chúng tôi khám phá các ứng dụng của AI trong các ngành, chúng tôi thấy rõ rằng sức mạnh biến đổi của nó vượt ra ngoài các lĩnh vực cụ thể. Sự kết hợp giữa phân tích dữ liệu, học máy và tự động hóa thông minh đang định hình lại cách thức hoạt động của các doanh nghiệp bằng cách thách thức các mô hình truyền thống và nhấn mạnh vào khả năng thích ứng và đổi mới. Trong các phần sau, chúng tôi sẽ nghiên cứu sâu hơn về các ví dụ và điều đó trường hợp nêu bật tác động của AI trong từng ngành, đồng thời làm sáng tỏ những gì nằm trong kỷ nguyên tiến bộ công nghệ chưa từng có này. Bạn có biết rằng Tập đoàn Dữ liệu Quốc tế, IDC, đã công bố một báo cáo cho biết doanh thu từ việc bán phần cứng, phần mềm và dịch vụ trong lĩnh vực AI đang tăng trưởng với tốc độ nhanh chóng tốc độ điều đó kép, CAGR, của người ta dự đoán thị trường này sẽ vượt 500 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024. Trong những năm gần đây, lĩnh vực chăm sóc sức khỏe đã áp dụng trí tuệ nhân tạo, AI, dẫn đến một kỷ nguyên được đặc trưng bởi sự đổi mới và nâng cao hiệu quả. Sự tích hợp của AI, giống 2, vào thực hành chăm sóc sức khỏe đang cách mạng hóa cách các chuyên gia y tế chẩn đoán, điều trị và quản lý tình trạng bệnh với trọng tâm là nâng cao kết quả của bệnh nhân. Việc áp dụng rộng rãi AI trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe được thúc đẩy bởi một số yếu tố. Ngành chăm sóc sức khỏe tạo ra vô số dữ liệu bao gồm hình ảnh, lịch sử bệnh nhân và đơn thuốc. Bản chất chuyên sâu về dữ liệu này của ngành chăm sóc sức khỏe khiến việc sử dụng tự động hóa để phân tích và rút ra những hiểu biết sâu sắc từ thông tin này là cần thiết. Dữ liệu chăm sóc sức khỏe có độ phức tạp thay đổi cao. Đây cũng là một quy trình thủ công phức tạp để phân tích và suy luận từ dữ liệu y tế. Vì vậy, tự động hóa thực sự cần thiết để bổ sung cho việc phân tích thủ công. AI đi sâu vào các ứng dụng nhiều mặt của AI trong chăm sóc sức khỏe, nêu bật vai trò của nó trong chẩn đoán, y học cá nhân hóa, nhiệm vụ hành chính và điều đó bệnh nhân. Một lĩnh vực cụ thể mà AI đã có những đóng góp đáng kể là chẩn đoán. Bằng cách sử dụng các thuật toán học máy, AI đã thay đổi cách thực hiện chẩn đoán trong chăm sóc sức khỏe. Các thuật toán này đã chứng minh khả năng của chúng trong việc phân tích tập dữ liệu, giải thích hình ảnh và xác định các mẫu tinh tế hỗ trợ các phương pháp chẩn đoán truyền thống. Sau đây là một số lĩnh vực ứng dụng của AI trong chẩn đoán y tế. AI đã có những tiến bộ trong lĩnh vực X-quang và hình ảnh y tế. Bằng cách đào tạo các mô hình học máy trên các bộ sưu tập hình ảnh lớn, thuật toán AI đã thể hiện khả năng đặc biệt trong việc phát hiện các điểm bất thường và xác định các mẫu liên quan đến các bệnh khác nhau. Nhìn chung, vai trò của AI trong chăm sóc sức khỏe không chỉ dừng lại ở chẩn đoán mà còn bao gồm thuốc, nhiệm vụ hành chính và điều đó bệnh nhân. Ví dụ, trong trường hợp ung thư vú, phân tích chụp quang tuyến vú AI Power đã cho thấy độ nhạy và độ đặc hiệu cao giúp các bác sĩ X-quang phát hiện sớm và chính xác. Hơn nữa, các thuật toán AI được sử dụng để kiểm tra các bản quét CT, MRI và CT, giống 3, để không chỉ tăng tốc quá trình mà còn nâng cao độ chính xác tổng thể.
Chuyển sang hình ảnh võng mạc và phát hiện bệnh, AI có thể đóng vai trò trong việc xác định sớm các bệnh như điều đó tiểu đường và thoái hóa điểm vàng Erythrit, AMD. Bằng cách phân tích các lần quét, thuật toán AI có thể phát hiện những thay đổi chỉ ra những tình trạng này với mức độ chính xác cao hơn các phương pháp chẩn đoán truyền thống. Chẩn đoán và quản lý bệnh tăng nhãn áp cũng được hưởng lợi từ công nghệ AI vì đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu gây mù lòa. Trong lập kế hoạch phẫu thuật đục thủy tinh thể, AI đang đơn giản hóa các quy trình và cải thiện kết quả bằng cách phân tích dữ liệu như độ dày và chiều dài trục. Thuật toán AI cũng dự đoán công suất thấu kính nội nhãn phù hợp nhất cho từng bệnh nhân. Cách tiếp cận được cá nhân hóa này giúp nâng cao tính chính xác của kết quả phẫu thuật đục thủy tinh thể bằng cách giảm sai sót đồng thời tăng sự hài lòng chung của bệnh nhân. Trong bệnh lý học và mô bệnh học, AI đang thay đổi cách phân tích các mẫu mô và các phiến kính điều đó lý. Các thuật toán nhận dạng hình ảnh tự động kết hợp với phát hiện mẫu, giúp nhà nghiên cứu bệnh học xác định những bất thường một cách hiệu quả trong khi vẫn đảm bảo chẩn đoán. Các hệ thống AI-driven trong lĩnh vực bệnh lý đã cho thấy nhiều hứa hẹn trong việc phát hiện tế bào ung thư, giúp giảm chẩn đoán sai và cải thiện hiệu quả trong các phòng thí nghiệm bệnh lý. Chuyển sang lĩnh vực da liễu, ứng dụng AI cung cấp các giải pháp chẩn đoán tình trạng da. Bằng cách sử dụng bộ dữ liệu hình ảnh da, thuật toán AI có thể phân loại chính xác các tình trạng da liễu khác nhau, bao gồm cả ung thư da. Telex Mota, được kích hoạt bởi AI, cho phép bệnh nhân gửi hình ảnh tổn thương da của họ từ xa để phân tích, cho phép đánh giá và can thiệp. Điều này không chỉ nâng cao khả năng tiếp cận chuyên môn mà còn góp phần phát hiện sớm và quản lý các bệnh về da. Trong lĩnh vực tim mạch, AI đang đạt được tiến bộ trong việc phân tích điện tâm đồ, ECG, để phát hiện các bệnh điều đó. Với khả năng xác định các mẫu và sai lệch trong chỉ số ECG có thể chỉ ra các tình trạng như rối loạn nhịp tim hoặc bất thường về tim, thuật toán AI hỗ trợ nhiều cho độ chính xác. Ngoài ra, việc tích hợp AI vào khoa tim mạch cho phép theo dõi bệnh nhân, đưa ra phương pháp quản lý sức khỏe điều đó. Việc kết hợp AI vào chẩn đoán mở ra cơ hội phát hiện bệnh chính xác, hiệu quả và kịp thời hơn. Sự hợp tác giữa hệ thống AI và các chuyên gia chăm sóc sức khỏe là quan trọng trong việc tận dụng tiềm năng của công nghệ này. Nó có thể mang lại kết quả chẩn đoán chính xác cho bệnh nhân và cách tiếp cận mới đối với thực hành y tế. Khi trí tuệ nhân tạo, AI, tiếp tục phát triển, nó được kỳ vọng sẽ có vai trò trong việc định hình tương lai của ngành chăm sóc sức khỏe. Một lĩnh vực mà AI có thể tạo ra sự khác biệt là điều đó chẩn đoán cho phép cung cấp thuốc chính xác và chăm sóc bệnh nhân được cá nhân hóa. Trở lại năm 2015, DeepMind của Google đã hợp tác với Bệnh viện mắt Morphophyle ở London để đạt được những tiến bộ đáng kể trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Thuật toán AI của họ cho thấy độ chính xác vượt trội trong việc phân tích quét võng mạc và xác định các bệnh về mắt khác nhau. Đến năm 2017, thuật toán của họ đã đạt được độ chính xác 94% trong chẩn đoán tình trạng mắt. Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm, FDA, đã phê duyệt hệ thống dựa trên AI có tên XRR do X Technology phát triển. Hệ thống này được ủy quyền để đưa ra quyết định mà không cần sự can thiệp của con người. Đại dịch COVID-19 đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc sử dụng AI trong chăm sóc sức khỏe. Các công cụ AI Power đã đóng một vai trò trong việc chẩn đoán các trường hợp COVID-19, theo dõi sự lây lan của nó và dự đoán các yêu cầu về nguồn lực. Ví dụ, các nhà khoa học Mount Sinai Health System đã tạo ra thuật toán AI có thể dự báo chính xác tình trạng xấu đi của bệnh nhân COVID tới 48 giờ trước khi nó xảy ra. Việc sử dụng thuật toán học máy và phân tích dữ liệu nâng cao giúp các chuyên gia chăm sóc sức khỏe chủ động dự đoán, xác định và giảm thiểu rủi ro về điều đó. AI có vai trò phát hiện và can thiệp bệnh. Một trong những ứng dụng chính của AI trong phân tích dự đoán là phát hiện sớm bệnh tật, tham khảo phần. Bằng cách phân tích các tập dữ liệu bao gồm hồ sơ sức khỏe, thông tin di truyền và dữ liệu lối sống, thuật toán AI có thể xác định các mẫu cho thấy sự khởi phát của bệnh. Ví dụ, phân tích dự đoán do AI thúc đẩy có thể đánh giá rủi ro của một cá nhân dựa trên các yếu tố như tuổi tác, predisposition di truyền và lựa chọn lối sống. Phát hiện sớm cho phép các nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe can thiệp trước khi các triệu chứng xuất hiện và sự tiến triển của bệnh xảy ra, cuối cùng là cải thiện kết quả. Chiến lược đánh giá và phòng ngừa rủi ro được cá nhân hóa. Khả năng phân tích nâng cao của AI cho phép đánh giá rủi ro được cá nhân hóa cho các cá nhân.
Xem xét các dấu hiệu như lịch sử và lựa chọn lối sống, thuật toán AI có thể tạo ra hồ sơ rủi ro tùy chỉnh. Thông tin có giá trị này trao quyền cho các chuyên gia chăm sóc sức khỏe để phát triển các chiến lược phòng ngừa phù hợp với nhu cầu của từng cá nhân. Những chiến lược này có thể bao gồm các biện pháp can thiệp có mục tiêu, điều chỉnh lối sống và các quy trình sàng lọc. Hơn nữa, bằng cách phân tích dữ liệu liên quan đến các triệu chứng, việc tuân thủ dùng thuốc và hành vi lối sống, AI có thể dự đoán các đợt trầm trọng hoặc biến chứng của bệnh. Tầm nhìn xa này cho phép các nhà cung cấp healthcare hiện các biện pháp như điều chỉnh thuốc hoặc đưa ra khuyến nghị về lối sống để quản lý tình trạng bệnh một cách hiệu quả. Kết quả là một phương pháp tiếp cận Patient Center trong chăm sóc sức khỏe ưu tiên phòng ngừa hơn là điều trị phản ứng. Các mô hình học máy có thể giám sát các nguồn dữ liệu như mô hình du lịch, điều kiện khí hậu và hoạt động trên mạng xã hội để xác định sự bùng phát của dịch bệnh. Ví dụ, trong đại dịch COVID-19, các mô hình AI đã được sử dụng để theo dõi sự lây lan của virus và dự đoán các khu vực có nguy cơ bùng phát. Thông tin này đã giúp phân bổ nguồn lực và giảm thiểu tác động của bệnh tật đối với người dân thông qua phản hồi kịp thời từ các cơ quan y tế công cộng. Lĩnh vực dược phẩm đang trải qua quá trình chuyển đổi với việc tích hợp công nghệ AI vào việc khám phá và phát triển thuốc. Bằng cách khai thác sức mạnh của phân tích AI-driven, các quy trình truyền thống và time consum đang được định hình lại. Các ứng dụng khác nhau của AI trong khám phá thuốc có tác động đến việc xác định mục tiêu, sàng lọc hợp chất và hiệu quả tổng thể trong suốt vòng đời phát triển thuốc. Một số lĩnh vực đã được đánh dấu dưới đây. Phân tích AI-driven đóng vai trò tối ưu hóa các thử nghiệm lâm sàng bằng cách tăng cường tuyển dụng bệnh nhân, thiết kế điều đó và dự đoán điểm cuối. Bằng cách phân tích hồ sơ sức khỏe điện tử và thông tin lịch sử thử nghiệm, thuật toán AI có thể xác định người tham gia và dự đoán cách bệnh nhân sẽ phản ứng với các phương pháp điều trị. Phương pháp tiếp cận Big Data Driven cải thiện hiệu quả của các thử nghiệm đồng thời giảm chi phí và thời gian. Ngoài ra, AI còn hỗ trợ xác định các dấu ấn sinh học có thể đóng vai trò là chỉ báo về hiệu quả điều trị cho phép decision making trong quá trình phát triển lâm sàng. Sự ra đời của phân tích AI-driven đã mang lại những tiến bộ đột phá trong thiết kế thuốc. Sàng lọc ảo đòi hỏi phải sử dụng các mô hình để phân tích cơ sở dữ liệu hóa học và dự đoán mối quan hệ ràng buộc giữa các phân tử và mục tiêu cụ thể, như được mô tả trong. Bằng cách sử dụng thuật toán AI, có thể xác định được các loại thuốc tiềm năng có đặc tính mong muốn, giúp tiết kiệm thời gian và tài nguyên so với sàng lọc thử nghiệm. Cách tiếp cận này tạo điều kiện thuận lợi cho việc phát hiện các hợp chất và tái sử dụng các loại thuốc hiện có cho các chỉ định điều trị, từ đó tối đa hóa hiệu quả của việc phát triển thuốc. AI góp phần phân tích dự đoán để đánh giá an toàn thuốc bằng cách điều đó các bộ dữ liệu lớn để dự đoán các tác dụng phụ và độc tính tiềm ẩn của các loại thuốc tiềm ẩn. Bằng cách xem xét các yếu tố như cấu trúc hóa học, dược động học và tương tác sinh học, mô hình AI có thể dự báo sớm các vấn đề an toàn tiềm ẩn trong quá trình phát triển thuốc. Cách tiếp cận chủ động này cho phép các nhà nghiên cứu ưu tiên các hợp chất an toàn hơn, giảm khả năng thất bại của late stage và đảm bảo rằng chỉ những ứng viên hứa hẹn nhất mới được tiến hành trong quy trình. Trợ lý ảo AI Power được thiết kế để tăng cường chăm sóc bệnh nhân, hợp lý hóa các quy trình và cung cấp thông tin health relate có giá trị. AI trao quyền cho VMA khả năng hiểu ngôn ngữ tự nhiên, diễn giải dữ liệu y tế và cung cấp thông tin chi tiết được cá nhân hóa. Sau đây là một số trường hợp sử dụng liên quan đến AI Power VMA. Trợ lý y tế ảo được cung cấp bởi AI, xuất sắc trong việc thu hút bệnh nhân thông qua khả năng xử lý ngôn ngữ tự nhiên của họ. Bệnh nhân có thể tương tác với các VMA này để tìm kiếm thông tin về các triệu chứng, thuốc hoặc kế hoạch điều trị. Các thuật toán AI được thiết kế để hiểu bối cảnh cho phép các cuộc hội thoại contextual. Điều này không chỉ tăng cường sự tương tác mà còn tạo ra trải nghiệm chăm sóc sức khỏe user-friendly dễ tiếp cận hơn. iEquip VMA đóng vai trò quản lý thuốc bằng cách cung cấp thông tin nhắc nhở về thuốc về tương tác điều đó và hỗ trợ cá nhân hóa việc tuân thủ. Bằng cách phân tích dữ liệu, thuật toán AI dự đoán các kiểu tuân thủ và xác định những trở ngại tiềm ẩn đối với việc điều đó thuốc. Thông qua các biện pháp can thiệp kịp thời, VMA giảm thiểu nguy cơ xảy ra các tác dụng phụ. Việc tích hợp AI vào VMA giúp đơn giản hóa các nhiệm vụ như lên lịch cuộc hẹn và quy trình làm việc. Bệnh nhân có thể tương tác với VMA để lên lịch hẹn một cách thuận tiện, nhận lời nhắc và truy cập thông tin một cách liền mạch.
Điều này không chỉ cải thiện hiệu quả của hoạt động chăm sóc sức khỏe mà còn nâng cao trải nghiệm chung của bệnh nhân bằng cách giảm bớt gánh nặng hành chính. Sự hội tụ của AI và robot đã mở ra một kỷ nguyên trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Sự hợp tác giữa AI và robot đã có tác động đến lĩnh vực y tế. Nó đã mang lại những tiến bộ trong thực hành dẫn đến phẫu thuật chính xác hơn, chẩn đoán hiệu quả và chăm sóc bệnh nhân được cá nhân hóa. Dưới đây là một số ví dụ về cách AI và robot đang được áp dụng trong chăm sóc sức khỏe. Việc tích hợp robot AI-driven đã cách mạng hóa lĩnh vực phẫu thuật bằng cách cung cấp mức độ chính xác và khả năng. Robot phẫu thuật được hướng dẫn bởi thuật toán AI hỗ trợ bác sĩ điều đó thực hiện các thủ điều đó với độ chính xác được nâng cao. 7. Một ví dụ đáng chú ý là hệ thống phẫu thuật Da Vinci, sử dụng AI để chuyển các chuyển động của bác sĩ điều đó thành hành động dẫn đến các ca việc này xâm lấn tối thiểu giúp thời gian phục hồi nhanh hơn. Việc sử dụng thuật toán AI cũng tăng cường real-time decision making trong các ca phẫu thuật như cắt bỏ khối u và cấy ghép nội tạng. Trong lĩnh vực phục hồi chức năng, robot AI Power đóng vai trò hỗ trợ và tối ưu hóa liệu pháp cho bệnh nhân đang hồi phục sau chấn thương hoặc phẫu thuật. Bộ xương ngoài robot và các thiết bị phục hồi chức năng được trang bị thuật toán AI thích ứng với nhu cầu của từng cá nhân, cung cấp các chương trình điều đó việc này được cá nhân hóa. Các hệ thống robot này phân tích chuyển động của bệnh nhân, điều chỉnh mức kháng cự phù hợp và đưa ra phản hồi real-time để tối ưu hóa quá trình phục hồi một cách hiệu quả. Việc ứng dụng robot phục hồi chức năng AI-driven đã mang lại hiệu quả cho bệnh nhân, đặc biệt là những điều đó bị rối loạn thần kinh hoặc suy giảm khả năng vận động. Robotics, kết hợp với công nghệ AI, đóng vai trò chăm sóc bệnh nhân. Bằng cách phân tích dữ liệu sức khỏe, robot AI Power có thể tùy chỉnh kế hoạch điều trị phù hợp với nhu cầu của từng bệnh nhân. Những robot này có thể quản lý thuốc, theo dõi các dấu hiệu quan trọng và cung cấp sự đồng hành theo cách thích ứng. Cách tiếp cận phù hợp này giúp nâng cao sự thoải mái cho bệnh nhân, tuân thủ kế hoạch điều trị và well-being tổng thể trong các tình huống chăm sóc long term. Mặc dù AI hứa hẹn cho các ứng dụng chăm sóc sức khỏe nhưng vẫn có những mối quan tâm và thách thức quan trọng cần được giải quyết khi tích hợp AI vào hệ thống điều đó việc này. Sau đây là các lĩnh vực quan tâm phải được giải quyết khi triển khai AI trong chăm sóc sức khỏe. Bằng cách giải quyết những thách thức này, chúng tôi có thể đảm bảo sức khỏe cho bệnh nhân và cung cấp dịch vụ chăm sóc điều đó tốt hơn. Quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu. Một mối quan tâm lớn xoay quanh điều đó và việc này dữ liệu bệnh nhân trong hệ thống chăm sóc sức khỏe AI-driven. Nguy cơ vi phạm hoặc truy cập trái phép vào thông tin được coi là mối đe dọa chính. Những cân nhắc về mặt đạo đức, việc đảm bảo sử dụng AI trong các quy trình decision making là đặc biệt quan trọng khi nói đến các lĩnh vực như chẩn đoán và lập kế hoạch điều trị. Một lĩnh vực trọng tâm quan trọng liên quan đến việc giải quyết các sai lệch trong thuật toán AI có thể dẫn đến sự chênh lệch trong việc cung cấp các dịch vụ chăm sóc sức khỏe. Tuân thủ quy định. Điều quan trọng là phải điều hướng qua các khuôn khổ để đảm bảo rằng các ứng dụng AI điều đó các tiêu chuẩn chăm sóc sức khỏe. Việc tuân thủ các quy định bảo vệ dữ liệu, chẳng hạn như GDPR ở châu Âu, sẽ làm tăng thêm mức độ phức tạp. Khả năng tương tác. Một thách thức lớn nằm ở việc thiếu các giao thức trao đổi và cộng tác dữ liệu giữa các hệ thống chăm sóc sức khỏe khác nhau và các ứng dụng AI. Điều này cản trở khả năng tích hợp các công cụ AI-driven một cách hiệu quả. Tóm lại, việc tích hợp trí tuệ nhân tạo trong ngành chăm sóc sức khỏe đang định hình lại hệ sinh thái. AI đóng vai trò nâng cao độ chính xác và hợp lý hóa các nhiệm vụ quản trị, cuối cùng dẫn đến sự quan tâm đến Patient Center. Với công nghệ tiên tiến, sự hợp tác giữa AI và chăm sóc sức khỏe mang lại tiềm năng cho các giải pháp có thể cải thiện lợi ích điều đó và mở đường cho việc này và y học chính xác. Điều quan trọng là các chuyên gia chăm sóc sức khỏe, các nhà hoạch định chính sách và cộng đồng rộng lớn hơn phải nắm bắt và tận dụng tối đa sức mạnh của AI để giải phóng tiềm năng thúc đẩy điều đó việc này của nó. AI cũng đã tạo ra tác động đến lĩnh vực tài chính bằng cách mạng hóa các hoạt động điều đó. Việc giới thiệu các thuật toán và phân tích nâng cao đã thay đổi cách mọi thứ hoạt động trong miền này, một số trong số chúng được mô tả trong. Các ứng dụng của AI trong tài chính là những giải pháp cung cấp rộng rãi giúp hợp lý hóa các quy trình, nâng cao khả năng của decision making và cải thiện trải nghiệm của khách hàng. Một lĩnh vực đáng chú ý mà AI vượt trội là giao dịch thuật toán. Thông qua các mô hình tận dụng dữ liệu và xu hướng thị trường, các giao dịch tốc độ cao có thể được thực hiện một cách hiệu quả,
dẫn đến sự gia tăng các chiến lược dựa trên phân tích như điều đó tần suất cao. Hơn nữa, quản lý rủi ro đã được hưởng lợi nhiều từ việc triển khai AI. Việc chấm điểm tín dụng và phát hiện gian lận đã chứng kiến những cải tiến với sự hỗ trợ của các bộ dữ liệu phân tích mô hình AI bao gồm lịch sử giao dịch cũng như hoạt động trên mạng xã hội. Điều này cho phép real-time đánh giá mức độ tin cậy về tín dụng trong khi xác định bất kỳ điểm bất thường nào có thể gây ra rủi ro, cung cấp cho các tổ chức khả năng phòng vệ mạnh mẽ trước những rủi ro đó. AI đã cải thiện đáng kể dịch vụ khách hàng. Trợ lý ảo và chatbot đã biến đổi các hệ thống hỗ trợ bằng cách đưa ra trợ giúp và các tác vụ tự động. Điều này cuối cùng sẽ nâng cao trải nghiệm cho khách hàng. Hơn nữa, AI Power Robo Advisor đã giúp việc lập kế hoạch tài chính và ngân hàng được cá nhân hóa trở nên dễ tiếp cận hơn trước. Những cố vấn này cung cấp lời khuyên đầu tư tùy chỉnh và quản lý danh mục đầu tư dựa trên sở thích và mục tiêu tài chính. AI cũng đóng vai trò bảo lãnh tín dụng bằng cách tự động hóa các quy trình decision making. Nó kết hợp các nguồn dữ liệu để cung cấp đánh giá toàn diện hơn về rủi ro tín dụng. Các ứng dụng AI cũng giúp việc tuân thủ quy định hiệu quả hơn. Việc phân tích tập dữ liệu bằng thuật toán, đảm bảo tuân thủ các quy định mang lại lợi ích cho các quy trình như rửa tiền AML và Know Your Customer KIC. Việc tích hợp AI trong lĩnh vực tài chính cũng giải quyết những lo ngại về bảo mật dữ liệu. Các thuật toán nâng cao được tận dụng để phát hiện và ngăn chặn các mối đe dọa trên mạng real-time. Tuy nhiên, điều quan trọng là phải xem xét các khía cạnh quy định và quyền riêng tư. Giao dịch thuật toán, còn được gọi là điều đó việc này hoặc điều này tự động, nó liên quan đến việc sử dụng điều đó máy tính để thực hiện các chiến lược việc này với tốc độ và hiệu quả. AI đóng một vai trò trong lĩnh vực này bằng cách cung cấp khả năng phân tích và tính năng tự động hóa. Dưới đây là một số khía cạnh chính liên quan đến giao dịch AI Palette. Thuật toán AI phân tích lượng lớn dữ liệu thị trường như biến động giá, khối lượng giao dịch và các chỉ số liên quan khác. Phân tích này giúp xác định các mô hình và xu hướng mà các nhà giao dịch con người có thể không dễ dàng nhận thấy. Các kỹ thuật học máy được các mô hình AI sử dụng để dự đoán diễn biến thị trường dựa trên dữ liệu. Bằng cách hiểu các mẫu này, AI có thể cung cấp thông tin chi tiết cho việc ra quyết định trong giao dịch. Ngoài ra, thuật toán AI Power có thể phân tích các bài báo, phương tiện truyền thông xã hội và các nguồn khác để đánh giá tâm lý thị trường. Điều này cho phép điều chỉnh chiến lược giao dịch để tận dụng tâm lý thị trường. AI cho phép các thuật toán thực hiện giao dịch, chẳng hạn như mua và bán số lượng cổ phiếu và cổ phiếu ở tốc độ cao, đôi khi trong vòng micro giây hoặc mili giây. Điều này đặc biệt quan trọng trong giao dịch tần suất cao vì việc thực hiện lệnh nhanh chóng là điều đó để tận dụng chênh lệch giá. Thuật toán AI tối ưu hóa định tuyến giao dịch để giảm độ trễ, đảm bảo điều đó được thực hiện nhanh nhất có thể. Thuật toán AI liên tục đánh giá các yếu tố rủi ro và điều chỉnh các thông số giao dịch để giảm thiểu tổn thất tiềm ẩn. Điều này bao gồm theo dõi biến động của thị trường, mức thanh khoản và các chỉ số rủi ro khác với sự trợ giúp của thuật toán AI Power. Lệnh dừng lỗ có thể được kích hoạt tự động khi đạt đến ngưỡng rủi ro được xác định trước, do đó làm giảm tác điều đó việc này. Các thuật toán AI có thể thích ứng và phát triển dựa trên sự thay đổi của động lực thị trường. Bằng cách liên tục học hỏi từ dữ liệu mới, các thuật toán vẫn phù hợp và hiệu quả trong các điều kiện thị trường khác nhau. AI cũng cho phép mô phỏng các chiến lược giao dịch bằng cách sử dụng dữ liệu để đánh giá hiệu suất của chúng. Điều này hỗ trợ trong việc tinh chỉnh các chiến lược trước khi triển khai chúng trong các tình huống thị trường thực tế. Nó có thể học hỏi từ cả những nỗ lực thành công và không điều đó, cải thiện các chiến lược theo thời gian để nâng cao hiệu suất. Tóm lại, AI tăng cường giao dịch bằng cách sử dụng phân tích dữ liệu, học máy và tự động hóa. Khả năng xử lý lượng lớn dữ liệu để thích ứng với các điều kiện thị trường thay đổi và thực hiện giao dịch nhanh chóng, khiến AI trở thành một công cụ mạnh mẽ. AI tăng cường đáng kể việc quản lý rủi ro bằng cách cung cấp các công cụ và khả năng phân tích, dự đoán và giảm thiểu các loại rủi ro khác nhau. Ứng dụng AI trong quản lý rủi ro tài chính rộng và bao gồm các lĩnh vực khác nhau. Một số lĩnh vực chính được mô tả dưới đây. Các mô hình AI phân tích các bộ dữ liệu bao gồm thông tin tín dụng cũng như các nguồn thay thế như mạng xã hội và lịch sử giao dịch để đánh giá mức độ tin cậy của các cá nhân và doanh nghiệp. Dựa trên các thuật toán này, quy trình bảo lãnh tín dụng được tự động hóa,
cho phép đưa ra quyết định phê duyệt khoản vay theo thời gian thực dựa trên việc đánh giá các yếu tố rủi ro. AI sử dụng thuật toán học máy để xác định các mẫu và điểm bất thường trong các giao dịch, hỗ trợ phát hiện các hoạt động có thể gian lận. Bằng cách phân tích dữ liệu và hành vi của người dùng, AI có thể thiết lập các mẫu cho phép xác định những sai lệch có thể chỉ ra các hoạt động gian lận. Hệ thống phát hiện gian lận AI Baset có thể hoạt động liên tục, giám sát các giao dịch và điều đó của người dùng khi chúng xảy ra. AI tự động hóa các quy trình như chống rửa tiền, AML, và biết khách hàng của bạn, KIC, bằng cách phân tích lượng dữ liệu khổng lồ đảm bảo tuân thủ các yêu cầu quy định. Ngoài ra, AI giúp các tổ chức tài chính luôn phù hợp với những thay đổi bằng cách phân tích và điều chỉnh các chính sách để đảm bảo tuân thủ. Lợi ích của việc áp dụng giải pháp quản lý rủi ro AI Power như sau. Phát hiện và phản hồi nhanh hơn với các giao dịch gian lận. Tăng tính linh hoạt và nhanh nhẹn thông qua khả năng thích ứng với những rủi ro mới và đang phát triển. Tiết kiệm chi phí nhờ giảm thiểu sự can thiệp của con người. Các chatbot và trợ lý ảo AI Power cung cấp hỗ trợ khách hàng được cá nhân hóa bằng cách giải quyết các thắc mắc và xử lý các công việc, từ đó nâng cao trải nghiệm của điều đó. AI đã cách mạng hóa hoạt động tương tác của khách hàng bằng cách sử dụng xử lý ngôn ngữ tự nhiên, NLP, để tự động điều đó giao tiếp. Điều này giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận thông tin và thực hiện giao dịch hơn. RoboAdvisor do AI cung cấp dịch vụ tư vấn đầu tư, quản lý danh mục đầu tư và lập kế hoạch tài chính được cá nhân hóa. Những cố vấn này phân tích dữ liệu và sở thích của khách hàng để điều chỉnh các đề xuất của họ. Bằng cách hiểu hành vi và dữ liệu của khách hàng, họ có thể dự đoán nhu cầu tài chính và cung cấp các sản phẩm và dịch vụ phù hợp. AI xem xét các mục tiêu cá nhân, chẳng hạn như lập kế hoạch nghỉ hưu, tài trợ giáo dục hoặc tiết kiệm mua nhà, để điều chỉnh chiến lược đầu tư cho phù hợp với các điều đó cụ thể. Các đề xuất được điều chỉnh dựa trên các sự kiện trong cuộc sống như thay đổi công việc, kết hôn hoặc sinh con để phù hợp với những ưu tiên tài chính đang điều đó. Khi nói đến lập kế hoạch tài chính cá nhân hóa, AI xem xét các mục tiêu như lập kế hoạch nghỉ hưu, tài trợ giáo dục hoặc tiết kiệm mua nhà. Chiến lược đầu tư được tùy chỉnh dựa trên mục tiêu. Ngoài ra, các khuyến nghị được điều chỉnh khi các sự kiện trong cuộc sống như thay đổi công việc, kết hôn hoặc sinh con xảy ra, phù hợp với các ưu tiên điều đó. Việc triển khai AI trong ngành tài chính đi kèm với những thách thức và rủi ro. Những phạm vi này từ mối quan tâm về đạo đức đến những hạn chế về mặt kỹ thuật. Một số thách thức được nhận thấy liên quan đến việc tích hợp AI trong tài chính được trình bày dưới đây. Xử lý thông tin nhạy cảm và các cuộc tấn công bất lợi. Một thách thức lớn là xử lý điều đó, đặc biệt là bảo vệ chúng trước các việc này điều này lợi, vì ngành tài chính xử lý dữ liệu nó và cá nhân có tính bảo mật cao. Điều quan trọng đối với hệ thống AI là phải áp dụng các biện pháp bảo mật để ngăn chặn vi phạm dữ liệu hoặc truy cập trái phép. Các mô hình AI có thể dễ bị tấn công khi các cá nhân độc hại thao túng dữ liệu đầu vào để đánh lừa hệ thống và đưa ra dự đoán hoặc quyết định. Tuân thủ quy định. Trong ngành tài chính, có những điều đó được áp dụng. Tuy nhiên, việc theo kịp các khuôn khổ đang phát triển và tuân thủ các quy định hiện hành có thể là một thách thức đối với các ứng dụng AI. Điều này đặc biệt đúng vì các quy định có thể không theo kịp sự tiến bộ. Quá phụ thuộc vào dữ liệu lịch sử. Một vấn đề nảy sinh khi sử dụng các mô hình AI được đào tạo về dữ liệu là sự điều đó của chúng vào dữ điều đó. Những mô hình này có thể gặp khó khăn trong việc thích ứng với những thay đổi của điều kiện thị trường hoặc các sự kiện không lường trước được như khủng hoảng hoặc đại dịch toàn cầu. Thị trường tài chính năng động và ever-changing có thể gây khó khăn cho các mô hình chủ yếu được đào tạo về dữ liệu lịch sử. Mối quan tâm về đạo đức, các điều đó tâm về việc này cũng xuất hiện khi sử dụng thuật toán AI. Các thuật toán này có thể kế thừa các thành kiến từ dữ liệu huấn luyện dẫn đến kết quả phân biệt đối xử. Điều quan trọng là phải nỗ lực giải quyết sự thiên vị trong các thuật toán để đảm bảo đối xử công bằng giữa các nhóm nhân khẩu học. Ngoài ra, sự thiếu minh bạch trong cách các mô hình AI đưa ra quyết định có thể làm giảm lòng tin của người dùng và cản trở việc tuân thủ quy định. Vì vậy, điều quan trọng là phải hiểu và giải thích được cách các mô hình này đưa ra quyết định. Độ phức tạp của mô hình và khả năng giải thích, việc điều đó các mô hình AI, chẳng hạn như mạng lưới thần kinh sâu, có thể việc này và đầy thách thức do tính chất điều này của chúng. Việc thiếu khả năng giải thích có thể cản trở sự hiểu biết,
gây khó khăn cho việc làm rõ các quyết định mô hình cho các bên liên quan bao gồm cơ quan quản lý và khách hàng. Các tổ chức chịu trách nhiệm về kết quả của các ứng dụng AI 3 set. Rủi ro hoạt động, những sai sót trong thuật toán hoặc hành vi không lường trước được có thể dẫn đến tổn thất tài chính. Để giảm thiểu rủi ro hỏng hóc, điều cần thiết là phải thực hiện các biện pháp an toàn và tiến hành các quy trình kiểm tra kỹ lưỡng. Ngoài ra, việc phụ thuộc nhiều vào hệ thống AI sẽ gây ra các rủi ro như ngừng hoạt động hệ thống hoặc trục trặc kỹ thuật có thể làm gián đoạn các dịch vụ và điều đó. Thao túng thị trường, các thuật toán AI có thể dễ bị điều đó hoặc khai thác bởi những nhà giao dịch nhằm mục đích việc này hệ thống để thu lợi tài chính. Điều này có thể dẫn đến thao túng thị trường. Việc giải quyết những thách thức này đòi hỏi một cách tiếp cận bao gồm các cân nhắc về đạo đức, giám sát liên tục, điều chỉnh hợp tác pháp lý cũng như cam kết về tính minh bạch và công bằng khi áp dụng AI trong ngành tài chính. AI đã chuyển đổi ngành bán lẻ trên nhiều mặt khác nhau bằng cách cung cấp các giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động và cải thiện trải nghiệm của khách hàng. Các nhà bán lẻ sử dụng AI để dự báo nhu cầu và quản lý hàng tồn kho, tận dụng phân tích để tối ưu hóa mức điều đó và điều chỉnh linh hoạt việc này kho. Cá nhân hóa là trọng tâm vì các công cụ đề xuất của AI Driven điều chỉnh các đề xuất sản phẩm dựa trên hành vi và sở thích của khách hàng. AI đã tăng cường tìm kiếm nhiều và trải nghiệm trial. Điều này có nghĩa là giờ đây khách hàng có thể tìm kiếm sản phẩm bằng hình ảnh và thậm chí thử chúng qua mạng. Hơn nữa, AI đã được chứng minh là có giá trị trong việc tối ưu hóa chuỗi cung ứng. Thông qua bảo trì và tối ưu hóa tuyến đường, các doanh nghiệp có thể đảm bảo hoạt động trơn tru và hiệu quả. Sự tương tác của khách hàng được cải thiện bằng cách sử dụng chatbot AI Driven và trợ lý ảo cung cấp hỗ trợ tức thời để theo dõi đơn hàng và hỗ trợ cá nhân hóa. AI đóng vai trò tăng cường bảo mật trong môi trường bán lẻ vật lý. Các nhà bán lẻ cũng sử dụng thuật toán định giá động AI Power để điều chỉnh giá dựa trên điều kiện và nhu cầu thị trường. Các công cụ phân tích do AI điều khiển sẽ điều đo hành vi của khách hàng và cung cấp thông tin chi tiết để đưa ra quyết định sáng suốt. Hơn nữa, AI tìm thấy các ứng dụng trong cách bố trí cửa hàng thông minh và quản lý kệ dẫn đến sự chuyển đổi của ngành. Khi công nghệ tiếp tục phát triển, các nhà bán lẻ không ngừng tìm cách tích hợp AI vào hoạt động của họ để tăng trưởng và cạnh tranh. AI hỗ trợ điều chỉnh linh hoạt mức tồn kho dựa trên dữ liệu real-time để ngăn chặn tình trạng điều đó quá mức hoặc hết hàng. Các nhà bán lẻ dựa vào thuật toán AI Power để phân tích dữ liệu, xu hướng theo mùa và các yếu tố bên ngoài để dự đoán chính xác nhu cầu. AI cải thiện quy trình hậu cần và phân phối bằng cách tối ưu hóa các tuyến giao hàng cho cost-effective và các chuyến hàng kịp thời. Hơn nữa, AI đóng vai trò nâng cao hiệu quả hoạt động của chuỗi cung ứng bằng cách cung cấp thông tin chi tiết và phân tích về real-time cho Well-informed Decision Making. Những tiến bộ này không chỉ hợp lý hóa các quy trình mà còn góp phần xây dựng chuỗi cung ứng linh hoạt và điều đó giúp các nhà bán lẻ nhanh chóng thích ứng với những biến động của thị trường và đáp ứng hiệu quả mong đợi của khách hàng. Về mặt quản lý cửa hàng, cảm biến và camera AI Power phân tích chuyển động của khách hàng trong điều đó để hiểu rõ hơn về các khu vực. Điều này giúp tối ưu hóa bố cục cửa hàng cho luồng khách hàng. Ngoài ra, AI hỗ trợ quản lý hàng tồn kho trên kệ bằng cách đảm bảo rằng các sản phẩm được lưu kho theo nhu cầu và mức độ phổ biến. Để mang lại trải nghiệm mua sắm, các công cụ đề xuất AI Driven sẽ phân tích lịch sử và sở thích mua hàng theo hành vi của khách hàng. Phân tích này cho phép đề xuất sản phẩm dẫn đến tăng mức độ tương tác và bán hàng của khách hàng. Hơn nữa, các nhà bán lẻ có thể tận dụng AI để tạo các chiến dịch tiếp thị có mục tiêu bằng cách phân khúc khách hàng dựa trên sở thích và hành vi của họ. AI còn mang lại giá trị thông qua khả năng tìm kiếm cho phép khách hàng điều đó sản phẩm bằng hình ảnh. Điều này nâng cao trải nghiệm người dùng và đơn giản hóa quá trình khám phá sản phẩm. Ngoài ra, các ứng dụng thực tế tăng cường AI Power cho phép khách hàng thử ảo các mặt hàng quần áo, phụ kiện, hay thậm chí là trang điểm khi mua sắm trực tuyến. Tính năng này nâng cao trải nghiệm mua sắm trực tuyến đồng thời giảm tỷ lệ hoàn trả. Trong ngành, công cụ AI đóng một vai trò quan trọng trong việc phân tích hành vi của khách hàng cả trực tuyến và in-store. Chúng cung cấp những hiểu biết sâu sắc về mô hình mua hàng ưa thích của khách hàng và các xu hướng mới nổi, giúp các nhà bán lẻ đưa ra quyết định kinh doanh. Bằng cách kiểm tra các phương tiện truyền thông, blog thời trang và các nguồn khác, AI thậm chí có thể dự đoán xu hướng và giúp các nhà bán lẻ luôn dẫn đầu trong thị trường cạnh tranh.
Khi nói đến hỗ trợ khách hàng, chatbot AI Power có hiệu quả cao. Họ cung cấp sự hỗ trợ hiệu quả bằng cách trả lời các truy vấn giúp tìm kiếm sản phẩm và xử lý các công việc thường ngày. Điều này cải thiện đáng kể sự hài lòng của khách hàng. Ngoài ra, trợ lý ảo được trang bị khả năng AI có thể cung cấp thông tin cập nhật cho real-time về trạng thái đơn hàng, chi tiết giao hàng và lịch điều đó. Một ứng dụng cải tiến khác của AI trong bán lẻ là mua sắm Voice Activa. Bằng cách tận dụng trợ lý giọng nói AI Driven, khách hàng có thể tận hưởng trải nghiệm mua sắm. Họ có thể dễ dàng mua hàng, hỏi về chi tiết sản phẩm bằng cách sử dụng ngôn ngữ. Chống gian lận là một lĩnh vực khác mà AI được chứng minh là vô giá đối với các nhà bán lẻ. Các thuật toán nâng cao phân tích các mẫu giao dịch để phát hiện bất kỳ điểm bất thường nào có thể chỉ ra các hoạt động. Điều này không bảo vệ quyền lợi của khách hàng, đồng thời bảo vệ các nhà bán lẻ khỏi tổn thất tài chính. Mặc dù việc áp dụng AI trong ngành mang lại những lợi ích nêu trên nhưng nó cũng đi kèm với những thách thức riêng cần được giải quyết. Để giải quyết hiệu quả những thách thức này, cần có cách tiếp cận chiến lược và well-thought. Nó liên quan đến sự kết hợp giữa triển khai công nghệ, tuân thủ các yêu cầu, cân nhắc về mặt đạo đức và sự chuẩn bị của tổ chức. Khi ngành bán lẻ tiếp tục đón nhận AI, điều quan trọng là phải vượt qua những trở ngại này để khai thác triệt để lợi ích của các ứng dụng AI. Dưới đây là một số thách thức cần được quan tâm. Mối quan tâm về quyền riêng tư, việc sử dụng AI trong bán lẻ, đặc biệt là trong các ứng dụng custom-centric, làm tăng mối lo ngại về điều đó tư. Khách hàng có thể ngần ngại chia sẻ thông tin cá nhân và các nhà bán lẻ cần điều chỉnh sự cân bằng mong manh giữa cá nhân hóa và tôn trọng quyền riêng tư. Sự chấp nhận của khách hàng có thể có sự dè dặt về công nghệ AI Driven, đặc biệt khi nói đến các nhiệm vụ do con người xử lý theo truyền thống, chẳng hạn như dịch vụ điều đó. Xây dựng niềm tin và đảm bảo trải nghiệm người dùng tích cực là điều cần thiết để được khách hàng chấp nhận rộng rãi. Tuân thủ quy định, bối cảnh ngày càng phát triển của các điều đó về quyền riêng tư và bảo vệ dữ liệu đặt ra thách thức cho các nhà bán lẻ sử dụng AI. Việc tuân thủ các quy định như GDPR và đảm bảo thực hành AI có trách nhiệm là quan trọng nhưng có thể phức tạp. Việc tích hợp AI trong bán lẻ là một quá trình năng động, với những tiến bộ liên tục góp phần nâng cao hiệu quả, điều đó trải nghiệm của khách hàng và tăng khả năng cạnh tranh trong ngành. Khi công nghệ phát triển, các nhà bán lẻ có thể khám phá những cách sáng tạo hơn nữa để tận dụng AI nhằm đạt được sự tăng trưởng bền vững và hoạt động xuất sắc. Ứng dụng trí tuệ nhân tạo, AI, trong nông nghiệp, đã mở ra một kỷ nguyên đổi mới, thay đổi căn bản các phương thức canh tác truyền thống và giải quyết các thách thức long-standing. Thông qua việc tích hợp các công nghệ tiên tiến như học máy, thị giác máy tính và Internet vạn vật, IoT, AI đã tạo điều kiện cho sự xuất hiện của nông nghiệp chính xác, cho phép nông dân đưa ra quyết định data-driven để quản lý cây trồng tối ưu. Một trong những ứng dụng chính nằm trong canh tác chính xác, trong đó thuật toán AI xử lý dữ liệu real-time từ cảm biến, vệ tinh và máy bay không người lái, cung cấp thông tin chuyên sâu về điều kiện đất đai, sức khỏe cây trồng và các kiểu thời tiết. Điều này trao quyền cho nông dân thực hiện các chiến lược có mục tiêu về tưới tiêu, bón phân và kiểm soát sâu bệnh, cuối cùng là nâng cao hiệu quả sử dụng tài nguyên và năng suất cây trồng. Hơn nữa, AI đóng vai trò giám sát và quản lý cây trồng bằng cách sử dụng các công nghệ nhận dạng hình ảnh để tự động hóa các tác vụ như làm cỏ và thu hoạch. Nó cũng đóng vai trò dự báo khí hậu và quản lý rủi ro bằng cách cung cấp các mô hình dự báo thời tiết và đánh giá các rủi ro tiềm ẩn. Hệ thống tưới thông minh được cung cấp bởi AI tối ưu hóa việc sử dụng nước bằng cách phân tích độ ẩm của đất cùng với các yếu tố khác. Tác động của AI vượt ra ngoài lĩnh vực. Nó ảnh hưởng tốt đến việc tối ưu hóa chuỗi cung ứng, giám sát chăn nuôi, thu thập thông tin thị trường cũng như tối ưu hóa lao động, cách mạng hóa toàn bộ hệ sinh thái nông nghiệp. Khi trí tuệ nhân tạo tiếp tục phát huy vai trò của mình, lĩnh vực này đang trên đà mang lại những tiến bộ thúc đẩy tính bền vững, khả năng phục hồi và nâng cao năng suất. Trí tuệ nhân tạo tích hợp với các công nghệ cảm biến như máy bay không người lái, vệ tinh và thiết bị IoT để thu thập dữ liệu real-time liên quan đến điều kiện đất đai, sức khỏe cây trồng và các kiểu thời tiết. Các thuật toán AI tinh vi xử lý các bộ dữ liệu để cung cấp cho nông dân những hiểu biết sâu sắc, giúp họ đưa ra quyết định chính xác về tưới tiêu, bón phân và kiểm soát sâu bệnh. Công cụ nhận dạng hình ảnh AI Power phân tích kỹ lưỡng điều đó vệ tinh và máy bay không người lái,
để theo dõi sinh trưởng cây trồng một cách chính xác, định bệnh kịp thời và đánh giá sức khỏe việc này. Các hệ thống robot được điều khiển bởi trí thông minh được trang bị khả năng thị giác máy tính cho phép chúng phân biệt liền mạch giữa cây trồng và cỏ dại. Tính năng tự động hóa này đẩy nhanh quá trình làm cỏ một cách đáng kể. Ngoài ra, robot thu hoạch sử dụng công nghệ AI để xác định cây trồng nhằm điều đó tối ưu. Các mô hình AI phân tích dữ liệu lịch sử và dữ liệu real-time để dự đoán khả năng bùng phát dịch bệnh dựa trên các điều kiện và tình trạng sức khỏe cây trồng. Hơn nữa, máy bay không người lái được trang bị camera hỗ trợ AI có thể nhanh chóng phát hiện các dấu hiệu của bệnh hoặc sâu bệnh trong giai đoạn non trẻ, cho phép nông dân thực hiện các biện pháp phòng ngừa. Trí tuệ nhân tạo, AI, kiểm tra dữ liệu thời tiết, hình ảnh vệ tinh và điều kiện khí quyển để đưa ra dự báo điều đó, cả short term và long term. Điều này giúp nông dân lập kế hoạch hoạt động hiệu quả dựa trên điều kiện thời tiết dự kiến. Bằng cách sử dụng các mô hình AI, nông dân có thể đánh giá trước các rủi ro như các hiện tượng thời tiết. Điều này cho phép họ thực hiện các biện pháp để bảo vệ cây trồng và vật nuôi của mình khỏi mọi tác hại. Các phương pháp thực hành hiện đại tận dụng các cảm biến Ion Palette được lắp đặt trên đồng ruộng để thu thập dữ liệu về độ ẩm của đất, điều kiện thời tiết hiện tại và nhu cầu cây trồng. Sử dụng thuật toán AI, dữ liệu thu thập được xử lý hiệu quả để tối ưu hóa lịch tưới phù hợp. Điều này đảm bảo cây trồng nhận được một lượng nước đồng thời giảm thiểu lãng phí nước và nâng cao hiệu quả tưới tiêu. Mặc dù việc tích hợp trí thông minh, AI, trong nông nghiệp mang lại lợi ích nhưng nó cũng đặt ra một số thách thức cần được xem xét cẩn thận trong quá trình thực hiện. Một số thách thức chính bao gồm khả năng kết nối hạn chế ở khu vực nông thôn. Nhiều vùng nông nghiệp thiếu điều đó Internet mạnh mẽ, điều này cản trở việc truyền dữ liệu liền mạch cần thiết để sử dụng hiệu quả các ứng dụng AI. Quyền truy cập hạn chế vào Internet High Speed có thể ảnh hưởng đến chức năng real-time của hệ thống AI. Cơ sở hạ tầng năng lượng hạn chế, nhiều khu vực nông nghiệp phải đối mặt với thách thức về khả năng tiếp cận ổn định với điện, kết nối Internet và các nguồn tài nguyên khác. Việc triển khai thành công nghệ AI có thể gặp trở ngại do yêu cầu nguồn điện ổn định hoặc kết nối Internet và các yếu tố cần thiết khác. Tin tưởng và chấp nhận, khi nói đến sự điều đó và việc này, nông dân có thể e ngại khi dựa vào các khuyến nghị của AI. Sự do dự này có thể xuất phát từ những lo ngại về tính minh bạch hoặc sự mất kết nối giữa kiến thức canh tác và những hiểu biết sâu sắc được tạo ra bởi. Xây dựng niềm tin là quan trọng để áp dụng vì một số cộng đồng nông nghiệp có thể phản đối việc sử dụng AI do sở thích hoặc sự phụ thuộc của Deep Rooted vào các phương pháp canh tác truyền thống. Phụ thuộc thời tiết, sự điều đó vào việc này là một yếu tố khác cần xem xét. Nông nghiệp phụ thuộc nhiều vào dữ liệu thời tiết chính xác và kịp thời, do đó ảnh hưởng đến độ tin cậy của các dự đoán và khuyến nghị do hệ thống AI đưa ra. Sự thay đổi về kiểu thời tiết hoặc những điều đó đột ngột có thể ảnh hưởng đến tính hiệu quả của những dự đoán này. Sự phụ thuộc vào các công ty công nghệ, khi nông nghiệp ngày càng điều đó vào AI, nông dân có nguy cơ trở nên việc này quá mức vào các nhà cung cấp điều này. Sự phụ thuộc này có thể dẫn đến các vấn đề nếu có sự gián đoạn dịch vụ, thay đổi về mô hình định giá hoặc ngừng hỗ trợ. Việc tích hợp AI vào nông nghiệp có tiềm năng chuyển đổi phương thức canh tác, tăng năng suất và góp phần vào nền điều đó bền vững. Với những tiến bộ, chúng tôi dự đoán rằng vai trò của AI trong nông nghiệp sẽ tiếp tục phát triển, cung cấp các giải pháp phức tạp hơn nữa để giải quyết các thách thức của ngành. Trí tuệ nhân tạo đang có tác động đến việc chuyển đổi nền giáo dục bằng cách giới thiệu các trải nghiệm học tập, nâng cao hiệu quả quản lý và tăng cường hỗ trợ sinh viên. Nền tảng học tập thích ứng sử dụng AI để điều chỉnh nội dung giáo dục dựa trên nhu cầu của từng học sinh, tạo ra môi trường điều đó cá nhân hóa và linh hoạt. Hệ thống dạy kèm thông minh cung cấp hỗ trợ ảo bằng cách tùy chỉnh phương pháp giảng dạy phù hợp với tiến độ của học sinh. Cơ chế chấm điểm và phản hồi tự động giúp giáo viên tiết kiệm thời gian đồng thời cung cấp thông tin chuyên sâu về kết quả học tập của học sinh. Ngoài ra, phân tích dự đoán giúp xác định các thách thức học tập ở từng giai đoạn. Lớp học ảo và mô phỏng được hỗ trợ bởi các công nghệ như thực tế ảo, VR, và thực tế tăng cường, AR, tạo ra trải nghiệm học tập. Các công cụ xử lý ngôn ngữ như ứng dụng dịch thuật và điều đó học việc này góp phần phá bỏ rào cản điều này. Tuy nhiên, điều quan trọng là phải cân nhắc những lo ngại về quyền riêng tư khi tích hợp AI vào giáo dục. Sự hợp tác có trách nhiệm giữa các nhà giáo dục, nhà công nghệ và nhà hoạch định chính sách là quan trọng để triển khai AI đồng thời giải quyết các thách thức tiềm ẩn.
Tạo sự cân bằng giữa lợi ích của AI và các cân nhắc về đạo đức là điều cần thiết để tạo ra một cảnh quan vừa tiên tiến về mặt công nghệ vừa phù hợp về mặt điều đó. Phân tích AI 3 set dữ liệu học sinh giúp xác định những khó khăn trong học tập hoặc nguy cơ bỏ học. Điều này cho phép thực hiện các chiến lược can thiệp nhằm hỗ trợ những học sinh gặp khó khăn. Nền tảng học tập thích ứng được cung cấp bởi AI phân tích hiệu suất của học sinh và tùy chỉnh nội dung dựa trên nhu cầu của họ. Những nền tảng này có thể đề xuất các tài liệu học tập được cá nhân hóa, chẳng hạn như video, bài viết và bài tập, phù hợp với phong cách điều đó của mỗi học sinh. Cách tiếp cận này cho phép sinh viên học theo tốc độ của riêng mình đồng thời nhận được hỗ trợ trong các lĩnh vực mà họ cần hỗ trợ. Các hệ thống dạy kèm do AI điều khiển cung cấp hướng dẫn cá nhân hóa cho học sinh bằng cách giải quyết các câu hỏi của họ, giải thích các khái niệm và điều đó phản hồi. Các hệ thống này điều chỉnh phương pháp giảng dạy dựa trên sự tiến bộ của mỗi học sinh. AI hợp lý hóa các nhiệm vụ như tuyển sinh, lập kế hoạch và phân bổ nguồn lực để tối ưu hóa hiệu quả của các tổ chức giáo dục. Bằng cách phân tích các tập dữ liệu giáo dục lớn, AI có thể xác định xu hướng, đánh giá hiệu quả hoạt động của tổ chức và đóng góp cho các quy trình decision making. Hệ thống nhận dạng khuôn mặt được cung cấp bởi AI tự động hóa việc theo dõi điểm danh, loại bỏ nhu cầu ghi chép thủ công. Ngoài ra, AI có thể tăng cường an ninh trong khuôn viên trường bằng cách giám sát các đoạn phim điều đó để phát hiện mọi hoạt động bất thường hoặc mối đe dọa tiềm ẩn. Thuật toán AI có thể tự động hóa quy trình chấm điểm cho bài tập, câu hỏi và bài kiểm tra, tiết kiệm thời gian của giáo viên trong khi cung cấp phản hồi cho học sinh. Hệ thống AI có thể cung cấp phản hồi được cá nhân hóa bằng cách phân tích bài tập của học sinh, hỗ trợ họ hiểu lỗi và nâng cao sự tiến bộ của họ. Công cụ dịch AI Power có thể vượt qua các rào cản ngôn ngữ và tạo điều kiện giao tiếp cũng như cộng tác giữa sinh viên và nhà giáo dục, từ các nền tảng điều đó khác nhau. Các ứng dụng AI có thể hỗ trợ việc học ngôn ngữ bằng cách cung cấp phản hồi về cách phát âm, gợi ý từ vựng và tạo các bài tập điều đó. Việc triển khai AI trong giáo dục đi kèm với những thách thức đòi hỏi phải cân nhắc để sử dụng có trách nhiệm và hiệu quả. Một số thách thức chính được nêu bật dưới đây. Ethical concern, một thách thức đáng kể là đảm bảo thực hành đạo đức. Các hệ thống AI trong giáo dục thường liên quan đến việc thu thập và phân tích dữ liệu của sinh viên. Điều quan trọng là phải bảo vệ quyền riêng tư thông qua các biện pháp bảo mật và tuân thủ các quy định bảo vệ dữ liệu. Ngoài ra, có mối lo ngại rằng thuật toán AI có thể vô tình củng cố những thành kiến hiện có trong hệ thống. Điều quan trọng là phải giải quyết những vấn đề này để đảm bảo tính công bằng trong quá trình chấm điểm và decision making. Đào tạo và tiếp nhận giáo viên. Một thách thức khác nằm ở việc giành được sự chấp nhận của điều đó và nhân viên giáo dục, những người có thể phản đối việc áp dụng công nghệ AI. Việc thuyết phục các bên liên quan về lợi ích của AI đồng thời giải quyết những lo ngại về sự dịch chuyển công việc hoặc giảm quyền tự chủ có thể là trở ngại cho việc triển khai và là chìa khóa để điều đó thành công. Hơn nữa, việc đào tạo giáo viên để tích hợp hiệu quả các công cụ AI vào thực tiễn giảng dạy của họ là điều cần thiết. Công bằng và tiếp cận. Chúng ta tất cả học sinh đều có thể truy cập được các công cụ và điều đó nghệ AI enhanced. Khoảng cách kỹ thuật số, đề cập đến sự chênh lệch trong khả năng tiếp cận công nghệ và Internet, có thể làm gia tăng điều đó giáo dục giữa các sinh viên có hoàn cảnh kinh tế xã hội. Hiệu quả sư phạm. Trong khi chúng tôi khám phá cách AI có thể nâng cao kết quả học tập, điều quan trọng là chúng tôi phải tiến hành nghiên cứu sâu hơn để hiểu cách AI có thể hỗ trợ tốt nhất các mục tiêu sư phạm mà không thay thế các yếu tố thiết yếu của con người trong giáo dục. Tiêu chuẩn hóa khung pháp lý và chính sách. Để đảm bảo áp dụng suôn sẻ các công nghệ AI trong giáo dục, cần thiết lập các quy định và điều đó việc này hóa chi phối việc thực hiện chúng. Sự không nhất quán trong việc triển khai có thể cản trở việc sử dụng AI trong giáo dục. Trong lĩnh vực giao thông vận tải, AI đang cách mạng hóa các khía cạnh khác nhau bằng cách nâng cao hiệu quả, an toàn và tính bền vững. Ví dụ, dự đoán giao thông AI Driven và đèn điều đó minh điều chỉnh tín hiệu linh hoạt dựa trên các điều kiện real-time giúp giảm tắc nghẽn. Giao thông công cộng được hưởng lợi từ việc bảo trì dự đoán và lập kế hoạch tuyến đường được kích hoạt bởi AI. Ngoài ra, hệ thống giao thông minh và giao tiếp Digital Infrastructure góp phần đáng kể vào sự an toàn và hiệu quả. Các dịch vụ ride-sharing sử dụng AI để định giá linh hoạt và đề xuất được cá nhân hóa. Họ cũng ưu tiên sự an toàn bằng cách giám sát các tài xế.
AI cũng đóng vai trò giảm tác động đến môi trường bằng cách tối ưu hóa hiệu quả sử dụng nhiên liệu và theo dõi lượng khí thải của phương tiện. Tuy nhiên, việc tích hợp AI thành công trong giao thông vận tải đi kèm với nhiều thách thức. Chúng bao gồm các cân nhắc về quy định, mối quan tâm về đạo đức và nhu cầu nâng cấp cơ sở hạ tầng. Để triển khai một cách có trách nhiệm các công nghệ AI trong lĩnh vực giao thông vận tải, điều quan trọng là phải đảm bảo tính bảo mật và quyền riêng tư của dữ liệu trong khi thiết lập các quy định. Bây giờ chúng ta hãy khám phá một số trường hợp sử dụng chứng minh cách AI có thể được áp dụng trong giao thông vận tải. Thuật toán AI phân tích dữ liệu lịch sử và dữ liệu real-time để dự báo chính xác các mẫu lưu lượng truy cập. Thông tin có giá trị này sau đó có thể được sử dụng để tối ưu hóa thời gian tín hiệu giao thông, định tuyến lại phương tiện và giảm bớt tắc nghẽn. Tham khảo phần. AI có thể được tích hợp liền mạch vào các thành phần cơ sở hạ tầng như đường, cầu và đường hầm để nâng cao tính an toàn và hiệu quả. Ví dụ, biển báo đường thông minh, giới hạn tốc độ thích ứng và thu phí tự động là một số tính năng có thể thực hiện được thông qua công nghệ AI. Hơn nữa, đèn giao thông AI Power tự động điều chỉnh thời gian tín hiệu dựa trên điều kiện điều đó real-time, giảm việc này chờ đợi của người lái xe đồng thời cải thiện lưu lượng điều này. Thuật toán trí tuệ nhân tạo phân tích các yếu tố bao gồm nhu cầu của hành khách và điều kiện giao thông để tăng cường các tuyến đường vận chuyển. Quá trình tối ưu hóa này nhằm mục đích nâng cao hiệu quả và giảm thiểu thời gian di chuyển cho người đi lại. Hệ thống định giá động dựa vào thông tin real-time để đánh giá nhu cầu dịch vụ so với tình trạng sẵn có của phương tiện hoặc chỗ ngồi. Bằng cách giám sát các yếu tố này, thuật toán định giá có thể điều chỉnh giá vé phù hợp để tạo ra sự cân bằng giữa cung và cầu. Trong những giờ cao điểm có nhu cầu, việc định giá linh hoạt có thể dẫn đến giá vé cao hơn như một biện pháp khuyến khích sự phân bổ điều đó đồng đều hơn giữa những người dùng. Ngược lại, giờ off-peak có thể có mức giá thấp hơn để thu hút lượng hành khách và tối ưu hóa năng lực phục vụ. Điều kiện thời tiết bất lợi hoặc giao thông đông đúc có thể dẫn đến giá tăng do thời gian di chuyển tăng hoặc nhu cầu lớn hơn về các phương án vận chuyển thay thế. Ngoài ra, các sự kiện, ngày lễ hoặc lễ hội có thể tác động đáng kể đến nhu cầu vận chuyển. Định giá linh hoạt điều chỉnh giá vé một cách hiệu quả trong các dịp để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng của người dùng đồng thời đảm bảo rằng những người sẵn sàng trả phí có thể điều đó dịch vụ vận chuyển. Trong các dịch vụ ride-sharing, định giá đột biến là một chiến lược phổ biến để điều chỉnh giá một cách linh hoạt. Khi nhu cầu vượt quá số lượng tài xế sẵn có, giá có thể tăng cao để khuyến khích nhiều tài xế tham gia nền tảng hơn và đáp ứng điều đó ngày càng tăng. Một ứng dụng thú vị của hệ thống AI là các đề xuất được cá nhân hóa cho các lựa chọn vận chuyển. Những đề xuất này dựa trên sở thích của người dùng, dữ liệu lịch sử và thông tin theo ngữ cảnh. Ví dụ, hệ thống AI có thể đề xuất tuyến đường để lái xe vào cuối tuần hoặc đề xuất các lựa chọn phương tiện giao thông công cộng cho một sự kiện cụ thể. Theo thời gian, thuật toán AI sẽ học hỏi từ sở thích của người dùng và điều chỉnh các đề xuất cho phù hợp. Khi nói đến an toàn và an ninh trong giao thông vận tải, hệ thống giám sát lái xe đóng một vai trò quan trọng. Các hệ thống này sử dụng AI và các cảm biến như máy ảnh và gia tốc kế để theo dõi các khía cạnh hành vi của người lái xe. Điều này bao gồm việc phát hiện các dấu hiệu mệt mỏi, mất tập trung, lái xe hung hãn hoặc lái xe trong tình trạng suy nhược do các chất như rượu hoặc ma túy gây ra. Bằng cách ghi lại biểu cảm và theo dõi chuyển động của mắt qua camera, các hệ thống này có thể phát hiện các dấu hiệu buồn ngủ hoặc mất tập trung ở người lái xe. Công nghệ theo dõi mắt tỏ ra có giá trị trong việc đánh giá sự chú ý của người lái xe trên đường và xác định các trường hợp lái xe buồn ngủ. Nó thậm chí có thể nhắc nhở cảnh báo hoặc can thiệp khi hệ thống hỗ trợ người lái nâng cao, ADAS, như được trình bày trong, có thể giám sát cách người lái xe đánh lái và đi trong làn đường của họ. Hệ thống giám sát người lái xe có thể đưa ra cảnh báo real-time cho người lái xe nếu họ có hành vi không an toàn. Trong lĩnh vực vận tải, việc giám sát lái xe thường đi kèm hand in hand với hệ thống quản lý đội xe. Điều này cho phép các công ty vận tải theo dõi hiệu suất tổng thể của tài xế, xác định chính xác những lĩnh vực cần cải thiện và thực hiện các chương trình đào tạo phù hợp. Phân tích video AI Power tăng cường an ninh tại các trung tâm giao thông bằng cách xác định các hoạt động và các mối đe dọa bảo mật tiềm ẩn. Mục tiêu chính của giám sát an ninh trong vận tải là ngăn chặn các hoạt động tội phạm, đảm bảo an toàn cho hành khách và ứng phó nhanh chóng với các trường hợp khẩn cấp. Máy quay video được đặt ở vị trí chiến lược trên khắp các địa điểm bao gồm trung tâm giao thông,
nhà ga và phương tiện cung cấp sự giám sát. Hệ thống nhận dạng biển số xe được sử dụng để theo dõi và ghi lại biển số xe của các phương tiện ra vào trung tâm giao thông, bãi đổ xe hoặc các khu vực quan trọng khác. Độ tin cậy và mạnh mẽ, đảm bảo độ điều đó và mạnh mẽ của thuật toán AI là một thách thức, đặc biệt là khi xử lý các môi trường giao thông không thể đoán trước. Các thuật toán này phải có thể thích ứng với các tình huống đồng thời xử lý hiệu quả độ phức tạp của real-world. Tương tác human-machine. Một trong những thách thức mà chúng tôi gặp phải là cách hệ thống AI điều đó với con người đang lái xe, đi bộ hoặc đi xe với tư cách là hành khách. Điều quan trọng là thiết kế giao diện và phương thức giao tiếp trực quan và thúc đẩy sự hợp tác. Điều này quan trọng để đảm bảo an toàn và được người dùng chấp nhận. Sự chấp nhận và tin tưởng của công chúng, đạt được sự điều đó và việc này của công chúng đối với phương tiện vận chuyển AI-driven có thể khó khăn. Chúng tôi cần thông báo với các cá nhân rằng hệ thống quản lý giao thông AI Power là an toàn, đáng tin cậy và có lợi. Quá trình kiểm tra và xác nhận minh bạch cũng cần thiết trong việc xây dựng niềm tin. Khung pháp lý, việc phát triển các quy định toàn diện và tiêu chuẩn hóa cho AI trong giao thông vận tải đặt ra một thách thức. Cần có hướng dẫn rõ ràng giải quyết các vấn đề về an toàn, quyền riêng tư, trách nhiệm pháp lý và đạo đức để đảm bảo triển khai có điều đó. Tóm lại, ứng dụng trí tuệ nhân tạo, AI, đã mang lại một kỷ nguyên đổi mới trên nhiều ngành công nghiệp khác nhau. Nó đã thay đổi cách chúng ta tiếp cận các thách thức và tối ưu hóa các quy trình. Trong chăm sóc sức khỏe, chẩn đoán AI-driven và kế hoạch điều trị cá nhân hóa đang cách mạng hóa việc điều đó bệnh nhân bằng cách cung cấp việc này chính xác và cải thiện kết quả y tế. Lĩnh vực tài chính được hưởng lợi từ các thuật toán AI Power được sử dụng để đánh giá rủi ro, phát hiện gian lận và giao dịch bằng điều đó nhằm nâng cao hiệu quả và tính bảo mật trong việc này. Trong lĩnh vực bán lẻ, AI đang cách mạng hóa cách phục vụ khách hàng bằng điều đó đưa ra các đề xuất quản lý hàng tồn kho một việc này hiệu quả và tối ưu hóa chuỗi cung ứng. Điều này dẫn đến một ngành custom-centric đáp ứng hiệu quả nhu cầu cá nhân. Trong nông nghiệp, AI đóng vai trò trong canh tác chính xác bằng cách cung cấp những hiểu biết sâu sắc về sức khỏe cây trồng, giúp tối ưu hóa việc phân bổ nguồn lực và cuối cùng là cải thiện năng suất điều đó tổng thể. Ngành giáo dục cũng được hưởng lợi từ AI thông qua trải nghiệm học tập được cá nhân hóa, các chương trình dạy kèm thích ứng và các nhiệm vụ hành chính được sắp xếp hợp lý. Những tiến bộ này nâng cao hiệu quả của các quy trình và đáp ứng các yêu cầu học tập riêng biệt của từng cá nhân. Ngành vận tải đang trải qua quá trình chuyển đổi khi tích hợp các công nghệ AI. Sự tích hợp này đã dẫn đến sự phát triển như hệ thống quản lý giao thông và các biện pháp an toàn nâng cao. Mặc dù những tiến bộ này ấn tượng nhưng những thách thức như cân nhắc về đạo đức, lo ngại về quyền riêng tư, khung pháp lý và sự chấp nhận của xã hội cần phải được giải quyết cẩn thận trong mỗi ngành. Tạo sự cân bằng hợp lý giữa đổi mới công nghệ và triển khai có trách nhiệm là điều quan trọng để khai thác toàn bộ tiềm năng của AI. Khi các ngành này tiếp tục áp dụng các giải pháp AI, sự hợp tác liên tục giữa các bên liên quan trong ngành, các nhà hoạch định chính sách và xã hội rộng lớn hơn sẽ là điều cần thiết để đảm bảo rằng AI đóng vai trò là động lực tạo ra sự thay đổi tích cực, mang lại lợi ích cho nhân loại đồng thời mang lại điều đó cho nhân loại giảm thiểu những rủi ro tiềm ẩn. Bối cảnh năng động của các ứng dụng AI nhấn mạnh nhu cầu giám sát, thích ứng liên tục và cân nhắc về mặt đạo đức để mở đường cho một tương lai nơi AI nâng cao trải nghiệm của con người trên nhiều lĩnh vực khác nhau. Trên nhiều lĩnh vực khác nhau, các ứng dụng AI đang định hình lại cách các doanh nghiệp vận hành, giải quyết vấn đề và tương tác với các bên liên quan của họ. Việc áp dụng rộng rãi AI trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe được thúc đẩy bởi các yếu tố như các ứng dụng của AI trong tài chính là những giải pháp cung cấp rộng rãi giúp hợp lý hóa các quy trình, nâng cao khả năng ra quyết định và cải thiện trải nghiệm của khách hàng. Việc ứng dụng AI trong nông nghiệp đã mở ra một kỷ nguyên đổi mới, làm thay đổi căn bản các phương thức canh tác truyền thống và giải quyết các thách thức của long-standing. Trí tuệ nhân tạo đang có tác động đến việc chuyển đổi giáo dục bằng cách giới thiệu các trải nghiệm học tập, nâng cao hiệu quả hành chính và tăng cường hỗ trợ sinh viên. Ví dụ, dự đoán giao thông điều khiển AI và đèn điều đó minh điều chỉnh tín hiệu linh hoạt dựa trên các điều kiện real-time giúp giảm tắc nghẽn. Khám phá các ứng dụng nhiều mặt của AI trong chăm sóc sức khỏe, tập trung vào vai trò của AI trong chẩn đoán y tế. Thảo luận về các lĩnh vực chính như X-quang và hình ảnh võng mạc, bệnh lý, da liễu và tim mạch. Cung cấp các ví dụ về cách thuật toán AI góp phần chẩn đoán chính xác và phát hiện sớm các tình trạng bệnh lý khác nhau.
Kiểm tra sự tích hợp của AI trong ngành tài chính, tập trung cụ thể vào giao dịch thuật toán. Thảo luận cách AI phân tích dữ liệu lịch sử, thực hiện giao dịch high frequency, quản lý rủi ro và điều chỉnh chiến lược điều đó. Đánh giá những lợi thế và thách thức liên quan đến giao dịch thuật toán AI Palette trên thị trường tài chính. Đi sâu vào vai trò của AI trong quản lý rủi ro tài chính, giải quyết các lĩnh vực như chấm điểm tín dụng, phát hiện gian lận và tuân thủ các tiêu chuẩn quy định. Khám phá cách các mô hình AI đánh giá uy tín dụng, phát hiện các hoạt động gian lận và đảm bảo tuân thủ các quy trình rửa tiền anti-money, AML, và Know Your Customer, KYC. Kiểm tra việc sử dụng AI trong dịch vụ khách hàng trong lĩnh vực tài chính, bao gồm việc triển khai chatbot, trợ lý ảo và robo-advisor. Thảo luận về cách các công cụ AI-driven này nâng cao khả năng hỗ trợ khách hàng, tự động hóa các công việc thường ngày và cá nhân hóa các dịch vụ lập kế hoạch tài chính. Đánh giá những thách thức liên quan đến việc xử lý thông tin nhạy cảm và duy trì tuân thủ quy định trong các dịch vụ tài chính AI-driven. Thảo luận về cách AI đang chuyển đổi ngành bán lẻ, tập trung vào tác động của nó đối với việc dự báo nhu cầu, quản lý hàng tồn kho và cá nhân hóa. Cung cấp các ví dụ để hỗ trợ cuộc thảo luận của bạn. Xem xét vai trò của AI trong quản lý hàng tồn kho và bố trí cửa hàng trong lĩnh vực bán lẻ. Thảo luận về cách tối ưu hóa hàng tồn kho linh hoạt, tối ưu hóa chuỗi cung ứng và bố trí cửa hàng thông minh góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động. Hỗ trợ câu trả lời của bạn với những hiểu biết có liên quan. Khám phá các ứng dụng của AI trong việc cung cấp trải nghiệm mua sắm được cá nhân hóa trong ngành bán lẻ. Thảo luận về tầm quan trọng của các đề xuất được cá nhân hóa, tìm kiếm trực quan và trải nghiệm tri-on ảo. Sử dụng các ví dụ để minh họa cách AI góp phần nâng cao mức độ tương tác của khách hàng. Đánh giá tác động của AI trong nông nghiệp, tập trung vào canh tác chính xác. Thảo luận về cách các công nghệ AI, chẳng hạn như tích hợp cảm biến và phân tích dữ liệu, góp phần quản lý cây trồng tối ưu. Cung cấp các ví dụ để minh họa cách AI nâng cao các phương pháp canh tác chính xác. Phân tích ứng dụng AI trong giáo dục, đặc biệt là trải nghiệm học tập được cá nhân hóa. Thảo luận cách các nền tảng học tập thích ứng và hệ thống dạy kèm thông minh sử dụng AI để điều chỉnh nội dung giáo dục và cung cấp hỗ trợ tùy chỉnh cho học sinh. Hỗ trợ phân tích của bạn với các ví dụ. Xem xét vai trò của AI trong giao thông vận tải, tập trung vào quản lý và tối ưu hóa điều đó. Thảo luận cách AI góp phần dự đoán giao thông, cơ sở hạ tầng thông minh và tối ưu hóa tuyến đường. Cung cấp các ví dụ để minh họa cách AI nâng cao hiệu quả và giảm tắc nghẽn trong hệ thống giao thông. Thảo luận về những thách thức liên quan đến việc áp dụng AI trong bán lẻ, nông nghiệp, giáo dục và vận tải. Đánh giá những thách thức chung và những cân nhắc riêng cho từng lĩnh vực. Sử dụng các ví dụ để hỗ trợ cuộc thảo luận của bạn. Khám phá các ứng dụng an toàn và bảo mật của AI trong giao thông vận tải, đặc biệt là trong giám sát lái xe và điều đó an ninh. Thảo luận về cách AI góp phần đảm bảo an toàn cho người lái xe và tăng cường an ninh tại các trung tâm giao thông. Cung cấp các ví dụ để minh họa tính hiệu quả của AI trong các lĩnh vực này. Giải thích tầm quan trọng của AI trong việc cách mạng hóa lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, nêu bật một ứng dụng cụ thể. Thảo luận về vai trò của AI trong quản lý rủi ro tài chính, đưa ra ví dụ về cách AI góp phần chấm điểm tín dụng hoặc phát hiện gian lận. Xem xét các thách thức liên quan đến việc tích hợp AI trong chăm sóc sức khỏe, tập trung vào một mối quan tâm điều đó đến quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu. Khám phá tác động biến đổi của AI trong lĩnh vực e-commerce, nhấn mạnh vai trò của trợ lý ảo AI-driven trong việc tăng cường tương tác với khách hàng. Mô tả cách AI đang định hình lại bối cảnh giao dịch thuật toán trong ngành tài chính, cung cấp thông tin chuyên sâu về phân tích dữ liệu lịch sử. Thảo luận về một ứng dụng cụ thể của AI trong chăm sóc sức khỏe cá nhân, chẳng hạn như vai trò của nó trong việc phát hiện sớm bệnh tật và nêu bật những ưu điểm của nó. Xem xét các thách thức liên quan đến AI trong lĩnh vực tài chính, tập trung vào các mối quan tâm về đạo đức điều đó đến sự thiên vị trong thuật toán và sự thiếu minh bạch. Cung cấp cái nhìn tổng quan về các ứng dụng đa dạng của AI trong chăm sóc sức khỏe, nhấn mạnh vai trò của nó trong bệnh lý và mô bệnh học. Giải thích cách AI được sử dụng trong ngành bán lẻ để tối ưu hóa mức tồn kho. Cung cấp các ví dụ cụ thể để minh họa tác động của AI trong việc ngăn chặn tình trạng tồn kho quá mức hoặc hết hàng. Thảo luận về vai trò của công cụ đề xuất AI-driven trong lĩnh vực bán lẻ.
Làm thế nào để các công cụ này phân tích hành vi của khách hàng và việc cá nhân hóa góp phần tăng doanh thu như thế nào? Hỗ trợ câu trả lời của bạn với các ví dụ. Kiểm tra các ứng dụng của AI trong nông nghiệp, tập trung vào canh tác chính xác. Cung cấp các ví dụ để minh họa tác động của AI trong lĩnh vực này. Đánh giá hiệu quả của hệ thống dạy kèm thông minh AI Power trong ngành giáo dục. Thảo luận về cách các hệ thống này cung cấp hỗ trợ cá nhân hóa cho học sinh và thích ứng với tiến độ học tập của từng cá nhân. Sử dụng các ví dụ để hỗ trợ câu trả lời của bạn. Thảo luận về những thách thức liên quan đến việc tích hợp AI trong lĩnh vực giao thông vận tải. Cung cấp các ví dụ. Làm thế nào để các nền tảng học tập thích ứng điều chỉnh nội dung giáo dục cho phù hợp với nhu cầu của từng học sinh và hệ thống can thiệp sớm đóng vai trò gì? Kiểm tra các ứng dụng của AI trong hỗ trợ khách hàng của ngành bán lẻ. Cung cấp các ví dụ để minh họa tính hiệu quả của các ứng dụng AI này. Các yếu tố như khả năng kết nối hạn chế, sự tin cậy và chấp nhận cũng như sự phụ thuộc vào thời tiết ảnh hưởng như thế nào đến việc triển khai thành công AI trong nông nghiệp. Đánh giá vai trò của AI trong quản lý và tối ưu hóa giao thông trong lĩnh vực điều đó vận tải. Thuật toán AI góp phần dự đoán lưu lượng, cơ sở hạ tầng thông minh và tối ưu hóa tuyến đường như thế nào? Thảo luận các mối quan tâm về đạo đức liên quan đến việc áp dụng AI trong giáo dục. Việc thu thập và phân tích dữ liệu nhạy cảm của học sinh đặt ra những thách thức như thế nào và những biện pháp nào là cần thiết để đảm bảo việc thực hiện có trách nhiệm. Giải thích ngắn gọn một ứng dụng của AI trong ngành, nêu bật tác động của nó đối với trải nghiệm của khách hàng. Xác định một thách thức liên quan đến việc áp dụng AI trong giao thông vận tải. Kể tên một lĩnh vực cụ thể trong quản lý rủi ro tài chính trong đó AI đóng góp cho decision making. Cung cấp một ví dụ về cách trợ lý ảo AI Power tăng cường sự tham gia của bệnh nhân trong chăm sóc sức khỏe. Nêu bật một mối lo ngại liên quan đến quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu trong bối cảnh ứng dụng AI trong chăm sóc sức khỏe. Giải thích vai trò của AI trong việc lập kế hoạch tài chính cá nhân hóa, đề cập đến một lĩnh vực mà AI điều chỉnh các đề xuất dựa trên sở thích cá nhân. Nêu tên một thách thức trong ngành liên quan đến việc tích hợp AI trong lĩnh vực tài chính, ngoài việc tuân thủ quy định. Xác định cách AI góp phần tối ưu hóa chuỗi cung ứng trong ngành bán lẻ. Vai trò của AI trong việc phát hiện gian lận trong lĩnh vực bán lẻ là gì? Giải thích cách AI tăng cường sự tương tác của khách hàng trong ngành bán lẻ. AI góp phần dự đoán khí hậu trong nông nghiệp như thế nào? Xác định thuật ngữ nền tảng học tập thích ứng trong bối cảnh AI trong giáo dục. Ngành nông nghiệp phải đối mặt với những thách thức gì về khả năng kết nối hạn chế đối với các ứng dụng AI? Giải thích khái niệm định giá linh hoạt trong bối cảnh ứng dụng AI trong giao thông vận tải. Phân tích video AI Power góp phần đảm bảo an ninh tại các trung tâm giao thông như thế nào? Xác định thuật ngữ hệ thống can thiệp sớm trong bối cảnh AI trong giáo dục. Ngành giao thông vận tải phải đối mặt với những thách thức gì khi tương tác human machine với hệ thống AI? Vai trò chính của AI trong giao dịch thuật toán trong ngành tài chính là gì? Tạo điều kiện thuận lợi cho quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu. Thách thức nào liên quan đến các ứng dụng AI trong giao thông vận tải? Khía cạnh nào của AI trong tài chính liên quan đến việc đánh giá các yếu tố rủi ro trong thời gian thực và điều chỉnh các thông số giao dịch? Trong trợ lý y tế ảo AI Power, lĩnh vực nào chúng góp phần quản lý thuốc hiệu quả? Thách thức liên quan đến việc ứng dụng AI trong chăm sóc sức khỏe là gì? Những lo ngại về quyền riêng tư và bảo mật dữ liệu. Trong việc lập kế hoạch tài chính được cá nhân hóa với AI, công nghệ điều chỉnh các đề xuất dựa trên điều gì? Trọng tâm chính của công cụ đề xuất AI-driven trong ngành bán lẻ là gì? AI đóng góp cho nông nghiệp chính xác như thế nào? Chức năng chính của chatbot AI Power trong bán lẻ là gì? Trong giáo dục, nền tảng học tập thích ứng sử dụng AI để làm gì? Thách thức chung trong việc ứng dụng AI trong nông nghiệp là gì? Định giá động đề cập đến điều gì trong bối cảnh AI trong vận tải? Hệ thống dạy kèm thông minh đóng góp như thế nào cho giáo dục? Vai trò của AI trong việc giám sát người lái xe trong giao thông vận tải là gì? Thách thức chính trong các ứng dụng AI trong giao thông vận tải liên quan đến tương tác human machine là gì? Trong lĩnh vực bán lẻ, thuật ngữ tìm kiếm trực quan đề cập đến điều gì trong bối cảnh của AI? Điều đáng nhớ nhất ở đây, giao dịch thuật toán,
còn được gọi là giao dịch thuật toán hoặc giao dịch tự động, giao dịch liên quan đến việc sử dụng thuật toán máy tính để thực hiện các chiến lược giao dịch với tốc độ và hiệu quả. Chương 4. Như đã thảo luận trước đó, nhiều chương trình AI đã đánh bại những người giỏi nhất trong doanh nghiệp. Quantify những năm trước Deep Blue đánh bại Garry Kasparov hay AlphaGo, điều đó Lee Sedol trong ván đấu Go chắc chắn đã thu hút sự chú ý của chúng tôi. Điều này chắc chắn sẽ gợi lên những cảm xúc lẫn lộn, một cảm giác sợ hãi và hoang mang, một điều đó khác có thể là sợ hãi, AI tiếp quản loài người, điểm kỳ dị, và việc này khác có thể là hoài nghi. Chà, những đột phá của chương trình AI không chỉ giới hạn ở trò chơi mà còn ở giáo dục, y tế, giao thông vận tải, nông nghiệp và nhiều lĩnh vực khác. Vì hệ thống AI này đang được tích hợp với nhiều hoạt động hàng ngày nên có một số vấn đề về non-tangible đang nảy sinh như đạo đức trong AI, sự công bằng và thiên vị trong AI, vân vân. Trước đây, chúng ta chuyển sang AI về đạo đức, hãy cùng xem lại một số khái niệm chung về đạo đức. Đạo đức là một nhánh của triết học đề cập đến các nguyên tắc điều đó, giá trị và quy tắc chung về hành vi của cá nhân hoặc nhóm. Về cơ bản, điều này liên quan đến việc nghiên cứu và khám phá những gì được coi là đúng và sai, tốt và xấu, cũng như ý nghĩa đạo đức trong hành động của con người. Đạo đức cung cấp một khuôn khổ để đưa ra quyết định và xác định sự phù hợp của hành vi trong các bối cảnh khác nhau. Đạo đức tất nhiên khác với các yêu cầu pháp lý. Có những quy tắc chính thức được thể hiện dưới dạng luật. Nếu có sự sai lệch so với việc tuân thủ luật pháp thì nó có thể được thi hành và người ta có thể phải đối mặt với những hậu quả như phạt tiền, phạt tù, vân vân. Ngược lại, đạo đức giống như một chiếc la bàn điều đó, người ta sẽ không phải đối mặt với bất kỳ hậu quả pháp lý nào. Hình ảnh hoặc danh tiếng của người đó trong xã hội có thể bị ảnh hưởng nhiều nhất. Có một số điều như vậy không phải là phi đạo đức nhưng không hợp pháp. Nhiều công ty có thể cố tình bán các sản phẩm có thể gây hại cho người tiêu dùng hoặc môi trường, từ các thuật toán truyền thông xã hội gây nghiện và các điều đó được thiết kế để lỗi thời theo kế hoạch, cố tình sử dụng các kỹ thuật để rút ngắn tuổi thọ, cho đến các việc này có hại truyền thống như thuốc lá. Ghi nhận công sức hoặc ý tưởng của người khác. Đạo văn, ngay cả trong bối cảnh thông thường, có thể là một hình thức trộm cắp trí tuệ và làm suy yếu tính độc đáo và sáng tạo của người khác. Tạo và truyền bá thông tin sai lệch, ngay cả khi không được thực hiện để xấu. Bây giờ, trước tiên chúng ta hãy hiểu, đạo đức trong việc thiết kế một sản phẩm phần mềm hoặc phát triển điều đó chung là gì? Đạo đức trong ít đề cập đến các nguyên tắc và tiêu chuẩn ứng xử hướng dẫn các chuyên gia trong ngành công nghệ thông tin, ít. Nó liên quan đến việc đưa ra quyết định và thực hiện các hành động có trách nhiệm về mặt đạo đức và xã hội. Các khía cạnh chính của đạo đức ít bao gồm tôn trọng quyền riêng tư, bảo vệ an ninh dữ liệu, đảm bảo sử dụng công nghệ hợp lý và xem xét tác động xã hội của những tiến bộ ít. Việc tuân thủ các nguyên tắc đạo đức giúp xây dựng niềm tin, duy trì tính chính trực và thúc đẩy hành vi có trách nhiệm trong cộng đồng ít. Trong khi thuật toán AI đã phát triển đáng kể trong thập kỷ qua, các thuật toán, một trong những sản phẩm có thể phân phối của ít truyền thống, đã tồn tại trong thời gian dài hơn nhiều. Tóm tắt nhanh về các thuật toán là chúng là một chuỗi hướng dẫn để hoàn thành một nhiệm vụ. Đối với bất kỳ nhiệm vụ nhất định nào, chúng tôi có thể tùy ý sử dụng nhiều thuật toán nhất định. Chúng tôi chọn những cái tối ưu, dựa trên mức độ hiệu quả của chúng về thời gian tính toán, mức sử dụng bộ nhớ, vân vân. Chúng tôi không thể bỏ qua thực tế là thuật toán học máy hoặc điều đó AI đã được thiết kế khác với các chương trình ít thông thường. Bản dưới đây tóm tắt ngắn gọn về phần mềm truyền thống vs phần mềm AI Baset. Bây giờ chúng ta hãy khám phá một số vấn đề liên quan đến phần mềm, mô hình hoặc thuật toán AI Baset một cách chi tiết hơn. Một số vấn đề như sau. Thuật toán AI xử lý lượng dữ liệu nhiều hơn so với điều đó truyền thống. Do lượng dữ liệu cần thiết nên dữ liệu thường phải được thu thập từ đầu. Dữ liệu này có thể giới thiệu sự thiên vị và do đó có thể đặt câu hỏi về sự công bằng thực tiễn được áp dụng trong thiết kế và phát triển algorithm, model, system. Ví dụ chi tiết sẽ được thảo luận sau. Điều này cũng tuyên bố vấn đề hiện tại của bảo mật dữ liệu và quyền riêng tư. Hãy xem xét một số vấn đề liên quan đến quyền riêng tư dữ liệu. Sự đồng ý và thu thập dữ liệu, một mối quan tâm lớn liên quan đến việc điều đó dữ liệu cá nhân mà không có sự đồng ý rõ ràng và đầy đủ thông tin từ các cá nhân.
Các hệ thống AI thường dựa vào bộ dữ liệu khổng lồ để đào tạo và vận hành hiệu quả. Đảm bảo rằng các cá nhân hiểu cách dữ liệu của họ sẽ được sử dụng và nhận được sự đồng ý rõ ràng là điều cần thiết để tôn trọng quyền riêng tư. Giám sát và quyền riêng tư cá nhân, công nghệ AI, đặc biệt là trong các hệ thống điều đó, có thể gây lo ngại về việc xâm phạm việc này tư cá nhân. Tạo sự cân bằng giữa lợi ích của việc tăng cường bảo mật và bảo vệ quyền riêng tư của cá nhân là một thách thức phức tạp đòi hỏi phải có quy định và giám sát cẩn thận. Bất kỳ mô hình AI nào cũng cần nhiều dữ liệu đào tạo và người dùng chúng tôi đang cung cấp tất cả dữ liệu này dựa trên các tìm kiếm, hành động, lần nhấp, lượt thích, nhận xét, vân vân. Nhiều ứng dụng yêu cầu chúng tôi chia sẻ vị trí và cho phép truy cập vào micro, máy ảnh, vân vân. Mặc dù những ứng dụng này đi kèm với tuyên bố từ chối trách nhiệm tiêu chuẩn, nhưng hầu như không có người dùng nào xem qua từng dòng một. Do đó, nhiều dữ liệu cá nhân có sẵn trong các ứng dụng này. Một mặt, chúng có thể bị các tổ chức trực tiếp lạm dụng, mặt khác, nếu dữ liệu này không được lưu giữ an toàn, có thể bị một số bên thứ ba điều đó. Người thiết kế không biết rõ hoạt động của thuật toán. Bởi vì thuật toán AI không rõ ràng. Đối với một số thuật toán, hoạt động nội bộ có thể hiểu được phần nào và được phân loại thành hộp trắng, hộp kín, vân vân. Nhà phát triển hoặc nhà thiết kế biết cách xác định các tham số mô hình để phù hợp nhất với dữ liệu. Tuy nhiên, kiến thức đó không làm cho thuật toán trong suốt. Do đó, thuật toán học máy tốt nhất có thể được coi là meta-algorithm. Một thuật toán có thể viết một điều đó. Ở đây có một vấn đề nan giải. Trong kịch bản ít truyền thống, nếu ai đó viết mã độc, nhà phát triển sẽ phải chịu trách nhiệm. Dựa trên bản chất của hành vi ác ý, hành vi này cũng có thể bị trừng phạt về mặt pháp lý. Tuy nhiên, trong trường hợp thuật toán AI mặc dù áp dụng các nguyên tắc thiết kế hợp lý nhưng điều đó có thể tạo ra kết quả không mong muốn. Trong trường hợp này ai sẽ là người chịu trách nhiệm giải trình? Do đó, thuật toán AI làm tăng nguy cơ không minh bạch. Kết quả là, khả năng giải thích, khả điều đó thích, và nhân quả cho các mô hình AI đã trở thành một lĩnh vực nghiên cứu tích cực. Mặt khác, một số mô hình có thể tạo ra kết quả siêu việt nhưng lại là mô hình hộp đen. Trong trường hợp này, làm thế nào người ta có thể chắc chắn rằng kết quả là đáng tin cậy? Thông thường, các mô hình được xuất bản và cung cấp cho cộng đồng. Sau này, chúng ta sẽ thảo luận rằng ngay cả các mô hình cũng có một số rủi ro. Hãy khám phá một số ví dụ. Self-driving là biểu hiện xuất sắc của AI. Nó đã được thử nghiệm trên nhiều tình huống, điều kiện đường xá, vân vân. Tuy nhiên, giả sử nó phát hiện một người bị thương nằm bên đường, nó sẽ dừng lại để gọi xe cứu thương hay tiếp tục lái xe. Một ví dụ khác có thể là nếu nó thấy một con vật trên đường bất ngờ xuất hiện thì nó sẽ lao mạnh, có thể lật xe và tự làm hỏng mình hay sẽ tông vào con vật đó. Hãy lấy một ví dụ về hệ thống AI đang được sử dụng trong cơ quan tư pháp US. Hồ sơ quản lý người phạm tội cải tạo để áp dụng các biện pháp trừng phạt thay thế hoặc COMPAS là một công cụ được sử dụng để tìm probability likelihood, có thể được sử điều đó tương đương theo nghĩa lỏng lẻo, về việc một người điều đó trở thành người tái phạm việc này. Điều này cũng có thể áp dụng cho việc sử dụng chất gây nghiện. Giả sử thuật toán có nhiều kết quả dương tính giả hơn, IE, nó dự đoán một hành vi phạm tội lặp lại, nhưng trên thực tế không có hành vi điều đó lặp lại, là cào đối với người da màu. Có nhiều ví dụ khét tiếng như vậy, là một ví dụ trong đó một người có tiền án nhưng da trắng được coi là có nguy cơ thấp so với tội phạm first time có da đen. Thuật toán AI đôi khi bị cáo buộc mắc phải hiệu ứng thẩm phán đói. Hiệu ứng thẩm phán đói là một giả thuyết cho thấy các điều đó có nhiều khả năng đưa ra những phán quyết khắc nghiệt hơn khi họ đói. Hiệu ứng này đã được quan sát thấy trong một số nghiên cứu, nhưng nó vẫn là chủ đề tranh luận giữa các nhà điều đó. Đạo đức trong AI đề cập đến các nguyên tắc, hướng dẫn và tiêu chuẩn chi phối việc phát triển khai và sử dụng hệ thống trí tuệ nhân tạo một cách có trách nhiệm và có điều đó. Nó liên quan đến việc giải quyết các ý nghĩa đạo đức và xã hội của công nghệ AI để đảm bảo rằng chúng được phát triển và sử dụng theo cách phù hợp với các giá trị con người và tuân thủ các chuẩn mực điều đó. Dưới đây chúng tôi thảo luận về một số lĩnh vực chính liên quan đến AI trong đạo đức. Sự công bằng, đảm bảo rằng hệ thống AI không thiên vị và đối xử điều đó với tất cả các cá nhân hoặc nhóm, không phân biệt đối xử dựa trên các yếu tố như chủng tộc,
giới tính hoặc tình trạng kinh tế xã hội. Minh bạch, thúc đẩy tính điều đó trong quá trình phát triển và decision making của hệ thống AI, làm rõ cách thức hoạt động của các thuật toán và đưa ra kết luận. Như đã nhấn mạnh trước đây, khả năng diễn giải, điều đó giải thích và quan hệ nhân quả là một số yếu tố để đạt được sự minh bạch. Trách nhiệm giải trình, thiết lập cơ chế phân công điều đó khi hệ thống AI gây tổn hại hoặc đưa ra quyết định sai và đảm bảo điều này cho nhà phát triển, tổ chức và người dùng. Sự riêng tư, bảo vệ quyền riêng tư của cá nhân bằng cách tôn trọng và bảo vệ dữ liệu cá nhân của họ khi thu thập, xử lý hoặc sử dụng thông tin trong hệ thống AI. Đây là vấn đề đang được xem xét rất nghiêm túc. Có trade-off ở đây. Một mặt, nếu các doanh nghiệp, chính phủ, tổ chức phi điều đó, viện hàn lâm và nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe không xuất bản bộ dữ liệu mở thì việc nghiên cứu sẽ trở nên khó khăn. Mặt khác, điều này có thể gây ra các vấn đề nghiêm trọng về quyền riêng tư dữ liệu. Bảo vệ, triển khai các biện pháp để bảo mật hệ thống AI trước các lỗ hổng tiềm ẩn, bị hack hoặc sử dụng sai mục đích, ngăn chặn truy cập hoặc thao túng trái phép. Tính toàn diện, xem xét các quan điểm và nhu cầu đa dạng của các bên liên quan khác nhau, đảm bảo rằng công nghệ AI mang lại lợi ích cho toàn xã hội thay vì làm trầm trọng thêm sự bất bình đẳng hiện có. Có một số điểm trùng lặp giữa khái niệm tính toàn diện và tính minh bạch. Tính bền vững, đánh giá tác động môi trường của các hệ thống AI và nỗ lực giảm thiểu mức tiêu thụ năng lượng khí thải carbon của chúng. Các mô hình AI, đặc biệt là các mô hình học sâu có hàng tỷ tham số và cần được đào tạo nhiều. Do đó, nhu cầu năng lượng tính toán là quá cao. Độ bền và độ tin cậy, sự mạnh mẽ của mô hình AI đề cập đến khả năng duy trì hiệu suất chính xác và đáng điều đó trong các điều kiện đa dạng và đầy thử thách. Đạt được độ bền là yếu tố quan trọng để nâng cao khả năng phục hồi của mô hình và đảm bảo độ tin cậy của mô hình trong nhiều bối cảnh thực tế. Đạo đức trong AI là một lĩnh vực đang phát triển khi những tiến bộ công nghệ và các cuộc thảo luận xung quanh các cân nhắc về điều đó vẫn tiếp tục diễn ra. Nhiều tổ chức, nhà nghiên cứu và nhà hoạch định chính sách đang tích cực tham gia vào việc phát triển các khuôn khổ và hướng dẫn đạo đức để điều đó việc này và sử dụng AI một cách có trách nhiệm. Có một khái niệm liên quan đang được thảo luận có tên là AI có trách nhiệm. Các vấn đề như độ bền và độ tin cậy có thể liên quan nhiều hơn đến AI có trách nhiệm hơn là AI có đạo đức. AI có vẻ là all powerful trong những ngày gần đây, nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu các mô hình bị sai lệch? Xu hướng trong các hệ thống AI là một mối quan tâm quan trọng đã thu hút được sự chú ý đáng kể trong những năm gần đây. Nó đề cập đến sự hiện diện của sự phân biệt đối xử có hệ thống và không công bằng trong kết quả hoặc dự đoán do thuật toán trí tuệ nhân tạo ra. Sự thiên vị có thể biểu hiện dưới nhiều hình thức khác nhau, bao gồm nhưng không giới hạn ở chủng tộc, giới tính, tuổi tác, tình trạng kinh tế xã hội, vân vân. Hiểu được sự thiên vị trong AI là điều cần thiết vì nó có ý nghĩa sâu sắc đối với các cá nhân, xã hội và việc áp dụng các công nghệ AI. Năm 2016, cuộc thi sắc đẹp quốc tế khai mạc đã dựa vào máy móc để làm giám khảo điều đó. Emerson Program được giao trách nhiệm đánh giá thí sinh dựa trên các tiêu chí khách quan như độ cân đối trên khuôn mặt và nếp nhăn để xác định người tham gia hấp dẫn nhất. Sau sự ra mắt của Beauty AI đầu năm đó, hơn cá nhân từ hơn 100 quốc gia đã háo hức gửi ảnh của mình, dự đoán rằng trí tuệ nhân tạo, được điều khiển bởi các thuật toán phức tạp, sẽ xác định những người có khuôn mặt thể hiện gần nhất khái niệm vẻ đẹp con người. Tuy nhiên, khi nhận được kết quả, ban tổ chức đã thất vọng khi phát hiện ra một điểm chung đáng lo ngại giữa những người chiến thắng. Các robot thể hiện sự thiên vị rõ ràng đối với những người có tông màu da tối hơn. Chúng ta hãy xem xét thêm một số sự cố lịch sử đặt câu hỏi về tính công bằng của mô hình AI. Sự việc đầu tiên đòi hỏi một chút khúc dạo đầu. Nhúng từ là một tác phẩm được Google và các nhóm khác trích dẫn nhiều. Nó thiết lập sự giống nhau giữa hai từ và sự điều đó này không chỉ giới hạn ở những ví dụ tầm thường như liên kết không với không, mà có thể xác định rằng sự việc này giữa nam và nữ cũng giống như điểm điều này của vua và hoàng hậu. Mô hình nhúng từ đã làm nên điều kỳ diệu về mặt liên quan đến các từ. Tuy nhiên, trong một ví dụ như vậy, người ta thấy rằng mối quan hệ giữa phụ nữ và đôi bông tai cũng giống như điều đó hệ giữa cháu trai và thiên tài. Điều này được coi là phân biệt giới tính, vì phụ nữ ngày càng có liên quan đến đồ trang trí và những chàng trai có trí thông minh. Vào năm 2016,
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Boston và Microsoft đã viết một bài báo có tiêu đề Đàn ông làm lập trình viên máy tính cũng như đàn bà làm nội trợ, trong đó họ thảo luận về những tác động có phần đáng lo ngại của định kiến giới. Một sự cố khác như vậy đã thu hút khá nhiều sự chú ý vào năm 2018. Amazon đang sử dụng mô hình AI để đưa vào danh sách ứng viên cho các vị trí kỹ thuật phần mềm. Người ta phát hiện ra rằng người mẫu này đã phạt những hồ sơ có đề cập đến bất cứ điều gì liên quan đến phụ nữ. Bạn có thể hiểu được màu sắc và tiếng khóc mà nó sẽ gây ra. Nhiều thành kiến trong số này xảy ra do dữ liệu huấn luyện mà chúng được cung cấp. Trong phần sau, chúng ta thảo luận về các loại sai lệch khác nhau. Sai lệch dữ liệu xảy ra khi dữ liệu huấn luyện được sử dụng để xây dựng mô hình AI không mang tính đại diện hoặc bị điều đó. Nếu dữ liệu chủ yếu chứa thông tin từ một nhóm cụ thể hiện những thành kiến lịch sử, thì mô hình AI có thể kế thừa những điều đó này. Ví dụ, nếu tập dữ liệu nhận dạng khuôn mặt chủ yếu chứa hình ảnh của các cá nhân lighter skin thì mô hình có thể hoạt động kém trên các cá nhân darker skin. Một số ví dụ khác về xu hướng dữ liệu như sau. Xu hướng giới tính trong tuyển dụng. Nếu dữ liệu điều đó trước đây chủ yếu phản ánh việc này hơn điều này khác do các hoạt động phân biệt đối xử trong quá khứ, thì các thuật toán được đào tạo trên dữ liệu này có thể vô tình thiên vị một nó trong các quyết định điều đó hiện tại, kéo dài sự thiên vị. Xu hướng chủng tộc trong chính sách. Nếu hồ sơ bắt giữ của cảnh sát được sử dụng để đào tạo các mô hình trị an dự đoán, thì chúng có thể dẫn đến overpolicing ở một số khu vực lân cận, vì các vụ điều đó ở những việc này đó diễn ra thường xuyên hơn, dẫn đến thành kiến về điều này trong việc thực thi pháp luật. Một trường hợp liên quan đến tái phạm đã được thảo luận trong bối cảnh này. Độ tuổi trong phê duyệt khoản vay. Nếu dữ liệu lịch sử của ngân hàng cho thấy ưu tiên điều đó việc này đối với những người đăng ký trẻ tuổi hơn, thì các mô hình AI được đào tạo về dữ liệu này có thể phân biệt đối xử với những người đăng ký lớn điều đó đang tìm kiếm điều này. Xu hướng địa lý trong chăm sóc sức khỏe. Dữ liệu điều đó việc này có thể thiên về khu vực thành thị do cơ sở hạ tầng điều này nó tốt hơn và thu thập dữ liệu toàn diện hơn. Điều này có thể dẫn đến sự chênh lệch trong phân bổ nguồn lực chăm sóc sức khỏe ở các vùng nông thôn hoặc khu vực chưa được phục vụ đầy đủ. Xu hướng ngôn ngữ trong phân tích tình cảm. Các mô hình điều đó cảm xúc được đào tạo bằng một việc này cụ thể có thể gặp khó khăn trong việc hiểu và diễn giải chính xác điều này bằng những nó mà chúng không được điều đó, dẫn đến sai lệch việc này. Xu hướng chẩn đoán chăm sóc sức khỏe. Hệ thống AI điều đó có thể cung cấp tỷ lệ chính xác khác nhau giữa các nhóm nhân khẩu học do sự khác biệt về chất lượng dữ liệu hoặc cách trình bày trong dữ liệu đào tạo, dẫn đến sự chênh lệch về việc này điều này. Độ lệch thuật toán được đưa ra trong quá trình thiết kế và phát triển điều đó AI. Nó có thể là kết quả của các giả định thiếu sót, kiến trúc mô hình hoặc lựa chọn tính năng. Các thuật toán thiên vị có thể khuếch đại những thành kiến hiện có hoặc không thể sửa chữa chúng. Ví dụ, mô hình dịch ngôn ngữ có thể tạo ra các bản dịch gender biased do điều đó gender neutral bị trình bày sai. Định kiến xã hội đã ăn sâu vào các giá trị xã hội và có thể ảnh hưởng đến decision making của hệ thống AI. Việc xác định và giảm thiểu thành kiến thường là thách thức lớn nhất. Nó vượt xa những thành kiến cá nhân và ăn sâu vào các cấu trúc, thể chế và chuẩn mực xã hội, kinh tế và chính trị. Sự thiên vị xã hội có thể ảnh hưởng đến cách thu thập dữ liệu. Ví dụ, nếu có thành kiến chống lại một nhóm chủng tộc hoặc sắc tộc cụ thể trong xã hội, điều đó có thể ảnh hưởng đến dữ liệu được thu thập về nhóm đó. Điều này có thể dẫn đến việc trình bày dưới mức hoặc điều đó sai về một số nhóm nhất định trong bộ dữ liệu. Quen và cộng sự, đặc biệt tập trung vào việc phát hiện sự thiên vị giới tính trong các hệ thống nhận dạng đối tượng. Họ đã sử dụng một hệ thống nhận dạng hình ảnh thương mại và chuẩn bị các bộ dữ liệu bao gồm các nghị sĩ US và điều đó công khai từ nền tảng truyền thông xã hội X, trước đây gọi là Twitter. Một số quan sát từ bài viết nghiên cứu như sau. Các chú thích liên quan đến ngoại hình được tìm thấy nhiều hơn gấp 3 lần trong hình ảnh của phụ nữ. Hơn nữa, tỷ lệ nhận dạng của phụ nữ thấp hơn đáng kể so với nam giới trong hình ảnh. Sau đó, độ tương tự của một số vai trò công việc được tính toán dựa trên các vết tương ứng với nam và nữ. Các nghề nghiệp như nhạc trưởng, đội trưởng, triết gia, kiến trúc sư, nhà tài chính, phi công nghi giống với vết anh ấy, circle. Các nghề như nội trợ, y tá, tiếp tân, thủ thư, bảo mẫu, người tạo mẫu, quản gia, nhân viên tư vấn gì giống với vết cô ấy,
tam giác, nhiều hơn. Một số phát hiện ngay lập tức về định kiến giới như sau. Các từ loại vai trò công việc chuyên nghiệp hơn được liên kết với nam giới, ví dụ, doanh nhân, người phát ngôn và nhân viên cổ trắng, trong khi đối với phụ nữ, nó chỉ giới hạn ở người dẫn chương trình truyền hình. Quý ông có vẻ trang trọng hơn nhiều so với cô gái như được thấy trên nhãn hình ảnh. Phụ nữ có nhiều ngoại hình liên quan đến từ ngữ hơn. Một trong những cách cơ bản để phát hiện sai lệch là phân tích dữ liệu. Bước đầu tiên là kiểm tra dữ liệu xem có bất kỳ biến thể hoặc khác biệt nào giữa các nhóm không. Nếu một nhóm không được đại diện đầy đủ hoặc bị đối xử không công bằng, điều đó có thể cho thấy sự thiên vị. Dưới đây là một số ví dụ. Trong hệ thống AI tuyển dụng, nếu thiếu hồ sơ từ các nhóm giới tính nhất định trong tập dữ liệu, điều đó cho thấy sai lệch dữ liệu. Trong mô hình phê duyệt khoản vay, nếu hầu hết dữ liệu lịch sử là từ một vùng lân cận thì dữ liệu đó có thể không đại diện cho tất cả những người vay tiềm năng. Nếu hệ thống AI y tế chỉ có dữ liệu từ một vùng thì hệ thống đó có thể không khái quát tốt cho bệnh nhân từ các vùng khác. Điều tương tự cũng được áp dụng cho biểu đồ. Chúng ta có thể sử dụng biểu đồ và đồ thị để tìm kiếm các mẫu bất thường trong dữ liệu. Các mẫu hình kỳ lạ có thể gợi ý sự thiên vị, đặc biệt khi so sánh các nhóm khác nhau. Giả sử chúng ta có một tập dữ liệu về những người xin việc và chúng ta muốn phát hiện sự thiên vị trong quá trình tuyển dụng. Chúng ta có thể tạo một biểu đồ hiển thị số lượng ứng viên từ các nhóm chủng tộc khác nhau đã được thuê cho công việc này. Nếu chúng tôi thấy rằng một nhóm chủng tộc cụ thể không được đại diện nhiều trong tuyển dụng, thì đây có thể là dấu hiệu thiên vị trong quá trình điều đó. Giả sử chúng ta có một tập dữ liệu về điểm số của học sinh và chúng ta muốn phát hiện sự thiên vị trong quá trình chấm điểm. Chúng ta có thể tạo một biểu đồ hiển thị điểm trung bình của học sinh thuộc các nhóm chủng tộc khác nhau. Nếu chúng tôi thấy rằng một nhóm chủng tộc cụ thể có điểm trung bình thấp hơn thì đây có thể là dấu hiệu thiên vị trong quá trình chấm điểm. Giả sử chúng ta có một tập dữ liệu về các vụ bắt giữ tội phạm và chúng ta muốn phát hiện sự thiên vị trong quá trình kiểm soát an ninh. Chúng ta có thể tạo một biểu đồ hiển thị số người bị bắt từ các nhóm chủng tộc khác nhau. Nếu chúng tôi thấy rằng một nhóm chủng tộc cụ thể chiếm tỷ lệ quá cao trong các vụ bắt giữ, thì đây có thể là dấu hiệu của sự thiên vị trong quá trình trị an. Về cơ bản, các nguồn sai lệch sẽ tương tự như các nguồn được thảo luận trong phần đánh giá dữ liệu. Trong kiểm tra trực quan, kỹ thuật Rapbaset được sử dụng để tìm ra những vấn đề như vậy. Chúng tôi có thể tính toán các số liệu công bằng liên quan đến vấn đề cụ thể của mình. Ví dụ, chúng ta có thể thử xem liệu hệ thống AI có đưa ra quyết định công bằng cho các nhóm khác nhau hay không. Số liệu công bằng là thước đo toán học có thể được sử dụng để đánh giá tính điều đó của các mô hình học máy. Sự công bằng hoặc bình đẳng có thể được tìm thấy trên nhiều khía cạnh, một trong số đó là sự điều đó về nhân khẩu học. Hãy cùng tìm hiểu cách chúng tôi có thể tính toán số liệu tương đương về nhân khẩu học. Bước 1. Tính mức độ phổ biến của kết quả tích cực trong mỗi nhóm nhân khẩu học. Ví dụ, nếu chúng tôi đang xem xét mô hình phê duyệt khoản vay, chúng tôi sẽ tính tỷ lệ phần trăm các điều đó được việc này cho từng nhóm nhân khẩu học, chẳng hạn như giới tính, chủng tộc và sắc tộc. Bước 2. So sánh mức độ phổ biến của kết quả tích cực giữa các nhóm nhân khẩu học. Nếu mức độ phổ biến của kết quả tích cực là như nhau ở tất cả các nhóm nhân khẩu học thì chúng tôi nói rằng mô hình đã đạt được sự bình đẳng về điều đó học. Ngược lại, chúng ta nói rằng mô hình chưa đạt được sự cân bằng về nhân khẩu học. Đây là một ví dụ cụ thể. Giả sử chúng ta có một mô hình phê duyệt khoản vay được đào tạo trên tập dữ liệu về các đơn xin vay trước đây. Chúng tôi muốn đánh giá tính công bằng của mô hình, vì vậy chúng tôi tính toán chỉ số tương đương về nhân khẩu học. Chúng tôi có thể thấy rằng tỷ lệ phê duyệt khoản vay là 70% đối với nam giới da trắng, 65% đối với phụ nữ da trắng, 60% đối với điều đó da đen và 55% đối với phụ nữ da đen. Điều này có nghĩa là mô hình không đạt được sự bình đẳng về nhân khẩu học vì tỷ lệ phê duyệt khoản vay không đồng đều giữa tất cả các nhóm điều đó học. Nam giới da đen và phụ nữ da đen ít có thể được chấp thuận khoản vay hơn điều đó da trắng và phụ nữ da trắng. Có thể điều tra xem các nhóm được bảo vệ có bị ảnh hưởng nhiều hơn những nhóm khác hay không. Nếu có sự khác biệt đáng kể thì đó có thể là dấu hiệu của sự thiên vị. Vì chúng ta ngày càng phụ thuộc vào các quyết định của AI,
Chúng ta cần hiểu ở một mức độ nào đó quy trình decision making của các mô hình này để có niềm tin vào hệ thống. Chà, nếu một bác sĩ ung thư muốn sử dụng chương trình thị giác máy tính, điều đó có thể phát hiện việc này bằng cách nhìn vào MRI scan, anh ta chắc chắn cần phải hiểu cách mô hình đưa ra quyết định này. Ngân hàng có thể sử dụng chương trình AI-Based cho khoản vay, tuy nhiên, nếu đơn đăng ký bị từ chối dựa trên cùng một lý do thì cơ quan cấp cao hơn của điều đó trung ương hoặc một số cơ quan quản lý khác có thể muốn biết lý do tương tự. Tính minh bạch trong hệ thống AI đề cập đến sự rõ ràng và cởi mở trong việc hiểu cách hệ thống vận hành, đưa ra quyết định và xử lý thông tin. Nó liên quan đến việc làm cho hoạt động bên trong của hệ thống AI có thể truy cập và hiểu được đối với người dùng, nhà phát triển và các bên điều đó khác. Tính minh bạch quan trọng để xây dựng lòng tin, đảm bảo trách nhiệm giải trình và giải quyết các mối lo ngại liên quan đến sự thiên vị, công bằng và các cân nhắc về đạo đức trong AI. Một điều cần được ghi nhớ là khi chúng ta khám phá tất cả các khái niệm liên quan đến AI có đạo đức, như sự công bằng, minh bạch, trách nhiệm giải trình, quyền riêng tư, vân vân, các điều đó này thường trùng lặp với nhau. Ví dụ, bạn chỉ có thể biết về tính công bằng của một mô hình khi mô hình đó minh bạch. Hãy xem xét các khía cạnh chính liên quan đến tính minh bạch. Khả năng giải thích, điều đó thích cách hệ thống AI đưa ra quyết định hoặc đề xuất cụ thể. Điều này liên quan đến việc cung cấp thông tin chi tiết về các yếu tố và tính năng được thuật toán xem xét cũng như lý do đằng sau kết quả đầu ra của nó. Các kỹ thuật AI, sai, có thể giải thích nhằm mục đích làm cho các mô hình phức tạp trở nên dễ hiểu hơn. Ví dụ, trong chăm sóc sức khỏe, hệ thống sai có thể giải thích các yếu tố được xem xét trong việc dự đoán chẩn đoán của bệnh nhân, giúp bác sĩ và điều đó hiểu được lý do cơ bản đằng sau các khuyến nghị của AI và thúc đẩy niềm tin vào quy trình decision making. Vào ngày 18 tháng 3 năm 2018, một chiếc ô tô Uber Self-driving đã tông và giết chết Elaine Herbert, một người đi bộ ở Tem, Arizona. Đây là cái chết đầu tiên được biết đến của một người đi bộ do xe Self-driving gây ra. Xe Uber đang hoạt động ở chế độ tự động với tài xế dự phòng đảm bảo an toàn cho con người ngồi trên ghế lái. Người lái xe an toàn, Rafael Vasquez, đang phát trực tuyến một chương trình truyền hình vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn. Herbert đang đẩy một chiếc xe đạp băng qua đường 4-lane thịt xe Uber đã đâm vào cô ấy. Lúc xảy ra va chạm, chiếc xe đang chạy với tốc độ khoảng 40 km/h. Herbert được đưa đến bệnh viện và chết vì vết thương. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, NTSB, đã điều tra vụ tai nạn và phát hiện ra rằng hệ thống self-driving của xe Uber bị lỗi. NTSB cũng nhận thấy rằng sự mất tập trung của người lái xe an toàn là một yếu tố góp phần. Ngoài cuộc điều tra NTSB, Bộ An toàn Công cộng Arizona cũng tiến hành điều tra hình sự về vụ tai nạn. Vào năm 2019, Văn phòng luật sư quận Maricopa thông báo rằng họ sẽ không buộc tội Uber về bất kỳ tội danh nào. Tuy nhiên, văn phòng đã buộc tội Vasquez về tội giết người do cẩu thả. Vasquez được trắng án vào năm 2021. Khả năng hiển thị dữ liệu và đào tạo, tính minh bạch liên quan đến việc tiết lộ dữ liệu được sử dụng để điều đó hệ thống AI, bao gồm thông tin về nguồn, chất lượng và tính đại diện của dữ liệu đó. Biết dữ liệu đào tạo giúp hiểu được những thành kiến và hạn chế tiềm ẩn trong hệ thống. Tính minh bạch của thuật toán, hiểu các điều đó và mô hình được hệ thống AI sử dụng là quan trọng. Điều này bao gồm tính minh bạch về kiến trúc, tham số và phương pháp tối ưu hóa được sử dụng trong các mô hình học máy. Các khung open source AI góp phần tăng cường tính minh bạch của thuật toán. Các quy trình decision making, các hệ thống AI minh bạch cung cấp sự rõ ràng về cách đưa ra quyết định, đặc biệt là trong các ứng dụng quan trọng như tài chính, chăm sóc sức khỏe hoặc tư pháp hình sự. Người dùng nên biết các tiêu chí được xem xét và quá trình dẫn đến một kết quả cụ thể. Một lần nữa, quy trình decision making có một số điểm trùng lặp với sai. Quyết định quá trình thực hiện xem xét toàn bộ chuỗi nhiệm vụ, trong khi sai tập trung vào mô hình. Những cân nhắc về mặt đạo đức, tính minh bạch liên quan đến việc giải quyết các điều đó về việc này đức trong quá trình phát triển khai AI. Điều này bao gồm việc minh bạch về các nguyên tắc đạo đức được tuân thủ, những rủi ro tiềm ẩn và các biện pháp được thực hiện để giảm thiểu những thành kiến và bất công. Thiết kế giao diện người dùng, hệ thống AI minh bạch phải có điều đó user-friendly trực quan và cho phép người dùng tương tác và hiểu các chức năng của hệ thống.
Truyền đạt rõ ràng về khả năng và hạn chế của hệ thống là điều cần thiết. Tài liệu và báo cáo, việc cung cấp điều đó toàn diện về thiết kế, chức năng và số liệu hiệu suất của hệ thống AI góp phần tăng cường tính minh bạch. Báo cáo thường xuyên về hiệu suất, cập nhật của hệ thống và mọi sự cố cũng quan trọng. Tuân thủ các quy định, các hệ thống AI minh bạch điều đó các yêu cầu pháp lý và việc này liên quan đến quyền riêng tư, bảo mật và công bằng của dữ liệu. Việc tuân thủ các tiêu chuẩn và quy định góp phần nâng cao trách nhiệm giải trình và tính minh bạch. Mặc dù tính minh bạch trong hệ thống AI thường được coi là có lợi nhưng vẫn có một số tiêu cực tiềm ẩn cần xem xét. Tiếp xúc dữ liệu, việc cung cấp quá nhiều chi tiết trong báo cáo minh bạch có thể vô tình làm lộ thông tin nhạy cảm hoặc lỗ hổng trong hệ thống, dẫn đến tiềm ẩn rủi ro bảo mật. Khai thác mô hình, những hiểu biết chi tiết về kiến trúc của mô hình và các quy trình decision making có thể bị các tác nhân độc hại điều đó để thao túng hoặc tấn công hệ thống. Quá tải phức tạp, các chi tiết kỹ thuật của in-depth có thể khiến người dùng non-expert choáng ngợp, dẫn đến hiểu sai hoặc điều đó về chức năng của hệ thống. Cảm giác chắc chắn sai lầm, tính minh bạch không đảm bảo khả năng dự đoán chính xác mọi quyết định của người dùng và việc đánh giá quá cao điều đó này có thể dẫn đến việc này điều này nó. Mối quan tâm về sở hữu trí tuệ, tính minh bạch có thể tiết lộ các thuật toán độc quyền hoặc các tính năng độc đáo, cung cấp cho đối thủ cạnh tranh những hiểu biết sâu sắc có thể tác động đến lợi thế điều đó của công ty. Quyết định chiến lược, sự minh bạch có thể tiết lộ các điều đó việc này hoặc ý định kinh doanh, có thể ảnh hưởng đến vị thế thị trường của công ty. Điều cần thiết là đạt được sự cân bằng trong tính minh bạch, cung cấp những hiểu biết có ý nghĩa mà không ảnh hưởng đến bảo mật, sự điều đó của người dùng hoặc lợi thế cạnh tranh của công ty. Mỗi ứng dụng và bối cảnh có thể yêu cầu một cách tiếp cận phù hợp về tính minh bạch dựa trên những cân nhắc này. Nhiều quyết định lớn nhỏ đang được AI System đưa ra, nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu xảy ra sự cố? Trước khi tiếp tục, chúng ta hãy giới thiệu về OECD AI. OECD là viết tắt của Tổ chức Economic Cooperation và Phát triển. Đây là một tổ chức kinh tế liên chính phủ với 38 quốc gia thành viên, được thành lập năm 1961 nhằm thúc đẩy tiến bộ kinh tế và thương mại thế giới. OECD AI hoạt động dưới sự bảo trợ rộng rãi của OECD trong khu vực AI. Bạn có thể xem một số quan sát của OECD bên dưới. Các khái niệm về trách nhiệm giải trình, điều đó và nghĩa vụ pháp lý được kết nối với nhau nhưng vẫn khác biệt và cách giải thích chúng có thể khác nhau tùy theo nền văn hóa và ngôn ngữ. Nói rộng ra, trách nhiệm giải trình đòi hỏi dự đoán về mặt đạo đức, luân lý hoặc tương tự, chẳng hạn như những dự đoán được nêu trong thực tiễn quản lý hoặc quy tắc ứng xử, hướng dẫn các cá nhân hoặc tổ chức trong hành động của họ. Nó cho phép họ làm sáng tỏ lý do đằng sau các quyết định và hành động được thực hiện. Trong trường hợp kết quả không thuận lợi, trách nhiệm giải trình bao gồm việc thực hiện các biện pháp khắc phục để đảm bảo điều đó được cải thiện trong tương lai. Mặt khác, trách nhiệm pháp lý chủ yếu giải quyết các hậu quả pháp lý bất lợi do hành động hoặc không điều đó của một cá nhân hoặc tổ chức gây ra. Trách nhiệm cũng bao gồm các kỳ vọng về đạo đức hoặc điều đó và được áp dụng trong cả bối cảnh pháp lý và non-legal để biểu thị mối liên hệ nhân quả giữa chủ thể và kết quả. Xem xét các sắc thái này, thuật ngữ nắm bắt nguyên tắc cơ bản một cách thích hợp nhất là trách nhiệm giải trình. Trong bối cảnh này, trách nhiệm giải trình biểu thị kỳ vọng rằng các tổ chức hoặc cá nhân sẽ đảm bảo hoạt động bình thường của các hệ thống AI mà họ thiết kế, phát triển, vận hành hoặc triển khai trong suốt vòng đời của chúng. Sự liên kết này phải tuân thủ vai trò tương ứng của họ và các khung pháp lý liên quan. Việc thể hiện trách nhiệm giải trình bao gồm các hành động và quy trình decision making, chẳng hạn như cung cấp tài liệu về các quyết định quan trọng được đưa ra trong vòng đời hệ thống AI hoặc cho phép kiểm tra khi được bảo đảm. Những lo ngại về quyền riêng tư và bảo vệ dữ liệu trong bối cảnh trí tuệ nhân tạo, AI, là những khía cạnh quan trọng cần được xem xét cẩn thận. Hãy xem xét một số ví dụ mà người thu gom nghĩ rằng họ đã thực hiện các biện pháp phòng ngừa nhưng hóa ra lại ngược lại. Vụ việc đầu tiên được báo cáo là ở Massachusetts vào năm 1990. Một cơ quan chính phủ đang lưu giữ hồ sơ về tất cả các lần đến bệnh viện. Họ quyết định giữ lại tập dữ liệu để nghiên cứu sau khi loại bỏ hợp lệ các trường nhận dạng như tên, địa chỉ, số an sinh xã hội, v.v. Tuy nhiên, họ vẫn giữ ngày sinh, mã díp và giới tính để thống kê tóm tắt. Sau đó, một nhà nghiên cứu từ MIT đã chỉ ra rằng bằng cách sử dụng thông tin này, 87% cá nhân có thể được xác định.
Một số tài liệu về AI nói về cuộc thi Netflix năm 2006 vì đây là một sự kiện mang tính bước ngoặt đối với khoa học dữ liệu cạnh tranh. Tập dữ liệu này đã được chuẩn bị và chia sẻ với công chúng sau nhiều nỗ lực thẩm định trong việc loại bỏ tất cả thông tin có thể nhận dạng được. Ngay cả đối với tập dữ liệu này, sau này một số nhà nghiên cứu từ Đại học Texas ở Austin có thể xác định được một số người chỉ trong vòng 2 tuần sau khi xuất bản tập dữ liệu. Có thể lưu ý rằng kể từ năm 1988, đã có một đạo luật thịnh hành được gọi là Đạo luật Bảo vệ quyền riêng tư video, quy định nếu bất kỳ công ty cho thuê nào công khai hồ sơ thuê video của bất kỳ khách hàng nào thì điều đó sẽ phải chịu mức phạt đô la. Hãy cùng khám phá vấn đề về quyền riêng tư, với ví dụ sau đây về một bệnh viện hư cấu ở Kolkata. Nếu bây giờ tập dữ liệu này được công bố bằng cách xóa tên, nếu ai đó chỉ biết tuổi và giới tính của Minati, họ có thể phát hiện ra rằng cô ấy mắc chứng rối loạn tâm thần. Điều này có thể không phải là một điều tốt sẽ xảy ra. Một giải pháp ban đầu tương tự là Canonity. Ý tưởng là ngay cả khi chúng tôi có thể lọc theo một số thứ nguyên hoặc thuộc tính, chúng tôi sẽ không thể chọn ra các trường hợp riêng lẻ, ie, sẽ có ít nhất k cá thể đáp ứng tiêu chí. Ví dụ, thay vì độ tuổi chính xác, nếu chúng tôi lưu trữ một độ tuổi, sẽ có 2 bản ghi là nữ và có độ điều đó từ 61-70. Do đó, đây sẽ là 2 Anonymous. Bạn có thể tìm thêm thông tin chi tiết về những điều này trong cuốn sách có tên Thuật toán đạo đức. Một điều thú vị khác là mặc dù chắc chắn có những lo ngại về việc chia sẻ dữ liệu về bệnh nhân hoặc khách hàng, nhưng việc chia sẻ mô hình không phải là điều đáng lo ngại. Bởi vì các mô hình chỉ nên hiển thị kiến trúc và giá trị của các tham số khác nhau mà thôi. Tuy nhiên, hóa ra một số thông tin về dữ liệu cũng bị rò rỉ thông qua các điều đó số này của mô hình. Trong cùng cuốn sách này, các tác giả đã nêu bật một vấn đề nan giải thú vị. Việc thu thập và chia sẻ dữ liệu là cần thiết để nâng cao kiến thức và nghiên cứu, nhưng liệu có ai quan tâm đến việc chia sẻ dữ liệu đó của họ không? Nếu có rủi ro về quyền riêng tư hoặc có lo ngại rằng kết quả có thể được sử dụng để chống lại họ. Giả sử Sunil tham gia vào một cuộc khảo sát, sau đó thiết lập mối tương quan giữa uống rượu và tăng huyết áp, có thể điều đó sát này hơi cũ khi việc này quan này chưa được công chúng biết đến. Bây giờ, theo hiểu biết phổ biến và một công ty bảo hiểm biết rằng đồ uống Sunil, si chắc chắn sẽ tính một khoản phí điều đó khổng lồ từ Sunil. Lập luận này có thể đặt dấu chấm hỏi cho tất cả việc chia sẻ dữ liệu. Bởi vì dữ liệu được ẩn danh và mối tương quan được thiết lập ở cấp độ tổng hợp và một người như Sunil vẫn có thể thua cuộc trong một nghiên cứu như vậy. Một độc giả thông minh có thể hỏi câu hỏi này, việc tham gia khảo sát là tự nguyện. Sunil có thể đã không tham gia vào cuộc khảo sát ngay từ đầu. Nhưng nếu suy nghĩ một chút, chúng ta sẽ dễ dàng nhận ra rằng, ngay cả khi Sunil không tham gia vào cuộc khảo sát, chỉ cần biết rằng Sunil uống rượu và điều đó gây ra huyết áp, thì công ty bảo hiểm bằng mọi cách sẽ tính phí việc này cao hơn cho anh ta. Thành thật mà nói, nếu thuật toán AI kỳ vọng rằng kết quả sẽ không mang lại bất kỳ thiệt hại kinh tế nào thì điều này không thể được đảm bảo. Tuy nhiên, điều có thể được đảm bảo là quyền riêng tư khác biệt. Nói một cách đơn giản, điều đó có nghĩa là quyền riêng tư khác biệt của một người sẽ được bảo toàn, nếu việc đưa hoặc loại trừ hồ sơ của anh ta vào nghiên cứu không làm thay đổi kết quả tương tự. Chính thức hơn có thể phát biểu như sau. Mục tiêu chính của quyền riêng tư khác biệt là cho phép thu thập thông tin chi tiết hữu ích từ dữ liệu đồng thời bảo vệ điều đó tư của các cá nhân trong tập dữ liệu. Nó cung cấp một định nghĩa toán học về quyền riêng tư nhằm định lượng tác động của việc bao gồm hoặc loại trừ dữ liệu của một cá nhân đối với kết quả phân tích. Khái niệm về quyền riêng tư khác biệt được một nhóm các nhà khoa học máy tính lý thuyết đưa ra vào năm 2000 và họ đã thực sự giành được giải thưởng Nobel đáng mơ ước. Một điều khác về quyền riêng tư khác biệt là tính ngẫu nhiên. Khi nó được sử dụng trong sự riêng tư khác biệt, một số lượng tiếng ồn hoặc sự xáo trộn sẽ được thêm vào các bản ghi riêng lẻ. Điều này đảm bảo rằng các kết luận được rút ra không chính xác cũng như các hồ sơ riêng lẻ không thể được tìm ra thông qua kỹ thuật đảo ngược. Tham số quyền riêng tư khác biệt của, thường được ký hiệu là epsilon, thể hiện mức độ bảo vệ điều đó tư trong một hệ thống riêng tư khác nhau. Giá trị epsilon là thông số chính trong quyền riêng tư khác biệt và điều đó thấp hơn cho thấy khả năng bảo vệ việc này tư mạnh mẽ hơn. Trong bối cảnh quyền riêng tư khác biệt, giá trị epsilon nhỏ hơn tương ứng với mức độ bảo vệ quyền riêng tư cao hơn.
Giá trị epsilon lớn hơn cho phép tạo ra nhiều nhiễu hoặc ngẫu nhiên hơn, có thể cung cấp ít khả năng bảo vệ quyền riêng tư hơn. Giá trị epsilon được sử dụng để kiểm soát trade-off giữa quyền riêng tư và tiện ích trong phân tích dữ liệu. Một cách giải thích phổ biến là các giá trị epsilon nhỏ hơn mang lại sự đảm bảo quyền riêng tư chặt chẽ hơn nhưng có thể dẫn đến kết quả kém chính xác hoặc hữu ích hơn. Giá trị epsilon của cho thấy sự đảm bảo quyền riêng tư mạnh mẽ nhưng có thể dẫn đến kết quả nhiễu hơn và kém chính xác hơn. Giá trị epsilon của mang lại sự cân bằng hợp lý giữa quyền riêng tư và tiện ích. Giá trị epsilon là 10 cho phép phân tích linh hoạt hơn nhưng có thể cung cấp khả năng bảo vệ quyền riêng tư yếu hơn. Cách giải thích epsilon có thể khác nhau tùy theo cơ chế bảo mật khác biệt cụ thể và bối cảnh áp dụng cơ chế đó. Các thuật toán và hệ thống riêng tư khác nhau thường nhằm mục đích duy trì tác động đến quyền riêng tư, được đo bằng epsilon, trong phạm vi có thể chấp nhận được xác định trước. Việc lựa chọn epsilon là một khía cạnh quan trọng trong việc thiết kế và triển khai các hệ thống riêng tư khác nhau nhằm đạt được mức độ riêng tư mong muốn trong khi vẫn duy trì những thông tin chi tiết có ý nghĩa từ dữ liệu. Cả Apple và Google đều thu thập dữ liệu về số liệu thống kê sử dụng phần mềm độc hại. Tuy nhiên, họ làm điều đó bằng cách duy trì sự riêng tư khác biệt. Hãy xem xét một kỹ thuật khác gọi là phản ứng ngẫu nhiên. Nhiều khi, các cuộc khảo sát tập trung vào những câu hỏi nhạy cảm hoặc mang tính kỳ thị. Ví dụ, sinh viên có thể được hỏi liệu họ có đang sử dụng bất kỳ chất kích thích nào không, nhân viên có thể được điều đó họ có nhận hối lộ hay không, vân vân. Những người được hỏi trong những trường hợp này sẽ không bao giờ đưa ra câu trả lời chính xác vì họ biết nếu những điều đó lời này bị rò rỉ, điều đó có thể gây ra rắc rối nghiêm trọng cho họ. Mục tiêu của người khảo sát sẽ bị đánh bại ở đây. Vì vậy, giả sử nếu người quản lý ký túc xá muốn kiểm tra thói quen hút thuốc của sinh viên, cuộc khảo sát có thể được thiết lập như thế này. Bạn có hút thuốc không? Phản ứng ngẫu nhiên, lật một đồng xu. Nếu là đầu thì hãy nói sự thật, nếu không thì luôn nói bạn hút thuốc. Tất nhiên, những gì người trả lời nhận được khi tung đồng xu sẽ không được tiết lộ hoặc ghi lại. Vì vậy, nếu giáo viên muốn bắt một học sinh và hỏi tại sao cậu ấy lại hút thuốc, cậu ấy chắc chắn có thể phủ nhận và nói rằng she có một cái đuôi, do đó cậu ấy nói có. Nó giúp người khảo sát như thế nào trong việc biết được tỷ lệ người hút thuốc trong số sinh viên? Chà, nếu đó là một đồng xu không thiên vị thì xác suất đầu và đuôi là IE, 50%. Vì vậy, hãy giả sử ít y học sinh hút thuốc. 50% trong số họ sẽ nổi giận và nói rằng họ hút thuốc, điều này sẽ x2. Hãy nghỉ ngơi, tất cả mọi người bất kể họ có hút thuốc hay không đều sẽ nói rằng họ điều đó. Do đó, khoảng 50% khác sẽ nói rằng họ hút thuốc. Do đó có tổng cộng 50x2, y sẽ nói, họ hút thuốc. Sau khi khảo sát ta sẽ biết giá trị của 50x2, y và do đó có thể dễ dàng tìm ra x là gì. Có thể có một sự khác biệt nhỏ vì chúng tôi giả định chính xác 50% là mặt ngửa và mặt sấp. Tuy nhiên, điều này sẽ đủ tốt ở cấp độ tổng hợp. Những lo ngại về bảo mật liên quan đến mô hình AI bao gồm một loạt rủi ro và lỗ hổng tiềm ẩn có thể ảnh hưởng đến tính điều đó, tính toàn vẹn và điều đó khả dụng của mô hình cũng như dữ liệu việc này của nó. Như đã đề cập trước đó, không phải tất cả các vấn đề hoặc mối quan tâm mà chúng ta thảo luận đều riêng biệt. Các vấn đề bảo mật dữ liệu sẽ có một số trùng lặp với quyền riêng tư, tính minh bạch của dữ liệu, vân vân. Một số cân nhắc bảo mật quan trọng bao gồm làm cho các mô hình an toàn trước các cuộc tấn công bất lợi. Vậy tấn công đối nghịch là gì? Một cuộc tấn công đối nghịch trong AI liên quan đến việc thao túng dữ liệu đầu vào để đánh lừa dự đoán của mô hình. Hãy tưởng tượng bạn có một hệ thống nhận dạng hình ảnh có thể xác định đối tượng tốt. Một cuộc tấn công đối nghịch sẽ liên quan đến việc thực hiện những thay đổi tinh vi đối với hình ảnh đầu vào, hầu như con người không thể nhận ra, nhưng lại khiến mô hình AI phân loại sai đối tượng. Kiểu tấn công này bộc lộ các lỗ hổng trong ranh giới quyết định của mô hình và thúc đẩy các nỗ lực nâng cao tính mạnh mẽ của mô hình trước các thao tác như vậy. Một số chiến lược bao gồm đào tạo đối thủ, che giấu độ dốc, đảm bảo tính đa dạng đầu vào, dự đoán tấn công, chắt lọc vi sai, vân vân. Làm cho các mô hình miễn nhiễm với rủi ro triển khai. Việc triển khai thường diễn ra trong một môi trường khác,
bao gồm nhiều thành phần mềm hơn ngoài mô hình AI. Để truy cập vào các mô hình, API, giao diện lập trình ứng dụng, cũng có thể cần phải được hiển thị. Môi trường và các quyền này cần phải được bảo vệ khỏi việc sử dụng và lạm dụng trái phép. Có một thí nghiệm khá nổi tiếng được thực hiện bởi các nhà nghiên cứu từ Đại học Carnegie Mellon, nơi họ chỉ ra rằng hệ thống nhận dạng khuôn mặt AI Bassett không thành công khi một người đeo một loại kính mắt có hoa văn cụ thể. Những chiếc kính này được chúng tôi gọi là sự nhiễu loạn đối với các pixel gốc. Trong một trường hợp, bức ảnh của một người đàn ông da trắng đã đánh lừa hệ thống AI tin rằng đó là của một nữ diễn viên điện ảnh. Trong bối cảnh của AI, tính toàn diện đề cập đến việc thiết kế và phát triển hệ thống trí tuệ nhân tạo theo cách đảm bảo đối xử công bằng và bình đẳng đối với các cá nhân và nhóm khác nhau. Nó liên quan đến việc tạo ra các mô hình và công nghệ AI không phân biệt đối xử hoặc loại trừ mọi người dựa trên các yếu tố như chủng tộc, giới tính, tuổi tác, dân tộc, khuyết tật hoặc các đặc điểm được bảo vệ khác. Một lần nữa, chúng tôi xin chỉ ra rằng có sự chồng chéo khá lớn giữa tính công bằng và tính minh bạch. Do đó, chúng tôi sẽ tập trung vào các khía cạnh hợp lý và độc quyền liên quan đến tính toàn diện. Khả năng tiếp cận, thiết kế các ứng dụng AI để những người có thể và khuyết tật đa dạng có thể truy cập được. Điều này bao gồm các cân nhắc về giao diện người dùng, phương pháp tương tác và cung cấp các phương tiện truy cập thay thế. User Center thiết kế, thu hút sự tham gia của nhiều bên liên quan khác nhau, bao gồm end user từ nhiều nền tảng khác nhau, vào giai đoạn thiết kế và thử nghiệm để hiểu rõ hơn các quan điểm và nhu cầu khác điều đó. Google Earth Fuchsia. Google Earth Fuchsia là một trong những sáng kiến như vậy. Nó nhằm mục đích cải thiện khả năng nhận dạng giọng nói cho các nhóm dân cư đa dạng. Nó sử dụng một tập dữ liệu khổng lồ gồm các bản ghi âm giọng nói từ những người nói có giọng, phong cách nói và khuyết tật khác nhau. Sau đó, dữ liệu này được sử dụng để huấn luyện các mô hình AI nhằm hiểu và phiên âm lời nói tốt hơn, bất kể sự khác biệt của từng cá nhân. Đây thực sự là một sáng kiến thú vị và độc giả thú vị có thể xem thêm chi tiết tại https://site research Google Earth Fuchsia. Đăng tất cả, ứng dụng Disk AI Power dịch ngôn ngữ ký hiệu sang điều đó nói và ngược lại. Một lần nữa là một sáng kiến xuất sắc. http://www.signal.live. Tính bền vững trong AI đề cập đến việc phát triển khai và sử dụng các công nghệ trí tuệ nhân tạo có trách nhiệm và đạo đức để đảm bảo tác động tích cực của long term đối với xã hội, môi trường và hệ thống kinh tế. Chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy, một lần nữa sẽ có một số thành phần trùng lặp với đạo đức và tính minh bạch. Yếu tố quan trọng nhất là tác động đến môi trường. Giải quyết tác động môi trường của công nghệ AI, bao gồm mức tiêu thụ năng lượng của các mô hình AI trong quá trình đào tạo và suy luận. AI bền vững khuyến khích phát triển các thuật toán Energy Efficient và cơ sở hạ tầng máy tính. Giai đoạn huấn luyện của các mạng lưới thần kinh lớn và phức tạp, đặc biệt là các mô hình học sâu, thường đòi hỏi sức mạnh tính toán và tài nguyên đáng kể. Họ yêu cầu phần cứng mạnh mẽ, chẳng hạn như bộ xử lý đồ họa, GPU, hoặc điều đó chuyên dụng như TPU, bộ xử lý Tensor. Cường độ tính toán của việc đào tạo các mô hình này có thể dẫn đến việc sử dụng năng lượng đáng kể. Chúng thường được chạy từ các trung tâm dữ liệu có yêu cầu năng lượng cao suốt ngày đêm. Năng lượng tiêu thụ trong các phép tính AI này thường là nguồn điều đó truyền thống, do đó làm tăng lượng khí thải carbon. Các nhà nghiên cứu và kỹ sư đang tích cực làm việc để phát triển thêm các thuật toán và kiến trúc phần cứng Energy Efficient nhằm giảm tác động đến môi trường của AI. Các kỹ thuật như nén mô hình, lượng tử hóa và tối ưu hóa thưa thớt nhằm đạt được hiệu suất tương tự hoặc được cải thiện với yêu cầu tính toán giảm. Chúng thường được gọi là thực hành Green AI. Có thể lưu ý rằng AI cũng có thể được sử dụng cho tính bền vững. Ví dụ, nó có thể được sử dụng để tối ưu hóa việc quản lý tài nguyên trong lưới điện thông minh hoặc nông nghiệp chính xác. AI thực tế có thể được sử dụng cho hầu hết các mục tiêu phát triển bền vững, SDG, do Liên Hợp Quốc liệt kê, https://2.2-stress.un.org/goals. Nếu chúng ta tập trung vào SDG đầu tiên thì đó là xóa đói giảm nghèo. AI đã được sử dụng cho A. Các vùng Identify Poverty Prone. B. Khi có sẵn tài nguyên để phân phối, hãy xác định person, household cần thiết nhất. Tương tự, có nhiều trường hợp sử dụng như vậy đối với phần còn lại của SDG.
DeepSteel đề cập đến thư viện open source để nén mạng thần kinh và tối ưu hóa mô hình trong PyTorch. DeepSteel được thiết kế để tạo điều kiện thuận lợi cho việc phát triển khai các mô hình học sâu hiệu quả bằng cách cung cấp khung cho các kỹ thuật nén mô hình như cắt tỉa, lượng tử hóa và chắt lọc kiến thức. Độ mạnh mẽ trong các mô hình AI đề cập đến khả năng của một mô hình trong việc duy trì hiệu suất và điều đó khái quát hóa của nó trong các điều kiện khác nhau, bao gồm cả các tình huống khác với các điều kiện đó gặp phải trong quá trình đào tạo. Mô hình AI mạnh mẽ sẽ cung cấp các dự đoán nhất quán và chính xác ngay cả khi gặp phải dữ liệu đầu vào nhiễu hoặc không mong muốn, những thay đổi trong môi trường hoặc các biến thể trong việc phân phối dữ liệu. Các cuộc tấn công đối nghịch, sự thay đổi phân phối và các ngoại lệ là những thách thức chung đối với sự mạnh mẽ. Các mô hình mạnh mẽ ít nhạy cảm hơn với những nhiễu loạn nhỏ trong dữ liệu đầu vào và có thể xử lý nhiều tình huống khác nhau. Độ tin cậy trong các mô hình AI đề cập đến tính nhất quán và độ điều đó của các dự đoán của mô hình theo thời gian và giữa các trường hợp khác nhau. Mô hình AI đáng tin cậy tạo ra kết quả nhất quán và điều đó cậy. Nó phải thể hiện sự ổn định và hoạt động nhất quán trên nhiều đầu vào khác nhau và trong các điều kiện khác nhau. Các yếu tố như chất lượng dữ liệu, kiến trúc mô hình và quy trình đào tạo có thể ảnh hưởng đến độ tin cậy. Các mô hình đáng tin cậy ít có xu hướng tạo ra hành vi bất ngờ hoặc thất thường. Người dùng có thể các mô hình thường gặp phải hiện tượng trôi dạt chủ yếu thuộc hai loại là điều đó khái niệm và việc này dữ liệu. Sự trôi dạt khái niệm xảy ra khi các thuộc tính thống kê của biến mục tiêu, biến bạn đang cố gắng dự đoán, thay đổi theo thời gian. Mối quan hệ giữa các đặc điểm đầu vào và biến mục tiêu sẽ phát triển. Ví dụ, nếu bạn có một mô hình dự đoán giá cổ phiếu, hiện tượng lệch khái niệm có thể xảy ra nếu các yếu tố ảnh hưởng đến giá cổ phiếu thay đổi theo thời gian do điều kiện kinh tế, xu hướng thị trường hoặc các yếu tố bên ngoài khác. Sự trôi dạt dữ liệu đề cập đến những thay đổi trong các tính năng đầu vào được mô hình sử dụng. Nó xảy ra khi việc phân phối dữ liệu đầu vào thay đổi, nhưng mối quan hệ giữa các tính năng đầu vào và biến mục tiêu vẫn không đổi. Ví dụ, trong trình phân loại email spam, dữ liệu có thể bị trôi dạt nếu đặc điểm của điều đó thay đổi theo thời gian, chẳng hạn như sự việc này trong ngôn ngữ được sử dụng hoặc các loại kỹ thuật lừa đảo được sử dụng. AI thông qua các biểu hiện khác nhau của nó đã đi vào cuộc sống của chúng ta. Để thực hiện một tác vụ trong thời gian ngắn hơn hoặc để có đầu ra better quality, chúng tôi thường nhờ đến sự trợ giúp của các mô hình, thuật toán AI3 set, v.v. Một trong những khác biệt chính giữa thuật toán AI3 set với các điều đó khoa học máy tính truyền thống là chúng không được lập trình rõ ràng và chúng tự học từ dữ liệu. Do đó, AI cần phải có đạo đức và trách nhiệm. Một số vấn đề cốt lõi liên quan đến đạo đức của AI là bảo mật và quyền riêng tư dữ liệu, tính minh bạch, trách nhiệm giải trình, sự công bằng, tính bền vững, điều đó mạnh mẽ và độ tin cậy, v.v. Mỗi vấn đề này đều được thảo luận chi tiết với các ví dụ và những phát triển gần đây. Trong 2 thập kỷ qua, các chương trình AI đã đạt được những cột mốc quan trọng, từ việc đánh bại các nhà vô địch con người trong các trò chơi như cờ vua và cờ vây cho đến tác động đến nhiều lĩnh vực khác nhau như giáo dục, y tế, giao thông vận tải và nông nghiệp. Khi AI được tích hợp vào các hoạt động hàng ngày, các vấn đề của non-tangible như đạo đức, sự công bằng và thiên vị đang là những mối lo ngại mới nổi, phản ánh nhu cầu phát triển AI có trách nhiệm. Đạo đức, trong bối cảnh của AI, bao gồm các nguyên tắc và tiêu chuẩn hướng dẫn các chuyên gia trong ngành công nghệ thông tin, đảm bảo hành vi có trách nhiệm về mặt điều đó và xã hội. Các vấn đề trong quá trình phát triển AI bao gồm lượng dữ liệu khổng lồ dẫn đến sai lệch tiềm ẩn, các thách thức liên quan đến quyền riêng tư dữ liệu và sự thiếu minh bạch trong hoạt động nội bộ của thuật toán AI. Trách nhiệm giải trình của thuật toán AI đặt ra một vấn đề nan giải vì chúng có thể tạo ra kết quả không mong muốn ngay cả với các nguyên tắc thiết kế hợp lý, đặt ra câu hỏi về tính minh bạch, khả năng diễn điều đó và quan hệ nhân quả. Khả năng hiển thị dữ liệu và đào tạo, tính minh bạch của thuật toán và sự hiểu biết về các quy trình decision making là điều cần thiết để đảm bảo điều đó bạch. Việc triển khai các mô hình AI, chẳng hạn như Auto Shader Driving và các công cụ tư pháp như CMPAS, làm tăng mối lo ngại về mặt đạo đức, bao gồm decision making trong các tình huống quan trọng và những thành kiến tiềm ẩn trong việc dự đoán tái phạm. Đạo đức trong AI bao gồm các nguyên tắc như công bằng, minh bạch, trách nhiệm giải trình, quyền riêng tư, bảo mật, tính toàn diện, tính bền vững và mạnh mẽ, nhằm hướng dẫn sự phát triển AI có điều đó. Thành kiến trong hệ thống AI là một mối lo ngại nghiêm trọng,
Xuất phát từ điều đó dữ liệu, việc này thuật toán và điều này xã hội, với các ví dụ khác nhau, từ định kiến giới tính trong cách nhúng từ ngữ đến thực tiễn tuyển dụng thiên vị trong công cụ nó AI Baset của Amazon. Phát hiện sai lệch bao gồm việc phân tích dữ liệu, xem xét các biến thể giữa các nhóm và kiểm tra trực quan các biểu đồ để điều đó các mẫu bất thường. Các số liệu về tính công bằng, chẳng hạn như tính tương đương về nhân khẩu học, có thể được điều đó toán để đánh giá điều đó bằng trong AI Decision Making. Tạo sự cân bằng là quan trọng để cung cấp những hiểu biết có ý nghĩa mà không ảnh hưởng đến bảo mật, sự điều đó của người dùng hoặc lợi thế cạnh tranh của công ty. Những lo ngại nảy sinh về tác động của việc chia sẻ dữ liệu đối với quyền riêng tư, như được minh họa bằng khái niệm quyền riêng tư khác biệt, nhằm mục đích bảo vệ điều đó tư của các cá nhân trong các nghiên cứu tổng hợp. Tính toàn diện trong AI liên quan đến việc đối xử công bằng và bình đẳng, giải quyết các yếu tố như chủng tộc, giới tính, tuổi tác và khuyết tật. Khả năng truy cập và thiết kế user-centric là cần thiết, đảm bảo các ứng dụng AI có thể được sử dụng bởi nhiều nhóm dân cư khác nhau. Tính bền vững trong AI tập trung vào sự phát triển có trách nhiệm và đạo đức để đảm bảo tác động tích cực đến xã hội, môi trường và hệ thống kinh tế. Các mẫu AI mạnh mẽ duy trì hiệu suất trong nhiều điều kiện khác nhau và ít nhạy cảm hơn với các nhiễu loạn. Độ tin cậy trong các mô hình AI đảm bảo tính nhất quán và độ điều đó theo thời gian và giữa các trường hợp khác nhau. Việc xem xét đạo đức trong chương trình AI khác với các chương trình truyền thống. Chứng minh cho tuyên bố bằng cách tranh thủ sự khác biệt giữa chương trình AI và các chương trình truyền thống. Xây dựng khái niệm sai lệch trong các hệ thống AI. Thảo luận về các loại sai lệch khác nhau, chẳng hạn như điều đó dữ liệu, việc này thuật toán và điều này xã hội, cung cấp các ví dụ ra Word cho mỗi loại. Thảo luận về những thách thức liên quan đến tính minh bạch và khả năng giải thích trong thuật toán AI. Tại sao điều quan trọng đối với các mô hình AI là phải trong suốt và ý nghĩa của mô hình hộp đen là gì? Giải thích khái niệm về quyền riêng tư khác biệt và tầm quan trọng của nó trong việc bảo vệ điều đó tư trong hệ thống AI. Cung cấp các ví dụ và thảo luận về trade-off liên quan đến việc chọn các giá trị epsilon khác nhau. Xác định và thảo luận thuật ngữ trách nhiệm giải trình trong bối cảnh hệ thống AI. Trách nhiệm giải trình khác với điều đó pháp lý và việc này như thế nào và tại sao việc đảm bảo thực hành AI có đạo đức lại quan trọng. Thảo luận tầm quan trọng của việc kiểm tra trực quan trong việc phát hiện sai lệch trong hệ thống AI. Cung cấp các ví dụ về cách sử dụng đồ thị và biểu đồ để xác định những sai lệch tiềm ẩn. Thảo luận về các khái niệm chồng chéo trong AI đạo đức, chẳng hạn như sự công bằng, minh bạch, trách nhiệm giải trình và quyền riêng tư. Cung cấp ví dụ về cách các khái niệm này giao nhau. Các số liệu về tính công bằng có thể góp phần giải quyết sự thiên vị trong hệ thống AI như thế nào và những hạn chế của chúng là gì. Trong bối cảnh đạo đức của AI, hãy thảo luận về trade-off giữa nhu cầu về các bộ dữ liệu mở cho nghiên cứu và những lo ngại về quyền riêng tư của dữ liệu. Khám phá các điểm tiêu cực tiềm ẩn liên quan đến tính minh bạch trong hệ thống AI. Thảo luận về những thách thức và rủi ro tiềm ẩn liên quan đến tính bảo mật của các mô hình AI. Thảo luận về khái niệm Canonity như một giải pháp và ứng dụng của nó trong việc bảo vệ quyền riêng tư trong bộ dữ liệu. Thảo luận về ý nghĩa đạo đức của những tiến bộ AI trong các lĩnh vực khác nhau như chăm sóc sức khỏe, giao thông vận tải và giáo dục. Giải thích quy trình phát hiện sai lệch trong hệ thống AI bằng cách sử dụng kỹ thuật xem xét dữ liệu và kiểm tra trực quan. Cung cấp các ví dụ để minh họa từng bước. Một số nguyên tắc giúp cho việc phát triển khai các mô hình AI trở nên bền vững là gì? Làm cách nào để các mô hình AI có thể trở nên mạnh mẽ trước các cuộc tấn công đối nghịch và cần thực hiện những biện pháp nào để giảm thiểu rủi ro triển khai? Một cuộc tấn công đối nghịch là gì? Giải thích định kiến xã hội là gì? Bạn hiểu gì về quyền riêng tư khác biệt? Tính minh bạch của thuật toán là gì? Trọng tâm chính của tính toàn diện trong AI là gì? Xác định độ lệch khái niệm trong bối cảnh của các mô hình AI. Xác định độ trôi dữ liệu trong bối cảnh của các mô hình AI. AI xanh là gì? Giải thích sự khác biệt giữa độ bền và độ tin cậy trong các mô hình AI. Sự khác biệt chính giữa phần mềm truyền thống và điều đó AI về mặt học tập là gì? Truyền thống yêu cầu lập trình rõ ràng, trong khi phần mềm AI hoạt động liên tục và học hỏi từ dữ liệu. Truyền thống là data driven, trong khi phần mềm AI là rule based.
truyền thống điều chỉnh theo tình huống mới, trong khi phần mềm AI lại không linh hoạt. Truyền thống áp dụng cho các vấn đề rộng hơn, trong khi phần mềm AI bị giới hạn ở các tác vụ cụ thể. Một trong những vấn đề non-tangible được thảo luận liên quan đến thuật toán AI là gì? Một trong những yếu tố được xem xét để đạt được tính minh bạch trong hệ thống AI là gì? Thông số chính trong quyền riêng tư khác biệt thể hiện mức độ bảo vệ điều đó tư là gì? Trong bối cảnh của các mô hình AI, độ bền đề cập đến điều gì? Khả năng duy trì hiệu suất trong các điều kiện khác nhau. Thuật ngữ trách nhiệm giải trình có ý nghĩa gì trong bối cảnh của hệ thống AI? Dự đoán và biện pháp khắc phục cho các quyết định và hành động. Thuật ngữ trách nhiệm bao gồm điều gì trong bối cảnh của hệ thống AI? Kỳ vọng hoạt động bình thường trong suốt vòng đời của hệ thống AI. Thuật ngữ độ mạnh đề cập đến điều gì trong bối cảnh của các mô hình AI? Khả năng duy trì hiệu suất chính xác và đáng tin cậy trong các điều kiện khác nhau. Những cân nhắc về mặt đạo đức trong việc phát triển AI. AI, sai, có thể giải thích được tập trung vào việc đạt được điều gì? Làm cho các mô hình phức tạp trở nên dễ hiểu hơn. Cải thiện tính minh bạch trong thiết kế giao diện người dùng. Bước đầu tiên lý tưởng trong việc phát hiện sai lệch trong hệ thống AI là gì? Điểm tiêu cực tiềm ẩn liên quan đến tính minh bạch trong hệ thống AI là gì? Làm cách nào có thể sử dụng kiểm tra trực quan để phát hiện sai lệch trong hệ thống AI? Bằng cách tạo đồ thị và biểu đồ để xác định hành vi của biến mục tiêu trong các nhóm khác nhau. Bài học rút ra, một thuật toán có thể viết một thuật toán. Chương 5. AI trong nghiên cứu, AI sáng tạo và các vấn đề quan trọng khác. Tôi trân lĩnh vực nghiên cứu khoa học không ngừng phát triển, việc tích hợp trí tuệ nhân tạo, AI, nổi bật như một tác động mang tính biến đổi, làm thay đổi căn bản cách tiếp cận mà các nhà điều đó thực hiện trước những thách thức cụ thể. Khám phá sự hội tụ của AI và nghiên cứu khoa học, đi sâu vào sự đóng góp năng động của các thuật toán thông minh khi chúng góp phần vào việc theo đuổi kiến thức. Ngoài ra, sự xuất hiện của Generative AI đã mang lại nhiều khả năng và ứng dụng cho AI. Trong chương này, sẽ có phần giới thiệu rộng rãi về Generative AI, kèm theo thông tin tổng quan về sản phẩm nổi bật nhất của nó, cụ thể là chat. Đáng chú ý, kỹ thuật nhanh chóng được nhấn mạnh là một kỹ năng quan trọng, sẵn sàng trở thành điều đó trọng tiếp theo chuyên môn, vì nó đóng vai trò then chốt trong việc mở khóa các khả năng thực sự của chat. Câu chuyện mở rộng để bao gồm một cuộc thảo luận về những tiến bộ đáng chú ý khác trong lĩnh vực AI. Có nhiều hoạt động thử nghiệm và nghiên cứu mà AI có thể giúp ích. Một số bước chỉ định là tạo giả thuyết, tạo mẫu hoặc mô phỏng ảo, thu thập dữ liệu và sau đó thực hiện phân tích hoặc tìm mẫu. Trong phần sau, chúng ta sẽ khám phá việc sử dụng AI trong các lĩnh vực khác nhau và subdiscipline. Tại máy va chạm hadron lớn, LHC, thuật toán AI được sử dụng để chuyển qua lượng dữ liệu khổng lồ và xác định chính xác các hạt khác nhau, chẳng hạn như boson 2, trong số hàng tỷ va chạm. Tọa lạc tại Geneva, Thụy Sĩ, đây chắc chắn là một trong những kỳ quan của khoa học và kỹ thuật. Được thiết kế để cho các proton và ion va chạm ở tốc độ gần bằng tốc độ ánh sáng, tái tạo các điều kiện tương tự như vụ nổ lớn. Nhiệm vụ này sẽ time consume nếu con người thực hiện thủ công. Hàng nghìn nhà khoa học từ hơn 100 quốc gia làm việc trên LHC. CERN chạy các công cụ khoa học phức tạp, đòi hỏi hệ thống điều khiển tiên tiến và tạo ra lượng dữ liệu nghiên cứu khổng lồ. Việc quản lý các hệ thống phức tạp này và phân tích các bộ dữ liệu khổng lồ đặt ra những thách thức lớn. Để giải quyết những thách thức này, CERN đang tận dụng các kỹ thuật trí tuệ nhân tạo theo nhiều cách khác nhau. AI đang giúp CERN cải thiện khả năng xử lý trùng hạt thông qua các thuật toán điều khiển thông minh hơn. Nó cho phép phân tích hiệu quả hơn dữ liệu petabit scale được tạo bởi các thử nghiệm của CERN. Và các kỹ thuật AI đang được áp dụng để tối ưu hóa việc bảo trì các cơ sở large scale của CERN. Bằng cách khai thác trí tuệ nhân tạo, CERN nhằm mục đích nâng cao nhiều khía cạnh trong việc vận hành cơ sở hạ tầng khoa học phức tạp cho nghiên cứu vật lý hạt. AI được sử dụng để phân tích hình ảnh của các thiên hà, ngôi sao và các thiên thể khác nhằm phát hiện các mẫu, phân loại vật thể và xác định những điểm bất thường có thể dẫn đến những khám phá mới. Các mô hình học máy có thể mô phỏng sự phát triển của các thiên hà, dự đoán hành vi của các ngôi sao hoặc mô phỏng tác động của tương tác hấp dẫn.
AI được sử dụng để mô phỏng các hiện tượng vật lý thiên văn phức tạp, chẳng hạn như sự hình thành thiên hà, sự điều đó sao và động lực học của các điều đó thể. Điều này giúp các nhà nghiên cứu hiểu được các quy trình cơ bản và thử nghiệm các mô hình lý thuyết. Các nhà khoa học nghiên cứu không gian đã gặp phải một vấn đề khi tạo ra các mô phỏng, họ phải lựa chọn giữa việc tạo ra các mô phỏng chi tiết hoặc bao quát phần lớn vũ trụ. Giờ đây, với sự trợ giúp của một công nghệ được gọi là mạng lưới đối thủ tổng quát, họ có thể làm được cả hai điều đó. Các nhà nghiên cứu từ Đại học Carnegie Mellon và Đại học California đã đưa ra một chương trình máy tính thông minh. Chương trình này có thể thực hiện các mô phỏng cơ bản và nhanh chóng biến chúng thành mô phỏng có độ chi tiết cao. Vì vậy, giờ đây các nhà khoa học có thể tạo ra các vũ trụ mô phỏng phức tạp chỉ trong một ngày. AI cũng đang được sử dụng để lập bản đồ các vật chất tối. AI có thể hỗ trợ nhiều khía cạnh khác nhau của hóa học thực nghiệm, mang lại những lợi ích như cải thiện hiệu quả, phân tích dữ liệu và khám phá các hợp chất mới. Thuật toán AI có thể phân tích dữ liệu từ các thí nghiệm trước đó để đề xuất điều kiện tối ưu cho phản ứng, giúp các nhà nghiên cứu thiết kế điều đó với tỷ lệ thành công cao hơn. AI có thể dự đoán các lộ trình phản ứng và đề xuất trình tự điều đó tối ưu, tạo điều kiện thuận lợi cho việc lập kế hoạch tổng hợp phức tạp. Thuật toán AI có thể phân tích dữ liệu quang phổ, EG, NMR, IR, UV-Vis để xác định các hợp chất, điều đó tiến trình phản ứng và mô tả đặc điểm của các sản phẩm Việt này. Nó có thể trợ giúp xử lý và phân tích các tập dữ liệu lớn về thông tin hóa học, tạo điều kiện thuận lợi cho việc trích xuất các mẫu và điều đó chi tiết có ý nghĩa. AI hỗ trợ sàng lọc ảo các loại thuốc tiềm năng, dự đoán mối quan hệ ràng buộc của chúng với các mục tiêu sinh học cụ thể và ưu tiên các hợp chất để tổng hợp và thử nghiệm. Cách mạng hóa nghệ thuật của các công cụ tổng hợp molecular marking, AI đang viết lại các quy tắc điều đó hóa học. Những phù thủy kỹ thuật số này lấy một phân tử mục tiêu làm khung vẽ của họ, sau đó vẽ ngược lại, lập biểu đồ tỉ mỉ về con đường lý tưởng trở lại các khối xây dựng đơn giản nhất của nó. Một cách tiếp cận đầy hứa hẹn, 3NMCTS, kết hợp thuật toán tìm kiếm vượt thời gian với sức mạnh của ba mạng thần kinh, hé lộ con đường hiệu quả nhất từ ý tưởng đến sáng tạo. Bất chấp tiếng vang mà những công cụ này tạo ra, phần lớn các nhà hóa học vẫn chưa tận dụng hết tiềm năng biến đổi của chúng. Các thuật toán AI đang giải mã các thư viện thông tin di truyền khổng lồ, xác định các kiểu mẫu và mối liên hệ mà ngay cả những nhà nghiên cứu tận tâm nhất của con người cũng khó có thể vượt qua. Điều này dẫn đến những đột phá trong việc hiểu biết về bệnh tật, y học cá nhân hóa và thậm chí cả sự tiến hóa của chính sự sống. Một số trường hợp sử dụng AI trong sinh học như sau. Dự đoán cấu trúc protein từ chuỗi axit amin bằng cách học sâu. Xác định các yếu tố nguy cơ mắc bệnh và dấu ấn sinh học từ dữ liệu di truyền thông qua học máy. Tự động phân tích hình ảnh kính hiển vi để phát hiện tế bào, mô, vân vân. Thông qua thị giác máy tính. Khám phá các loại thuốc và vật liệu mới bằng cách sàng lọc các thư viện ảo bằng thuật toán AI. Mô hình hóa các hệ thống sinh học phức tạp như mạng gen và tương tác tế bào bằng cách sử dụng mạng Bayes và học máy. Tổng hợp các protein mới với các chức năng mong muốn bằng cách sử dụng mô hình AI tổng quát. Phân loại nhanh chóng các loài vi khuẩn bằng cách sử dụng nhận dạng hình ảnh và dữ liệu quang phổ bằng mạng lưới thần kinh. Theo dõi hoạt động thần kinh trong não trong real time bằng cách sử dụng xử lý và phân tích tín hiệu AI. Khai thác tài liệu khoa học để trích xuất kiến thức và mối quan hệ sinh học bằng cách sử dụng xử lý ngôn ngữ tự nhiên. Một trong những tổ chức nghiên cứu hàng đầu cho thấy Global AI Genomics sẵn sàng phát triển như thế nào. Trí tuệ nhân tạo, AI, có thể được áp dụng theo nhiều cách khác nhau trong khoa học môi trường để giải quyết các thách thức, nâng cao hiệu quả và điều đó decision making. Mô hình hóa và dự báo khí hậu, AI có thể phân tích lượng lớn dữ liệu điều đó để cải thiện các mô hình việc này và nâng cao khả năng dự đoán. Các thuật toán học máy có thể xác định các mô hình, xu hướng và mối tương quan trong dữ liệu khí hậu, giúp đưa ra dự báo điều đó chính xác và kịp thời hơn. Giám sát chất lượng không khí và nước, công nghệ AI có thể được sử dụng để phân tích dữ liệu cảm biến và hình ảnh vệ tinh nhằm điều đó việc này không khí và nước. Các thuật toán học máy có thể xác định các mô hình và sự bất thường, cung cấp thông tin chuyên sâu về nguồn ô nhiễm, nguy cơ sức khỏe tiềm ẩn và tác động môi trường. Quản lý chất thải, các công nghệ AI, bao gồm robot và học máy, có thể được áp dụng để cải thiện quá trình phân loại,
tái chế và quản lý điều đó nói chung. Hệ thống tự động có thể xác định các vật liệu có thể tái chế và giúp giảm tác động môi trường của việc xử lý chất thải. Quản lý và bảo tồn tài nguyên, thuật toán AI có thể tối ưu hóa các chiến lược quản lý điều đó, chẳng hạn như nông nghiệp chính xác. Bằng cách phân tích dữ liệu về điều kiện đất đai, mô hình thời tiết và sức khỏe cây trồng, AI có thể giúp nông dân đưa ra quyết định sáng suốt hơn, giảm sử dụng tài nguyên và giảm thiểu tác động đến môi trường. Năm 2017 có một cuộc thi thú vị do The Rivenda phát động. Chim cánh cụt Nam Cực là loài động vật nổi tiếng và hấp dẫn được biết đến với hành vi đặc biệt. Bản chất kỳ quặc của hỏa được ghi lại rộng rãi bởi các nhiếp ảnh gia và nhà nghiên cứu động vật hoang dã. Để quản lý và bảo tồn tốt hơn các loài chim cánh cụt trong thời gian dài, việc lập mô hình và dự đoán chính xác số lượng quần thể của chúng là điều cần thiết. Nó cũng cung cấp cái nhìn sâu sắc về động lực của hệ sinh thái Nam Cực rộng lớn hơn. Cuộc thi khoa học dữ liệu này nhằm mục đích tận dụng các kỹ năng của cộng đồng điều đó dữ liệu để phát triển các mô hình có thể dự báo hiệu quả sự thay đổi quần thể chim cánh cụt. Bằng cách khai thác các phương pháp mô hình hóa sáng tạo, mục tiêu là tạo ra những dự đoán chính xác và chắc chắn hơn về quần thể chim cánh cụt và sự thay đổi của chúng. Các mô hình đáng tin cậy để dự đoán xu hướng dân số là công cụ quan trọng để ban hành các chính sách bảo tồn evidence-based cho các loài chim cánh cụt ở Nam Cực. Một trong những loài nổi bật là chim cánh cụt hoàng đế. Nếu chúng ta xem chủ đề này chỉ từ góc độ ngữ nghĩa, thì AI tổng quát là một nhánh chuyên biệt của AI, có thể tạo ra nội dung mới. Nội dung đó có thể là văn bản mới, có thể là hình ảnh, video, bài hát và tất nhiên là sự kết hợp của những điều đó giống nhau. Chỉ định rằng nó có thể tạo ra là không đủ. Nội dung phải sao cho mạch lạc và phải vượt qua thử nghiệm Turing, IE, điều đó không được xuất hiện dưới dạng Mersingen-Red. Chủ yếu, các mô hình network based thần kinh hoặc học sâu được sử dụng làm mô hình tổng quát. Các mô hình học máy hoặc học sâu có thể được phân loại rộng rãi thành A. Mô hình phân biệt đối xử và B. Mô điều đó sáng tạo. Ghi lại một số điểm chính về các mô hình này. Mô hình phân biệt đối xử. Xác suất có điều kiện của mô hình P, IX, của đầu ra Y đầu vào nhất định X. Tập trung vào việc dự đoán Y từ X, không phải là phân phối đầu vào đầy đủ. Ví dụ, hồi quy logistics, SVM, mạng thần kinh. Mô hình sáng tạo. Những mô hình này xác suất chung P, X, Y, của đầu vào X và đầu ra Y. Tìm hiểu sự phân phối của tất cả dữ liệu đầu vào. Ví dụ, các mô hình hỗn hợp Naive Bayes, LRA, Gaussian. Theo thuật ngữ thông thường, với các thuộc tính khác nhau của một loài chưa biết, mô hình phân biệt đối xử sẽ có thể gắn nhãn nó vào một trong các danh mục đã biết. Nó sẽ nói rằng nó trông giống một con chó hơn là một con mèo. Mô hình sinh sản sẽ cố gắng hiểu điều gì khiến một con chó trở thành một con chó. Cố gắng khám phá sự phân bố xác suất cơ bản đằng sau điều tương tự. Kết quả là nó sẽ phát triển khả năng tạo ra những con chó mới. Tôi nghĩ, không khó hiểu khi mục tiêu của mô hình thế hệ cao cả hơn nhiều. Các mô hình tổng quát hiện tại được hỗ trợ bởi một lượng dữ liệu khổng lồ. Chúng là những mô hình khổng lồ với hàng tỷ thông số. Nhiều tổ chức lớn đang nỗ lực xây dựng các mô hình sáng tạo. Tuy nhiên, không thể phủ nhận rằng OpenAI là công ty đầu tiên gây bão trên toàn thế giới và cho thấy khả năng của mô hình AI mang tính tổng quát theo kiểu dân chủ hóa. Chẳng bao lâu sau, những gã khổng lồ khác như Meta và Google cũng tham gia vào cuộc đua. Đã có một loạt sự phát triển cả trong lĩnh vực tạo văn bản và hình ảnh, dẫn đến trạng thái tạo AI hiện tại. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ nhanh chóng thực hiện du hành thời gian về những phát minh này. 1960-70, các mô hình NRAM và mô hình Markov đang được sử dụng để mô điều đó hóa ngôn ngữ. Họ tiếp tục phát triển trong lĩnh vực xử lý ngôn ngữ tự nhiên trong 2 thập kỷ tiếp theo. 1980, bộ mã hóa tự động, mặc dù được giới thiệu cho việc học không giám sát, nhưng chúng đã cung cấp nền tảng cho kiến trúc mã hóa và giải mã của các mô hình tổng quát. Phần lớn vinh quang của bộ mã hóa tự động đã đạt được muộn hơn. 2003, Joshua Bengio và nhóm đã tạo ra mô hình ngôn ngữ mạng thần kinh feedforward đầu tiên, có thể dự đoán từ tiếp theo trong một chuỗi. Dự đoán từ tiếp theo thực sự là một bước nhỏ nhưng chắc chắn hướng tới AI tổng quát.
2014, mạng đối thủ sáng tạo, GAN, được Ian Goodfellow giới thiệu, cách mạng hóa lĩnh vực này bằng cách đưa hai mạng thần kinh chống lại nhau, một điều đó tạo ra nội dung và việc này kia phân biệt giữa thật và giả, dẫn đến kết quả đầu ra ngày càng thực tế hơn. 2014, bộ mã hóa tự động biến thể, mô hình biến tiềm ẩn sâu để tạo điểm dữ liệu mới. Bộ mã hóa tự động Vani có hành vi xác định, trong khi bộ mã hóa tự động biến thể mang yếu tố cơ hội hoặc xác suất, làm cho khả năng tạo của chúng trở nên phong phú hơn nhiều. 2016, Pixen, mô hình tạo hình ảnh tuần tự Pixel by Pixel. 2020, OpenAI công bố GPT-3, một mô hình ngôn ngữ lớn thể hiện sự trôi chảy và mạch lạc đáng chú ý trong việc tạo văn bản, làm dấy lên các cuộc thảo luận về tiềm năng và hạn chế của các hệ thống AI mạnh mẽ như vậy. 2022, GLL2, một mô hình phổ biến do OpenAI phát triển, đưa việc tạo hình ảnh lên một tầm cao mới, tạo ra điều đó sáng tạo và chân thực đến kinh ngạc dựa trên lời nhắc văn bản. Việc đưa vào cũng như loại bỏ nhiễu được thực hiện theo cách step by step theo mô hình khuếch tán để tạo ra hình ảnh chân thực. Lý thuyết về chuỗi mác code được tận dụng trong quá trình này. Deepfake là một phương tiện tổng hợp được tạo ra bằng trí tuệ nhân tạo, AI, và kỹ thuật học máy để xử lý các cảnh quay video hoặc âm thanh hiện có. Thao tác này có thể bao gồm từ những thay đổi tinh tế như điều đó nét mặt của ai đó đến việc tạo ra nội dung mới và thực tế về những người chưa bao giờ thực sự nói hoặc làm những gì được hiển thị. Vào tháng 3 năm 2023, một cặp vợ chồng người Canada trở thành nạn nhân của một vụ lừa đảo cuộc gọi Deepfake, mất USD. Vụ lừa đảo liên quan đến một cuộc gọi điều đó trong đó thủ phạm sử dụng công nghệ để bắt chước giọng nói của con trai cặp vợ chồng. Kẻ mạo danh khai man rằng mình đang gặp rắc rối pháp lý, khẩn trương tìm kiếm sự hỗ trợ tài chính để được tại ngoại. Mô hình Ngram phân tích chuỗi từ, N từ mỗi lần, để đoán điều gì có thể xảy ra tiếp theo. Giống như các thám tử thu thập manh mối, họ đếm tần suất các từ xuất hiện cùng nhau, xây dựng bản đồ thống kê về các mẫu ngôn ngữ. Unigram xem xét các từ đơn, Bigram tập trung vào các cặp và bát quái phân tích các chuỗi keyword. Càng lớn thì N, họ càng sử dụng nhiều ngữ cảnh nhưng cũng điều đó khó tìm thấy đủ ví dụ trong văn bản thực. Mặc dù có các mô hình đơn giản hơn nhưng Ngram đóng một vai trò quan trọng trong quá trình xử lý ngôn ngữ sớm và đặt nền móng cho các phương pháp tiếp cận AI mạnh mẽ hơn. Unigram, dự đoán từ tiếp theo mà không cần ngữ cảnh. Bigram, dự đoán từ tiếp theo dựa trên từ cuối cùng. Trigram, dự đoán từ tiếp theo dựa vào hai từ cuối. Chế độ xem RAM của Google Sách cho phép chúng tôi xem những xác suất này đã thay đổi như thế nào qua các năm. Chúng tôi nhận thấy mẫu crossover giữa học sâu, một phần của AI quy nạp, và hệ thống chuyên gia, một phần của AI suy diễn, thực sự hấp dẫn và tiết lộ. Bộ mã hóa tự động là một loại mạng thần kinh nhân tạo được sử dụng để học tập không giám sát và giảm kích thước. Họ nén dữ liệu đầu vào thành biểu diễn không gian tiềm ẩn Loud Dimension và sau đó xây dựng lại đầu ra từ điều đó này. Vậy có 7 biến đầu vào. Tuy nhiên, nếu chúng ta quan sát kỹ, các đầu vào thực sự đến từ một cấp số cộng, 2 là số hạng đầu tiên và 4 là hiệu chung. Do đó, thay vì sử dụng 7 đầu vào, chúng ta có thể sử dụng 3 đầu vào là số hạng đầu tiên, hiệu chung và vị trí của số hạng trong dãy. Như bạn thấy F là một hàm hoạt động trên đầu vào ban đầu và D điều đó trên số hạng đầu tiên, hiệu chung và vị trí của số hạng. Ba con số này kết hợp lại có thể được coi là biểu diễn tiềm ẩn. Bây giờ, không phải trong mọi bài toán đều có thể tìm thấy biểu diễn tiềm ẩn, cũng như trong những trường hợp đó, điều đó tiềm ẩn sẽ dễ hiểu như trong ví dụ này. Bộ mã hóa tự động bao gồm một bộ mã hóa ánh xạ đầu vào tới mã tiềm ẩn và bộ giải mã tái tạo lại đầu vào từ mã. Mục đích là giảm thiểu sự khác biệt giữa đầu vào và đầu ra được tái tạo bằng cách tối ưu hóa các tham số mô hình. Bây giờ, không gian tiềm ẩn này có thể được lấy mẫu và đầu vào có thể được cung cấp cho bộ giải mã sẽ tạo ra các điểm mới. Hoạt động của GAN thực sự thú vị. Hãy tưởng tượng hai đối thủ nghệ thuật không ngừng đẩy nhau lên một tầm cao mới. Máy phát điện, một nghệ sĩ, đang cố gắng tạo ra những bức tranh hiện thực, EG, chân dung, phong cảnh. Người phân biệt đối xử, một nhà phê bình đang cố gắng điều đó những bức tranh giả giữa những việc này thật.
Trình Tạo không ngừng cải thiện kỹ năng giả mạo của mình, tạo ra các tác phẩm nghệ thuật thuyết phục Evermore. Người phân biệt đối xử mài dũa kỹ năng thám tử của mình, ngày càng giỏi hơn trong việc xác định hàng giả. Có một thứ thú vị được gọi là style transfer. Giả sử, chúng ta có một bức ảnh thông thường về một con phố nhộn nhịp trong thành phố và chúng ta muốn thể hiện nó theo phong cách nét vẽ có đường nét, xoáy tròn mang tính biểu tượng của Van Gogh. Điều này có thể thực hiện được khi sử dụng mô hình GAN phổ biến có tên Stilen. Stilen là kiến trúc mạng đối thủ mới, GAN, để tạo hình ảnh high quality do các nhà nghiên cứu Nvidia phát triển trong năm 2018-2019. Nó kết hợp các ý tưởng từ việc chuyển giao phong cách để mang lại nhiều quyền kiểm soát hơn đối với việc tổng hợp hình ảnh so với GAN thông thường. Nó cung cấp khả năng kiểm soát fine-grained trong việc tạo hình ảnh thông qua việc chèn các vết kiểu. Trình tạo bao gồm một mạng ánh xạ và mạng tổng hợp để loại bỏ kiểu và nhiễu. Mạng ánh xạ chuyển đổi mã tiềm ẩn thành biểu diễn kiểu trung gian. Mạng tổng hợp sau đó tạo ra hình ảnh từ kiểu dáng và nhiễu. Bộ mô hình quan trọng tiếp theo là mô hình máy biến áp và mô điều đó nhúng Neurobaset để tạo văn bản. Nhưng chúng tôi hoãn cuộc thảo luận sang phần tiếp theo, nơi chúng tôi điều đó về chat và kỹ thuật nhắc nhở. Các mô hình khuếch tán là một lớp các mô hình tổng quát học cách đảo ngược quá trình điều đó nhiều bước để tạo ra các mẫu high quality. Họ bắt đầu với một mẫu dữ liệu thực, chẳng hạn như một hình ảnh và đưa nhiễu vào mẫu đó qua nhiều bước khuếch tán để thu được phiên bản nhiễu. Sau đó, mạng lưới thần kinh sẽ được huấn luyện để lấy mẫu nhiễu này và dự đoán cách loại bỏ một số nhiễu và đảo ngược một bước của quá trình khuếch tán. Bằng cách lặp lại quá trình khử nhiễu này qua nhiều lần lặp, mô hình có thể loại bỏ tất cả nhiễu được đưa vào và tạo ra một mẫu được tạo thực tế. Các mô hình khuếch tán được huấn luyện bằng cách tối ưu hóa việc tái tạo loại bỏ nhiễu ở mỗi bước để mô phỏng quá trình phân phối dữ liệu. Lợi ích chính là khả năng tạo ra đầu ra high resolution sắc nét và tính đa dạng mẫu tuyệt vời. Các biến thể gần đây như GRPM và GLIRE đã cho thấy khả năng tạo hình ảnh và âm thanh ấn tượng. Việc khử nhiễu dần giúp tránh các đột biến và hiện tượng giả thường gặp trong các mô hình tổng hợp khác. Các mô hình khuếch tán cung cấp phối cảnh Noise Bassett cho mô hình tổng quát bổ sung cho GAN và các mô điều đó tự hồi quy. Tóm lại, các mô hình khuếch tán áp dụng cách tiếp cận ngẫu nhiên để tạo bằng cách huấn luyện các mạng thần kinh để lập mô hình loại bỏ nhiễu gia tăng khỏi dữ liệu. Điều này mang lại kết quả đầu ra có tính thực tế cao và đa dạng trên các phương thức. Hãy tóm tắt nhanh quá trình phát triển đang diễn ra trong NLP. Không thể phủ nhận rằng dịch thuật Machine to Machine là một trong những nhiệm vụ phức tạp nhất. Đây là nhiệm vụ Second to Second. IE, đầu vào là một chuỗi và đầu ra cũng là một chuỗi. Mạng lưới thần kinh thông thường không thực hiện được các nhiệm vụ theo trình tự. Các mẫu RNN và LSTM đã ra tay giải cứu. Ở đây, đầu ra là một hàm của đầu ra của bước trước cũng như đầu vào trạng thái hiện tại. Tuy nhiên, trong thực tế, khi một thông dịch viên cố gắng chuyển đổi một câu từ ngôn ngữ này sang điều đó khác, trước tiên anh ta có thể nghe toàn bộ câu, hiểu ý nghĩa và sau đó nói điều đó bằng việc này khác. Vì vậy, đây không phải là bản dịch word by word, mà là hiểu và sau đó trình bày lại bằng ngôn ngữ đích. Chà, đây là trực giác đằng sau mạng giải mã bộ mã hóa. Đúng như mong đợi, điều này mang lại kết quả tốt hơn nhiều so với RNN và LSTM. Cuộc cách mạng tiếp theo trong NLP đến từ máy biến áp. Họ đã sử dụng bộ mã hóa, khối giải mã và tăng cường sự chú ý cho nó. Từ góc độ trực giác, điều này linh hoạt hơn bộ mã hóa, bộ giải mã. Giống như chúng ta không có bước hiểu đầy đủ câu rồi tái tạo, thay vào đó, máy biến áp có thể xem toàn bộ câu trong ngôn ngữ nguồn trong cùng một trường hợp trong khi tạo ra một từ trong điều đó đích và nó chỉ chú ý đến từ việc này nguồn có liên quan. Một ưu điểm khác của máy biến áp so với bộ giải mã bộ mã hóa là chúng có thể được huấn luyện xong. Trong S1, S2 và S3 biểu thị các từ trong câu của ngôn ngữ nguồn và T1, T2, T3 và T4 điều đó các từ trong việc này đích. Có tất cả các mối liên kết có thể có giữa mỗi cặp từ nguồn và mục tiêu. Các đường đậm cho biết rằng khi tạo T4, cần đặc biệt chú ý đến S3. Lớp kết nối như vậy cho phép gán trọng số cụ thể cho đầu vào được gọi là lớp chú ý. Trong một phần mở rộng chung hơn, có thể có nhiều lớp chú ý.
Vì vậy, một lớp có thể xem xét các từ thực tế, một lớp có điều đó xếp phần phát âm của từ đó. Có thể có một số cách để chú ý đến một từ. Người này có thể nhìn vào cú pháp của từ, người khác có điều đó vào ngữ nghĩa của từ, người khác có việc này vào âm điệu của từ. Kỹ thuật này được gọi là sự chú ý multi-head. Với sự ra đời của máy biến áp, thực sự đã có một cuộc cách mạng trong cách thực hiện các nhiệm vụ NLP trước đó. Trong khi một số máy biến áp giữ lại kiến trúc encoder-decoder, một số đã thay đổi các khối cơ bản này. Các mô hình nổi lên với vai trò dẫn đầu ban đầu là BERT, đại diện bộ mã hóa Bidirectional, từ Google và GPT, mô hình Generative Pre-train, từ OpenAI. BERT tập trung nhiều hơn vào việc hiểu ngôn ngữ. Đúng như tên gọi, phần này tập trung vào phần mã hóa. Trong khi GPT tập trung vào phần tạo ra IE, phần giải mã. Ngoài sự chú ý và đào tạo xong, một đặc điểm quan trọng khác của các máy biến áp này là pre-training. Xét về số lượng tham số, lượng dữ liệu hoặc sức mạnh CPU thì đây là những con thú khổng lồ. Về cơ bản, ban đầu họ được đào tạo về một lượng lớn văn bản hầu hết được công khai từ Wikipedia hoặc các nguồn tương tự, ngay cả trước khi họ được giao bất kỳ nhiệm vụ ngôn ngữ nào để thực hiện. Trước khi chúng ta chuyển sang giải thích chi tiết về vai trò quan trọng của máy biến áp, bạn có thể muốn xem lại các tác vụ xử lý văn bản, điều đó đã được thảo luận trong phần chương 2. Hãy đến chat ngay. Chat là một máy biến áp siêu thành công của OpenAI. Sau đây là các phiên bản khác nhau của GPT. GPT-2, Generative Pre-train máy biến áp 2 được phát hành vào năm 2019. GPT-2 là một bước tiến đáng kể với tỷ thông số. Nó thể hiện khả năng tạo ngôn ngữ mạnh mẽ, gây lo ngại về điều đó lạm dụng. GPT-3, Generative Pre-train máy biến áp 3 được phát hành vào tháng 6 năm 2020. GPT-3 là một trong những mô hình ngôn ngữ lớn nhất, có 175 tỷ tham số. Nó vượt trội trong các tác vụ xử lý ngôn ngữ tự nhiên khác nhau và thể hiện khả năng tạo văn bản đáng chú ý. Chat, được phát hành vào tháng 5 năm 2022, GPT mang đến nhiều cải tiến đáng kể và giờ đây GPT được cho là có gần 3.000 tỷ thông số. Hãy cùng khám phá nhanh một số tính năng cơ bản của chat. Cuộc thảo luận tiếp theo được thực hiện theo cách khái quát, do đó, điều này sẽ áp dụng cho Google BERT hoặc Claude hoặc bất kỳ công cụ tương tự nào khác. Nếu chúng ta nhìn kỹ vào ở phần tin nhắn, bạn có thể đặt câu hỏi và lịch sử điều đó sẽ được lưu lại. Câu hỏi bạn hỏi được gọi là lời nhắc. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ đọc thêm về lời nhắc. Đây là những mô hình xác suất, do đó kết quả có thể khác ngay cả với cùng một câu hỏi được hỏi. Sẽ có tùy chọn chỉnh sửa câu hỏi và gửi lại. Chat hỗ trợ hơn 90 ngôn ngữ. Nếu bạn muốn nhận đầu ra bằng một ngôn ngữ cụ thể, bạn cũng sẽ phải cung cấp đầu vào bằng điều đó. Sau khi phản hồi được tạo, có một số tùy chọn thích, không thích và tái tạo. Đây là cách chat liên tục học hỏi từ con người, ngay lập tức nó có thể biết được phản hồi. Trong một số trường hợp, nếu bạn nói rằng bạn không thích câu trả lời, nó sẽ đi trước một bước và đưa ra điều đó lời khác và yêu cầu bạn phản hồi lại. Dưới đây là một ảnh chụp màn hình khi BERT được hỏi một câu hỏi bằng tiếng Bengali. Trong trường hợp bên dưới, có thể thấy Google BERT thực sự đang mô tả một sơ đồ. Các câu hỏi mà chúng tôi đặt ra cho chat được gọi là lời nhắc. Mặc dù chat có thể làm tốt nhưng để trả lời nó cũng cần các câu hỏi well format, được xây dựng rõ ràng có bối cảnh liên quan đến nó. Nghệ thuật đặt câu hỏi đúng hoặc đưa ra gợi ý đúng được gọi là kỹ thuật nhanh chóng. Nó đang được chào hàng. Điều này có thể được quan sát rõ ràng từ biểu đồ xu hướng của Google sau đây. Kỹ thuật nhắc nhở được tìm kiếm nhiều hơn các kỹ năng phần mềm truyền thống như phát triển Android hoặc kiểm tra điều đó. Trong sơ đồ bên dưới, chúng ta có thể thấy mối quan hệ của các quốc